khai phá, hay thậm chí định đoạt sinh mạng. Tuy có rất nhiều cách miêu tả khác nhau nhưng chung quy lại, mọi thứ vẫn còn mơ hồ lắm. Cả viên bảo thạch này nữa, chính là vật kế thừa họ truyền lại. Có thể nói, vạn vật đều chịu sự ảnh hưởng của sự tồn tại đó cả. Có lẽ giờ cả ta cả ngươi đều đang chơi đùa dưới mí mắt của họ cũng nên. Lúc này kiếm thần Triệu Thiên lên tiếng, kể cả ta, ngươi đã được xưng danh ở hàng tôn rồi, vẫn chỉ là một đứa trẻ so với họ mà thôi. Phàm nhân như chúng ta không nên đánh động tới bọn họ, kể cả khi ngươi đã đạt tới tuyệt cảnh cũng đừng bao giờ nhìn vào khuôn mặt họ, phải chạy đi ngay tức khắc. Họ đã từng san phẳng cả Hoa Sơn phái chỉ bằng một cước đấy. Triệu Huy lo lắng nghĩ, nhưng vậy còn những người ở cùng đẳng cấp với họ thì sao? Không, thậm chí giả như còn ở cao hơn nữa. Đột nhiên Tả Khâu Vân ôm một xấp giấy tờ mở cửa bước vào, sau đó đặt xấp giấy xuống bàn rồi nói, ta đang dự định bắt đầu vẽ bản thiết kế, ngài xem qua giúp ta với nhé. Triệu Huy nói, ta không chuyên mảng này lắm đâu. Tả Khâu Vân vừa mở bản thiết kế vừa thuyết phục, nhưng ngài tính toán giỏi hơn ta mà, giúp được vậy là đã tốt lắm rồi. Đầu tiên, ta đã ước lượng thử sức chịu đựng của thứ thép chúng ta định sử dụng và xây dựng bố cục theo dạng các khối vuông như này. Suy đi tính lại, ta thấy đây là cách khả thi nhất để xây được dạng nhà theo kiểu cao ốc rồi, nhưng vấn đề lớn nhất ở đây lại là nước. Người sống ở tầng trên cùng sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi muốn vận chuyển nước lên sinh hoạt. Triệu Huy bất chợt nhớ ra rồi nói, à đúng nhỉ. Triệu Huy thầm nghĩ, thế giới này làm gì đã có thang máy hay thang cuốn, vậy nên rõ ràng nước là một vấn đề nan giải rồi. Triệu Huy suy tư nói, ta nghĩ có thể giải quyết bằng cách cho làm một thùng nước lớn bằng da rồi thiết kế hệ thống đường ống để dẫn xuống từng tầng một, có lẽ như vậy sẽ giải quyết được vấn đề. Giờ lại lòi ra cả vấn đề nước ngầm nữa. Triệu Huy nghĩ, mình thực sự rất muốn lắp đặt bồn cầu hiện đại ở tòa cao ốc 10 tầng này. Mình chỉ quen dũng mỗi bàn cầu treo tường thôi, nhưng quan trọng hơn là đã có thợ gốm nào ở thời đại này đủ trình độ để làm bồn cầu bằng sứ chưa? Chắc đó không phải vấn đề quá lớn. Nhưng Triệu Huy khó khăn suy nghĩ thốt lên, rồi nghĩ tiếp, nói mới nhớ, thích nghi nhiệt độ cũng là vấn đề nữa. Nếu muốn cấp nước sinh hoạt đủ cho cả 10 tầng, thì cần một bình nước uống là được, một bình nước nóng và một lò than lớn sắp đặt trên nóc tòa cao ốc. Nếu cứ cố dùng hệ thống lò đốt đá sưởi thì cả tòa nhà sẽ bị quá tải. Triệu Huy đột nhiên nhận ra, từ từ, làm gì đã có ống cao su để dẫn nhiệt cho hệ thống sưởi đâu, vậy thì phải dùng ống sắt thay thế, nhưng trọng lượng của nó và cả việc sẽ bị gì cũng là vấn đề nữa, biết thế đi học ngành kỹ sư cho rồi. Triệu Huy đưa tay lên trán suy tư thở dài rồi nói, cứ để đó tính sau đi, ta cần tìm xem có nguyên vật liệu nào khác có thể sử dụng không và cũng phải suy xét cho thấu đáo hơn nữa. Lúc này Trần Gia Huệ và Diêm Thường Lộc mở cửa bước vào. Trần Gia Huệ nói, thế giờ bọn ta làm gì? Triệu Huy đưa tay xua đi nói, thôi không cần đến mấy người nữa, cuốn gói về lại Hắc Thiên Liên đi. Diêm Thường Lộc và Trần Gia Huệ ngạc nhiên, để đùa nhau à? Diêm Thường Lộc tức giận nói, thế hứa đi là sẽ không mách lại cho Tà giáo lẫn Nặc Cách Lâm biết chính bọn ta đã tuồn ra thông tin về những cứ địa quan trọng cho các ngươi. Triệu Huy vừa ngáp vừa thờ ơ nói, rồi. Diêm Thường Lộc bức xúc chửi lớn, uva đệt, không tin nổi cái thằng này, là mạng sống của tận hai người đấy, nghiêm túc vào đi thằng đần. Triệu Huy lạnh lùng quay sang liếc mắt nói, này, rồi tức giận đe dọa nói, không phải ngươi từng mạnh mồm khoác lác đã tự tay tiêu diệt được tận 10 võ giả sao, mà giờ lại nói gì đây, mạng của chỉ hai kẻ các ngươi. Diêm Thường Lộc tức giận nói, mẹ kiếp, lũ khốn đó xứng đáng chầu trời mà. Triệu Huy thản nhiên nói, các ngươi cũng thế. Diêm Thường Lộc tức giận nhưng mà không thể làm gì được, bất lực hét lớn, Triệu Huy mặt mày tối sầm, đôi mắt tỏa ra sát khí đe dọa nói, vậy thì quỳ xuống đi, lũ mặt hạng. Ngay lập tức Trần Gia Huệ và Diêm Thường Lộc lập tức quỳ xuống rồi nói, vâng thưa đại ca. Triệu Huy tức giận mặt mày cau có nói, còn muốn sống nữa không? Diêm Thường Lộc sợ sệt vội vã nói, có chứ ạ, rất muốn thưa đại ca. Triệu Huy ném ra 2 tờ giấy rồi nói, ký vào. Diêm Thường Lộc đọc rồi thắc mắc nói, gì đây? Bản sát hạch nhân viên. Triệu Huy giải đáp, là một dạng xếp hạng trong doanh gia bọn ta. Diêm Thường Lộc vui mừng nói, thế nhân viên là quyền cao chức trọng lắm à? Triệu Huy thẳng thừng nói, không, đáy xã hội đấy. Diêm Thường Lộc tức giận nói, mỗi tháng 7 sâu 70 đồng, đùa nhau đấy à? Đến bọn tiểu nhị ở quán trà cũng được nhiều hơn thế. Triệu Huy hồn nhiên nói, đọc kỹ điều 4 đi, còn được thưởng thêm nữa mà. Diêm Thường Lộc tức giận cãi lớn, nhưng thế này cũng quá quát lắm, ta uống 2 vò rượu là bay sạch chỗ tiền này. Triệu Huy nhẹ nhàng nói, thế muốn sống không? Diêm Thường Lộc cúi đầu chửi, con mẹ. Triệu Huy chỉ tay thẳng mặt chế giễu nói, từ bây giờ trở đi, ngươi hãy ra ngoài và kiếm cho ta một thợ mộc lành nghề, thợ nề, thợ gốm, nói chung là cứ có chuyên gia nào về xây dựng thì đưa hết về đây cho ta, rồi ngươi sẽ được trả gấp 5 lần bọn họ, được chưa? Diêm Thường Lộc vẫn tức tối chửi thề rồi nói, đệt mẹ, rồi đã hiểu. Trần Gia Huệ giơ tay ý kiến nói, thế còn ta, chả lẽ lại vô công rồi nghề à? Triệu Huy lạnh lùng nói, ngươi thì làm được cái gì? Trần Gia Huệ tự đặt tay như thể tự bóp cổ mình rồi phấn khởi nói, giết người nè. Triệu Huy thất vọng thở dài rồi nói, ngươi vẫn thường hay bò lên mái nhà nhìn chằm chằm xuống hồ đúng không? Diêm Thường Lộc chen lời, là sở thích của con ả điên đó. Triệu Huy ra lệnh, tốt thế thì cứ trèo lên đó hàng ngày rồi quan sát xem có gì kỳ lạ quanh đây không, nếu thấy gì khả nghi thì phải báo lại ngay cho ta, có làm được không? Trần Gia Huệ bật cười thành tiếng nói, dễ ợt luôn. Lúc này tại tổng bộ Hắc Thiên Liên, Lý Khương Cảnh hỏi, đã tra ra hắn định làm gì chưa? Hắn thầm nghĩ, sau khi giao dịch xong xuôi thì một gã đeo mặt nạ quỷ xuất hiện. Lúc đầu bọn ta đều tưởng hắn là Thanh Thiên kiếm hiệp, nhưng rồi lại nhận ra đây là giọng của một người còn trẻ tuổi. Vấn đề là trong suốt cuộc thảo luận, ta đều cảm nhận được khí tức của một cao thủ võ thuật trên người gã. Vậy có thể nào kẻ đã phá bĩnh bọn ta không phải là Thương Thiên kiếm hiệp không?
Người trẻ đeo mặt nạ mà Lý Khương Cảnh đang tò mò chính là Triệu Huy, nhưng mà lúc này thì hắn chưa biết Triệu Huy là ai. Quân sư của Lý Khương Cảnh nói, tất cả những ai thuộc hàng siêu tuyệt đỉnh trở lên trong Nam Cung gia đều ở trong một viện tên là Thiên Thanh, tới giờ chúng thần đang nghi hoặc có lẽ đó là một võ giả ẩn danh trên giang hồ. Lý Khương Cảnh hỏi tiếp, vậy còn thiếu chủ gia tộc đó thì sao? Quân sư đáp, trong suốt đại hội võ lâm, trình độ của vị thiếu chủ đó cũng đã gần đến hàng siêu tuyệt đỉnh, từ đó đến giờ mới có 6 năm. Cứ coi như tên nhóc đó có được khả năng trời phú hay có số mệnh tốt thế nào đi chăng nữa cũng chưa thể vượt qua tầng tuyệt đỉnh được, nhưng chỉ có một điểm rất khả nghi. Lý Khương Cảnh hỏi, nào? Quân sư đáp, đó là người mà Nam Cung thế gia đã nhập phả, chủ nhân của doanh gia Triệu. Lý Khương Cảnh hỏi tiếp, HM, tên đó có phải võ giả không? Vị diện chủ đó của doanh gia Triệu trước nay chưa có vẻ gì là biết võ thuật cả, chỉ là một thương nhân điển hình thôi. Lời của lão khiến cho Lý Khương Cảnh cũng băn khoăn một hồi nhưng cũng chẳng tra thêm được cái gì. Trong đầu lão quân sư cho Lý Khương Cảnh hiện ra chàng thanh niên đeo mặt nạ, lão như phát hiện ra một điểm gì đó liền bẩm báo, và người thương nhân đặt mua tất cả đất đai quanh hồ Bà Dương cũng chính là nam nhân tên Triệu Huy đó. Thần chắc chắn hắn có nét gì đó giống với người đeo mặt nạ đã tới gặp chúng ta, cần phải điều tra rõ việc này. Lý Khương Cảnh nói, vậy thì giao cho ngươi đảm nhiệm. Lão quân sư cúi người hành lễ đáp, tuân mệnh. Còn có một chuyện nữa, tuy chỉ là lòng hiếu kỳ cá nhân nhưng thuộc hạ vẫn xin phép mạn hỏi. Lý Khương Cảnh có chút hiếu kỳ nói, hiếm khi thấy ngươi muốn hỏi ta gì đấy, nói đi. Lão quân sư trịnh trọng nói, về việc cho không đất đai của giáo phái ta, tại sao ngài lại đưa ra quyết định như thế? Lý Khương Cảnh nói, vì tên đó đã giao hẹn với ta qua tâm trí. Vậy giao ước này sẽ kéo dài bao lâu? 3 năm. Nghe con số 3 năm này từ miệng Lý Khương Cảnh khiến lão quân sư kia cảm thấy giật bắn người, lão thốt, quả là một kẻ to gan. Đối diện, Lý Khương Cảnh nở nụ cười hết sức quỷ dị, giọng nói đầy chất thép nói, chắc hẳn hắn đã vạch ra sẵn dự định sau này rồi về một tương lai sẽ thuần phục hắn Thiên Liên. Chắc chắn sau khi thời gian 3 năm qua đi, hắn sẽ bắt đầu đưa ra những yêu cầu vô lý. Lão quân sư bên dưới không nói thêm câu gì nữa nhưng trong đầu thầm nghĩ, nếu đã biết sẽ như vậy thì sao ngài ấy còn bằng lòng giao đất. Lý Khương Cảnh chống tay đứng dậy, lão mới đứng thôi mà không khí xung quanh cũng bị đè nén. Lão nói, giả như mọi chuyện không đi đúng quỹ đạo, tên bị ổi ấy sẽ cố trộm lấy các kho hàng trữ và thành trì của ta mà để tranh khỏi tương lai u tối đó. Ta lại chỉ cần bỏ ra một chút tiền để rời sự thịnh vượng của Hắc Thiên Liên sang địa điểm khác. Hệ thống canh giữ các bảo vật hiện tại cũng phải thay đổi, cứ đổi hết thành ngân phiếu rồi bí mật đem trữ ở một nơi khác, vậy là ổn thỏa. Ta rất băn khoăn không biết khi nào chuyện đó xảy ra hắn sẽ có phản ứng thế nào. Giờ chiếm được đất rồi, chắc hẳn hắn sẽ rót rất nhiều vốn liếng đầu tư vào đó, rồi khi nơi này trở thành thị phồn vinh, ta đảm bảo sẽ thu hồi nó gọn gàng về tay chúng ta, ngày Hắc Thiên Liên chúng ta phất lên cũng chính là ngày tàn của hắn. Đến với nơi khác, thành An Huy đã sắp bằng với Hợp Phì luôn rồi, một chiếc xe ngựa đang đỗ tại cửa thành, một thanh niên đi ra cung kính với Triệu Huy, đại nhân mừng ngài trở về. Triệu Huy chậm chậm bước tới hỏi, ở nhà có chuyện gì không? Nam nhân đứng trước Triệu Huy đáp, mấy vị đại hiệp khởi hành tới Bắc Hải đã trở lại 4 hôm trước rồi ạ. Nghe được điều này cũng khiến Triệu Huy có chút giật mình, cậu ta hỏi lại, có ai từ Bắc Hải về cùng bọn họ không? Thanh niên đó vội đáp, có ạ, nhờ vị khách này mà phủ chúng ta ầm ĩ mấy hôm nay rồi đấy. Triệu Huy nét mặt có chút hoảng, có chuyện gì sao? Trái với sự lo lắng đó của Triệu Huy, thanh niên kia lại rất vui, anh ta cười toe toét đáp, thì mấy vị đại hiệp đó đem về cặp nam nữ từ Bắc Hải mà thuộc hạ còn nghe nói hai người đó đẹp như thiên tiên luôn, tới mức có bao nhiêu người muốn đến ngó trộm dung nhan cơ mà. Triệu Huy cũng ngắm qua rất nhiều nữ nhân trong thiên hạ nên dù tên thuộc hạ kia có phong bạt như nào thì cậu ta cũng rất bình tĩnh, còn ngược lại tên thuộc hạ lại đắm chìm trong sự ảo tưởng nói, vâng, cứ như tiên hạ phàm đấy hạ. Rồi Triệu Huy cũng tiến vào bên trong. Vừa mới đi vào, thứ đập vào mắt Triệu Huy chính là cảnh có đám người đang đứng tụ lại với nhau bàn bạc gì đó, có lẽ là nhan sắc mà tên nô lệ kia nói. Triệu Huy thầm nghĩ, đang trong giờ làm việc mà tụ tập ở đây rôm rả thế. Rồi Triệu Huy cũng phải cảm thấy bất ngờ trước hình ảnh một người đang bước đến, đây là một cô gái với bộ quần áo bông, tóc trắng dài gần đến chân, con mắt xanh dương cùng đôi má như tô điểm chút ửng hồng của tuổi đôi mươi. Đứng trước nhan sắc này tất cả đều lấy cô ấy làm nhân vật chính, nét đẹp có thể sánh ngang với những tia nắng đầu xuân. Khương Đại Du lão ta có vẻ rất tức giận nói, cuối cùng nhà ngươi cũng về, đây chính là Tuyết Bạc công tử và Tuyết Hiền tiểu thư. Triệu Huy liền chắp tay hành lễ, cúi người nói, hân hạnh gặp mặt, tại hạ Triệu Huy. Hành động này của Triệu Huy khiến cho mấy người bên cạnh sửng sốt. Tuyết Hiền tiểu thư hỏi, ngươi chính là chủ nhân của Vạn Niên băng tinh đó sao? Triệu Huy đáp, phải, tại hạ chính là người tạo ra nó. Liệu người của ta đã thông báo cho tiểu thư về lý do cô tới đây chưa nhỉ? Tuyết Bạch công tử mở lời với Triệu Huy, trước khi được chiêm ngưỡng Vạn Niên băng tinh bọn ta xin phép không trả lời bất kỳ câu hỏi nào. Vậy thì cũng đi xem thôi, mời đi lối này. Triệu Huy chỉ hai người về hướng tay phải, chuẩn bị đi thì lão Khương Đại Du tức giận nói lớn, thế còn bọn ta thì sao? Giờ bọn ta làm gì? Ngươi cứ vậy để bọn ta đi thật à? Triệu Huy thật sự cảm thấy mấy tên này rất phiền, cậu ta hất hất tay nói, bộ ngươi nghĩ ta là hạng ki bo keo kiệt đến mức nói lời không biết giữ lời à? Quay về cái núi Đại Sơn thân yêu hay là nơi khỉ gió nào đấy của các ngươi đi. Triệu Huy vừa mới dứt lời thì đám nay ba chân hai cẳng phóng như tên lửa, nước mắt nước mũi chảy ròng ròng vì vui sướng, miệng thì kêu như mấy con khỉ thả rông trông chả giống giang hồ tí nào. Nhìn đám khỉ kia Triệu Huy thầm nghĩ, giờ đãi khách bằng màn thầu trước có ổn không nhỉ? Rồi Triệu Huy cũng dẫn hai người kia về chỗ cậu ta giữ Vạn Niên băng tinh. Nơi đó có một lối vào vô cùng nhỏ, chỉ chứa chắc đủ hai người. Bước vào cánh cửa còn có một lối đi xuống tầng hầm.
Triệu Huy chỉ hướng bên dưới và ba người cứ thế mà bước tiếp. Chưa cần tới gần, năng lượng mà Vạn Niên băng tinh đã tỏa ra khắp cả căn phòng. Độ lạnh nó tỏa ra ai đứng gần cũng cảm giác rét run như ở điểm cực bắc lạnh giá. Đứng trước năng lượng vừa lạ vừa quen này khiến bốn Tuyết Bạch công tử và Tuyết Hiền tiểu thư không thể rời mắt. Vạn Niên băng tinh là thứ được rất nhiều kẻ khao khát muốn sở hữu, hơn nữa còn giành nhau tới đầu rơi máu chảy, ngay cả ta cũng mơ về ngày này đã lâu, cuối cùng cũng được tận mắt chiêm ngưỡng. Lý do chúng ta phải vứt bỏ tổ tiên, gạt đi họ của chính mình, chịu đựng biết bao tủi nhục chính là để đợi đến ngày hôm nay. Trông thấy thứ này khiến mắt ta lại nhòe đi, mẫu thân của bọn ta tới tận trước khi nhắm mắt xuôi tay đã vẫn luôn nhắc tới thứ gọi là Vạn Niên băng tinh này. Những dòng tâm trạng này khiến Tuyết Bạch công tử có chút cam phẫn, anh ta thầm nghĩ, sao bọn chúng lại có thể sử dụng bảo vật thiêng liêng như vậy của Bắc Hải làm nguyên liệu làm mát tủ đông chứ? Tuy nhiên suy nghĩ này của Tuyết Bạch công tử chỉ hiện lên chút trong đầu và Triệu Huy cũng chẳng thèm để tâm đến anh ta nghĩ gì, cậu ta chỉ vào Vạn Niên băng tinh nói: "Trước giờ ta vẫn luôn thắc mắc tại sao người Bắc Hải lại cứ luôn phải sống nghèo nàn như vậy. Các ngươi từng nghe tới tang lễ có băng chưa? Và rằng ở Trung Nguyên bằng vừa hiếm vừa đắt đỏ tới mức nào, chỉ cần bán một chút băng trong trữ lượng ở đây đi là đã kiếm được bao nhiêu đồng bạc rồi, các ngươi có biết không? Nếu ta là các ngươi, ta đã đem hết băng vùng Bắc Hải đi nắm đầu thị trường rồi." Lời này của Triệu Huy khiến Tuyết Băng công tử cảm thấy khó chịu trên mặt, cậu ta nheo mặt nghĩ, rốt cuộc hắn ta coi băng là thứ gì vậy? Hàn băng thần công lần đầu tiên xuất hiện ở Trung Nguyên đã làm khuynh đảo cả giới võ lâm. Nguyên do là bởi mỗi lần huyền thoại băng độc tuyệt nhân của Bắc Hải xuất hiện đều dấy lên một hồi gió tanh mưa máu, chỉ cần một chưởng đã đóng băng toàn bộ núi non sông ngòi trong phạm vi rất rộng xung quanh. Đó cũng chính là người đã biến hơn 10 võ giả cao cường thành tượng băng trong nháy mắt, được người trong giang hồ kinh sợ ít nhiều. Nhưng hắn ta vừa nói thế nào? Sau khi khổ cực học băng công chúng ta lại nên sử dụng nó để đi buôn bán ở Trung Nguyên ư? Thực sự không hề có chút tôn trọng nào với cả một trường pháo võ thuật bề thế. Triệu Huy thấy hai người trước mặt mình, người thì ủ rũ, người lại có chút khó chịu, bèn mở lời: "Sao lại nhìn ta như vậy? Hai vị có gì muốn nói ư? Không phải hai người tới đây để làm việc sao?" Cả hai nhìn Triệu Huy với ánh mắt chẳng hiểu kiểu gì, họ cứ im lặng thôi, còn lại để cho Triệu Huy nói một mình. Triệu Huy nói tiếp: "Giờ ta nói chuyện làm ăn nhé, ta có thể cho hai vị đây mượn Vạn Niên băng tinh bao lâu tùy thích, đổi lại hai vị phải làm công cho ta." Chắc hẳn mấy lời này tiểu thư công tử cũng đã nghe qua người hộ tống hai vị tới đây nói rồi. Hàm răng Tuyết Băng công tử nghiến chặt, nó rất nhỏ nhưng cũng đủ người bên cạnh cảm nhận được. Anh ta nghĩ, sao cơ hắn thực sự định sử dụng nó vào chuyện làm ăn rồi, vì không kiềm chế được cảm xúc của mình mà Tuyết Băng công tử liền chửi Triệu Huy, cầm miệng. Triệu Huy lại chả tức giận gì cả, cậu ta chỉ hướng tay lên trên và bảo tiễn khách. Tay Tuyết Băng công tử đang tụ khí, những năng lượng xanh giống hệt với thứ mà Vạn Niên băng tinh tỏa ra đang kết tinh trong lòng bàn tay, tạo thành quả cầu xanh to ngang với bàn tay. Cậu ta tức giận quát, chỉ có một thân một mình ở đây mà dám nói vậy, đúng là gan to bằng trời. Tuyết Hiền. Dường như Tuyết Băng cùng Tuyết Hiền không biết rằng Triệu Huy chỉ cần một chiêu có lẽ đủ tiễn họ gặp mẹ mình nên đang rất hống hách. Trái lại Triệu Huy lại rất bình tĩnh, con mắt cậu ta chăm chú nhìn quả cầu trên tay Tuyết Băng công tử, thầm nghĩ, tuyệt quá. Hơi nước trong không khí ngưng tụ lại rồi cô đặc khi chạm tới nhiệt độ âm giới hạn rồi ngay lập tức tạo thành vô số vòng xoáy ngày càng mạnh hơn. Sự hoàn hảo của phép toán chính là quá trình chuyển hóa không khí cô đặc thành âm thanh trong tức khắc, trừ tinh hoa võ thuật trong mộ kiếm ra thì có thể nói chiêu thức này đã đạt đến đỉnh cao. Tụ khí đã lâu, Tuyết Băng công tử liền đánh thẳng về hướng Triệu Huy. Cơ thể Triệu Huy vẫn đứng đó chẳng thèm di chuyển, rồi khi nó sắp chạm đến cái áo của Triệu Huy thì đột nhiên chiêu thức đó lại đánh lên các tảng đá trong phòng. Một chiêu này chỉ mang tính hình thức chứ nó còn chả làm vỡ được tảng đá nào cả. Cơ thể Triệu Huy như bóng ma liền xuất hiện ngay đằng sau hai người, nét mặt rất vui nói, "Wow, rõ nhanh vậy là có thể chuyển hàng đi càng xa rồi." Cả hai thấy Triệu Huy chẳng bị thương tí nào thì tức giận chửi ra miệng. Tuyết Băng công tử chửi Triệu Huy là đồ chó chết rồi trong đầu nghĩ, vậy là hắn ta không phải thương nhân bình thường. Hai tay Tuyết Băng kết hai quả cầu băng tinh, chiêu thức cậu ta có tên là Thủy Bạch Thần Quyền, nhị quyết Bắc Phong Liên Hoàn Thế, những đợt băng năng lượng phóng ra kèm theo hiệu ứng tuyết rơi trông rất bắt mắt. Có điều chiêu thức hoa mỹ không có nghĩa là mạnh, Triệu Huy chẳng thèm đánh trả mà chỉ di chuyển lắt léo đã né toàn bộ. Nhìn đống chiêu kia đánh toàn bộ lên các tảng đá xung quanh khiến Triệu Huy có chút hài lòng, còn Tuyết Băng công tử thở hổn hển vì mệt, vừa hoang mang lo sợ. Triệu Huy nói, "Ôi, căn phòng này phải mất tận 3 tiếng mới đủ để nước đông lạnh thành đá, thế mà chỉ một chiêu của ngươi đã đóng băng toàn bộ rồi. Sao có thể lãng phí một tài năng như vậy chỉ để đi giết người chứ? Cứ bình tĩnh nghe đã này. Chiêu thức ngươi vừa sử dụng là chiêu khả thi nhất để đả thương người khác đúng không? Và dù cho có tác dụng ít hay nhiều thì cũng đã làm đông cứng tận 11 khối băng rồi. Ngươi vẫn còn các chiêu thức khác có cùng công hiệu biến vạn vật xung quanh thành băng chứ?" Tuyết Băng công tử đáp có chút cấn cấn đáp, "Dĩ nhiên, Lãng Ngũ Quyết trong Thủy Bạch Thần Quyền và cả Tuyết Bạch Thiên Hạ." Triệu Huy hỏi, "Mấy chiêu đó sẽ làm đông được khoảng bao nhiêu khối băng?" Tầm 50 câu trả lời của Tuyết Băng làm Triệu Huy vui mừng không xiết. Triệu Huy nói, "Đây thấy chưa, thế ngươi sử dụng được một chiêu thức đó bao nhiêu lần?" Cả hai anh em nhà Tuyết kia thấy Triệu Huy cứ cười như kẻ khờ cũng khó hiểu. Tuyết Băng sợ hãi nói, 4 hoặc 5. Triệu Huy nói tiếp, "Vậy hả, thế chắc chiêu này tiêu hao thể lực lắm mà. Dù sao thì một khối băng đã đáng giá 13 lượng bạc rồi, làm phép toàn nho nhỏ nhé, coi như ngươi sẽ tạo ra được 50 khối băng trong một lần triển khai. Tung chiêu toàn lực 4 lần vậy sẽ được 200 khối băng." Nghe vậy hai anh em nhà Tuyết có chút lo lắng, làm một ngày hết toàn lực thì chả khác nào đi bán mạng cả. Triệu Huy giải thích tiếp, "Không cần để ý tới cái đó, nói tóm lại nếu hai người có thể làm đông 200 khối băng thì sẽ đổi ra được bao nhiêu lượng bạc? 2.600 lận đổi ra là 260 đồng vàng đấy,
không thể năng suất hơn. Mấy người các ngươi ai cũng là cây ATM di động. Hai người Tuyết Băng với Tuyết Hiền nghe chả hiểu mẹ gì nên trông như hai kẻ ngốc. Triệu Huy mặt càng hớn hở, cậu ta nói không cho người khác kịp đáp lại, nghĩ thử xem vạn niên băng tinh mà các người luôn khao khát giờ đã ở ngay trước mắt, tạo 200 khối băng xong nghỉ để hồi sức, rồi lại lặp lại cái quy trình đó tiếp. Cứ làm như vậy liên tục 5-6 lần một ngày thì năng lực của các ngươi chả được mài giũa mạnh lên bao nhiêu còn gì. Cứ duy trì như vậy 5 năm xem có thắc mắc lúc ấy mình đã lên tới đẳng cấp nào rồi không, lại trả thành cao nhân con mẹ nó luôn rồi ấy chứ. Nghe thì hơi đấy nhưng chắc gì đã thọ được 5 năm mà thành cao thủ. Tuyết Băng và Tuyết Hiền mặt vẫn chẳng đổi tí nào, vẫn là cái khuôn mặt lo lắng kia. Thấy hai người trước mặt mình vẫn còn do dự, Triệu Huy đưa ra thêm ý kiến, ta sẽ trích ra 10% tiền kiếm được cho hai người. Úi giời ơi, giao dịch hời thế này ngoài chỗ ta ra còn ở đâu nữa, không hiểu sao phi vụ làm ăn ngon cỡ này mà hai người các ngươi còn xị mặt ra được nữa. Tuyết Băng đúng là kẻ chưa kinh doanh bao giờ nên cậu ta mặt cứ ngơ ngơ ra hỏi, 10% ngươi nói là khoảng bao nhiêu? Triệu Huy miệng nhếch cười quái gở, trong đầu có suy tính gì đó liền đáp lại, cái này lại tùy thuộc vào năng lực làm trâu làm ngựa, ý luận làm việc của hai người thôi. Câu trả lời của Triệu Huy khiến Tuyết Băng thầm nghĩ tộc nhân ở Bắc Hải của ta vẫn còn đông đúc như vậy, xem ra kiếm thêm tiền cũng không phải ý tồi. Nhưng mà có một điều kiện, lời này của Triệu Huy khiến Tuyết Băng có chút lo lắng hỏi, điều kiện gì? Triệu Huy mặt tự tin nói, ta vừa dựng thêm cơ sở mới ở Giang Tây vậy nên cần một người trong hai vị đây đi với ta. Thế có nghĩa là chỉ có một trong hai người được làm việc chuyên môn về băng thôi, hai vị cứ thoải mái tự bàn với nhau nhé. Yêu cầu này liền bị Tuyết Băng và Tuyết Hiền phản ứng dữ dội, vớ vẩn, làm sao ta tách ca ra được. Triệu Huy cũng dự đoán được tình thế như này nên chỉ thở dài một hơi, tuy nhiên vì để thuận cả đôi đường nên cậu ta bèn nói, được rồi, thế không muốn bị chia cắt thì chỉ còn một cách thôi. Cách gì? Tuyết Băng hỏi. Triệu Huy đáp, dạy cho ta những chiêu thức vừa nãy. Vừa mới dứt lời, Tuyết Băng tức giận đến mức khuôn mặt đỏ ngau, lớn giọng, đồ bỉ ổi, không thể được, bọn ta không thể dạy bí kỹ của cả gia tộc cho một kẻ ngoại nhân được. Ánh mắt Triệu Huy nhìn chằm chằm, khuôn mặt cũng không còn vui vẻ nữa mà thay vào đó là sự nghiêm túc. Lúc này phía sau lưng, trong lòng bàn tay đang có một bông tuyết đang hiện trong lòng bàn tay, rồi bông tuyết trong tay Triệu Huy đang hấp thu những năng lượng của vạn niên băng tinh. Cuối cùng Triệu Huy để nó ra trước mặt hai người Tuyết Băng và Tuyết Hiền, giọng sắc lạnh, tại hạ chỉ đang muốn có sự chấp thuận từ hai vị mà thôi, hơn nữa yêu cầu này cũng không phải thứ muốn là có thể từ chối, đồng ý đi. Nhìn thứ trên tay Triệu Huy, cả hai người đều há hốc mồm không nói nên lời, trong đầu họ lúc này đang có hàng vạn câu hỏi vì sao. Tuyết Băng mắt nhìn chằm chằm vào thứ trên tay Triệu Huy, trong đầu nảy sinh ý nghĩ không hề có chút linh khí nào của băng trong đó, lẽ nào là băng tinh, chỉ có thể sử dụng được chiêu thức này sau khi trải qua quá trình tôi luyện cực lâu ở vùng đất lạnh giá nhất. Tuyết Băng không kìm được vội hỏi, sao người có thể vừa nhìn một lần đã bắt chước được? Triệu Huy nở nụ cười đắc chí nói, thì dù sao cũng chỉ là hạng xoàng thôi, về hiệu quả làm sao mà so với băng tinh của ngươi được, đúng không? Lý do mọi người luôn ưa chuộng hàng chính hãng đấy. Triệu Huy phẩy tay một cái, bông tuyết trên tay liền biến mất, miệng nhếch cười trông rất gợi đòn nói, có điều ta vẫn còn nhớ rõ từng chút một các động tác của ngươi, quyết định đi, hoặc là tách nhau ra hoặc là đồng ý dạy cho ta. Lúc này cả hai người Tuyết Băng Tuyết Hiền đều rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, khuôn mặt Tuyết Hiền bỗng toát mồ hôi, có lẽ cô ấy không muốn nhưng cuối cùng thì ta sẽ đi. Lời này của Tuyết Hiền khiến Tuyết Băng hết sức bất ngờ, cậu ta vội nói, muội ở lại đi để ta đi. Khuôn mặt Tuyết Hiền đang chứa đầy sự quyết tâm chưa từng có, trước đây có thể cô ấy đều trông cậy vào ca ca mình nhưng giờ đứng trước lựa chọn, cô ấy vẫn phải một mình đón nhận. Tuyết Hiền nói, không được, huynh nên là người ở lại đây. Tuyết Hiền nhớ về hình ảnh quê hương Bắc Hải, nhớ về gia đình, trong đầu Tuyết Hiền thì ca ca của ta chính là hy vọng cuối cùng của Bắc Hải rồi, chỉ huynh ấy mới có thể tái lập lại băng cung. Tuyết Băng tiến bước về phía trước, trước khi đi cô ấy còn quay lại nói, ca ca à, chúc huynh đại cáo thành công. Nhìn sư muội vì mình có thể làm tất cả, nhìn những giọt nước mắt rơi trên má cô gái ấy khiến cho cả cơ thể Tuyết Băng đều run rẩy, hai bàn tay nắm chặt lại nghĩ, Tuyết Hiền giá như băng cung đủ lớn mạnh, muội ấy có thể bình an trưởng thành giữa tình yêu thương ngập tràn và là đứa con cưng của tộc nhân Bắc Hải rồi, nhưng muội ấy vẫn chọn lặn lội gian khó tới đây chỉ để đi theo một tên thương nhân hám tiền, vậy cóc khác nào bị bán đi, tất cả là do chúng ta quá yếu kém, quá bất lực. Sự bất lực đó cũng tạo thành một thử thách mà Tuyết Băng phải vượt qua. Cậu ta bước tới chỗ vạn niên băng tinh, cơ thể cậu ta ngồi lên viên băng tinh, khí băng không ngừng phát tán ra xung quanh. Cậu ta lập lời thề với bản thân, ta chắc chắn sẽ trở thành tuyệt thế băng công và đòi mạng gã nam nhân này. Trái lại, Triệu Huy cũng đã đạt được mục đích của cậu ta rồi nên cũng chẳng thèm để ý đến Tuyết Băng nghĩ gì nữa. Triệu Huy nghĩ, miễn là còn giữ cô gái này trong tay mình sẽ không phải lo việc tên dở hơi kia cướp mất vạn niên băng tinh đi. Với cả còn sản xuất ra được trữ lượng lớn băng đá nữa, chẳng mấy chốc mà tầm ảnh hưởng của bọn mình lên dân chúng sẽ tăng gấp đôi gấp ba. Sau khi giải quyết xong vấn đề về đá cả vài công vụ lặt vặt thì cũng đã đến chiều rồi, thành An Huy vẫn náo nhiệt. Bên dưới một con đường nhỏ trong thành, Triệu Huy và Tuyết Hiền công chúa đang đi nhưng từng bước chân của họ đều bị những người xung quanh bàn tán nhưng chẳng biết bàn tán về vấn đề gì nữa. Bỗng nhiên Triệu Huy liền cầm lấy ống tay áo của Tuyết Băng rồi kéo cô ấy vào trong một góc nhỏ. Hành động này của Triệu Huy khiến Tuyết Hiền không phản ứng kịp. Trong góc, Triệu Huy nói, ngoại hình của cô nổi bật quá, trước tiên cứ thay đồ trước đã. Tuyết Hiền hết sức bất ngờ, cô ấy vội nói, ta không thể cởi cái này ra được. Giọng Tuyết Băng cất lên làm cho đám người đang buôn bán liền chạy ra quát tháo Triệu Huy, ê phường lưu manh kia, giữa thanh thiên bạch nhật mà dám ức hiếp con gái nhà lành à? Trực bọn trẻ thời này đúng là nòi giống ngày càng đi xuống.
Không có miếng lại có tiếng là Triệu Huy hết sức bực bội, mặt cậu ta nhăn nhó lại. Một cái dậm chân của Triệu Huy làm mặt đất xung quanh rung chuyển. Chỗ đứng Triệu Huy liền sụp lún một khoảng lớn. Triệu Huy tức giận mắng đám người trước mặt, đi mà làm việc của mình đi, sao cứ phải chõ mũi vào chuyện của người khác thế. Mấy tên bị Triệu Huy làm cho sợ hãi bèn chạy bán sống bán chết, chắc họ sau này không dám làm điều này, không có ngày mất mạng như chơi. Trở lại cuộc trò chuyện, Triệu Huy giải thích, này cô nương, nhập gia tùy tục đã đến đây rồi thì nên mặc y phục của chỗ bọn ta chứ, cô như này thu hút sự chú ý quá. Tuyết Băng nhớ lại ngày hình ảnh mẹ cô đang đan áo cho mình, bộ đó này là mẫu thân may ta lúc còn sống. Bà ấy đã mất rất nhiều năm mới may xong, khi may nên tấm áo này mẫu thân đã dùng rất nhiều loại da sói quý hiếm còn may đủ quần áo cho bọn ta tới tận lúc trưởng thành. Bộ đồ này chất chứa bao tình yêu thương của mẫu thân dành cho ta, sao có thể cởi ra được chứ? Triệu Huy hất hất tay để tránh cho cô ấy hiểu lầm ý của mình. Triệu Huy nói, nhưng dù có quý cái nào choàng quê hương ấy thế nào thì rời này mặc kiểu đó cô không thấy nóng à, cứ để thế rồi người bốc đầy mùi mồ hôi cho xem. Tuyết Hiền vẫn cứ hai tay ôm lấy phần ngực, phần mũi đỏ ửng, trong đầu cũng chẳng biết đang nghĩ cái quỷ gì nữa. Hình ảnh này khiến Triệu Huy cảm thấy phụ nữ thật khó hiểu. Triệu Huy thở dài ngán ngẩm, trông cậu ta cũng bày ra dáng vẻ ngốc nghếch nói, ta nói không đúng à, ở cái nơi tiết trời vừa nồm ẩm vừa nóng bức thế này, ăn mặc như cô sớm muộn gì mỡ cũng chảy ra nhão nhoẹt thôi, cô không thấy nãy giờ người đi đường cứ nhìn chúng ta mãi à, hay là thích gây sự chú ý? Tuyết Hiền hỏi, gây sự chú ý là sao? Triệu Huy nói, là kiểu người dở dở ương ương thích được người khác nhìn chằm chằm đấy. Sau một hồi suy nghĩ, Tuyết Hiền nói, được rồi vậy ta sẽ đổi, nhưng ta sẽ không ném bộ đồ này đi đâu, mong ngươi bảo quản nó cẩn thận trong trang viên giúp ta. Triệu Huy gật đầu đáp, không vấn đề. Sau khi đã quyết định, Triệu Huy dẫn Tuyết Hiền đi đến một quán chuyên về quần áo trong thành. Chưa đến cửa đã có một nam nhân đi ra đón, giọng niềm nở mở lời, ôi khách quan, mời ngài vào trong. Triệu Huy nói với nam nhân kia, nhờ ông chủ chọn bộ nào hợp với cô nương này hộ ta. Nam nhân chưa bán được nhưng vẫn nở những nụ cười hết sức công nghiệp nói, hê hê khách quan thật là có phúc, cô nương đây thật sự là một mỹ nhân đấy. Y phục chuẩn bị cho lễ thành thân hả? Lời của tên chủ quán làm khuôn mặt Triệu Huy có chút khó chịu nói, còn khuya, quần sao bình thường cho võ giả thôi, thứ đơn giản nhất có thể vào. Thấy vẻ mặt khách khó chịu, tên chủ quán cũng rất biết điều, ông ta đáp lại, à vâng ạ, tôi đem ra ngay đây, rồi nhanh chân chạy vào trong lấy đồ ra. Chỉ một chút thôi, ông chủ quần áo đã mang ra một bộ quần áo có tông nền trắng điểm xuyên chút ánh vàng. Cầm bộ quần áo trên tay, Triệu Huy nói, đừng có chọn màu sáng thế này, màu nào tối tối thôi, với cả không có loại vải nào mềm hơn à? Nghe yêu cầu của Triệu Huy, lão chủ quán liền ấp a ấp úng đáp, hả à vâng, tôi sẽ đi đổi ngay. Lão chủ quán mang ra một bộ quần áo màu đen nhưng mặt lão cứ như sắp khóc đến nơi rồi, chắc có lẽ lão sợ phải vào đổi bộ khác cũng nên. Triệu Huy cầm lên ngắm nghía một lúc rồi cậu ta hướng mắt tới Tuyết Hiền, đây cô thay ra đi. Khuôn mặt Tuyết Hiền có chút không nỡ thay bộ đồ trên người, nhưng vì tương lai của cả gia tộc cô ấy không còn cách khác. Thoáng chốc, hình ảnh Tuyết Hiền mặc bộ quần áo đen bước ra từ bên trong phòng thay đồ. Vừa mới nhìn thấy cô ấy, cả hai người Triệu Huy và lão chủ tiệm đều không nói lên lời. Hình ảnh một cô gái với thân hình nhỏ nhắn, mái tóc bạc trắng như làn gió xua tan muộn phiền, cả hai đều phải thốt lên trong đầu, bớ lằng nước ơi lụa đẹp vì người. Triệu Huy thở dài một tiếng rồi nói, tiệm ông không còn bộ nào dành cho phụ nữ trung niên à, loại nào thoải mái một tí với thêm một cái nón che mặt nữa? Người nhân viên đáp, à được. Tuyết Hiền ra vẻ hơi ủy khuất nói, nhưng ta thích bộ này. Triệu Huy nói, thế ít nhất cô cũng phải đội nón vào, chứ để lộ ra vầy mệt lắm. Tuyết Hiền đáp, rồi thầm nghĩ, lần đầu mình được người khác mua y phục cho đó. Một lúc sau tại khách điếm Triệu gia, Triệu Huy đang ngồi trên ghế và trước mặt có một bát mì, một người phục vụ đứng bên cạnh, hai đầu bếp cũng đứng bên cạnh. Lý tổng quản nói, chào buổi sáng đại nhân. Triệu Huy từ tốn ăn hết bát mì, húp đến cạn cả nước bát mì sạch bóng không cần rửa rồi nói, HM, hương vị vẫn giữ được nguyên bản, làm tốt lắm. Triệu Huy khen hai đầu bếp, tay nghề hai người rất ổn đấy, một khách điếm mà không có hủ tiếu ngon thì còn gọi gì là khách điếm nữa. Cứ duy trì lượng nguyên liệu và gia vị đúng như thế này khi làm nước dùng nhé. Hai người đầu bếp vui mừng phấn khích đáp, vâng, chúng tôi rõ rồi ạ. Triệu Huy ra hiệu hai người đầu bếp rời đi, rồi nhân viên phục vụ cũng dọn bát đũa cho Triệu Huy đi. Sau đó Triệu Huy nói với Lý tổng quản, ông không có gì phàn nàn về chuyện bị giảm lương do không quản lý nổi mấy vụ lộn xộn trong quán chứ? Lý tổng quản đáp, tôi nào dám ạ, thật hổ thẹn quá. Lão già này hứa sẽ không phạm phải sai lầm như vậy nữa. Triệu Huy xếp 10 đầu ngón tay chạm vào nhau rồi lạnh lùng nói tiếp, hai người cùng phạm một lỗi giống nhau, vậy ta phải xử phạt công bằng phân minh cho cả hai rồi nhỉ? Nước có phép nước, gia có gia quy, mong hai người sẽ không bất mãn. Rồi Triệu Huy đưa ra bộ quần áo cũ của Tuyết Hiền nói, à còn nữa, bảo quản bộ này giúp tôi một thời gian nhé. Tổng quản lý đưa hai tay đỡ lấy rồi đáp, vâng. Tổng quản lý đột nhiên sờ vào bộ quần áo rồi thốt, HO. Triệu Huy ngạc nhiên nói, gì thế? Tổng quản lý cười nói, tộc nhân Bắc Hải có kỹ năng may vá tuyệt thật đấy, đây không chỉ là một cái áo da thú bình thường đâu. Triệu Huy tò mò, thất á? Tổng quản lý tươi cười chỉ vào đường may rồi nói, phải ngài nhìn thử xem, tuy trên mặt vải đã có vài vết ố, nhưng các đường may giữa những tầm da và các vân trên da vẫn đang trong tình trạng rất tốt, nếu như cho thợ Trung Nguyên làm thì có lẽ tấm áo này đã cũ rách không mặc nổi từ lâu rồi. Triệu Huy cảm thán, HO. Lúc này Tuyết Hiền từ từ bước xuống cầu thang tiến lại chỗ Triệu Huy. Triệu Huy hứng khởi quay sang hỏi, ai may cho cô cái áo choàng này thế? Tuyết Hiền hồn nhiên đáp, mẫu thân bọn ta đó. Triệu Huy tò mò, mẫu thân cô là thợ làm yên ngựa à? Tuyết Hiền không hiểu hỏi, thợ làm yên ngựa là cái gì?
Triệu Huy giải đáp, là một nghề thủ công chuyên làm các sản phẩm da thuộc. Tuyết Hiền ngây thơ nói, ở miền Bắc bọn ta không có nghề nào như thế cả, mẫu thân chỉ là chuyên phụ trách may y phục thôi. Triệu Huy ngạc nhiên, ý cô là mọi phụ nữ ở Bắc Hải đều có kỹ năng may vá đỉnh như thế này ư? Tuyết Hiền đáp, đúng là mẫu thân ta có vượt trội hơn hẳn thật, kỹ năng của ta cũng không tốt bằng bà. Triệu Huy bất ngờ nói, vật là cô cũng biết làm y phục bằng da. Tuyết Hiền đáp, đúng thế, tuy không giỏi như mẫu thân nhưng cũng gọi là biết làm. Triệu Huy phấn khích nói, hãy ký một bản giao dịch đi. Thầm nghĩ, cơ hội làm giàu tới rồi. Tuyết Hiền bất ngờ trước biểu hiện của Triệu Huy thắc mắc, giao dịch nghĩa là gì? Triệu Huy vẻ mặt rạng rỡ nói, xin nhờ cô dạy người của ta kỹ thuật làm ra, dĩ nhiên bên ta cũng sẽ có thứ giá trị tương đương đổi lại. Rồi Triệu Huy quay sang tổng quản lý nói, từ từ đã, lão Lý, lão nghĩ sao nếu ta mở một cửa tiệm da thuộc nhỉ? Tổng quản lý tươi cười đáp, ý hay đấy. Triệu Huy đưa tay lên cầm vẻ mặt bỉ ổi nghĩ, trước giờ mình chỉ đối xử với cô ta như thuộc hạ, nhưng cô gái này đúng là một kho báu đích thực. Đột nhiên lúc này có người đi tới rồi dần dần càng đông người theo sau đứng tại cửa vào phòng Triệu Huy. Người dẫn đầu nói, đại nhân, ta đã đem theo 3/4 nhân công từ Thiết Phường An Huy đến rồi à? Triệu Huy nhìn vào đoàn người thầm nghĩ, tận 3/4 à, thế thì sẽ làm giảm bớt hiệu suất làm việc của Thiết Phường nhỉ. Nhưng thôi cũng không còn lựa chọn nào khác vì cần phải có bọn họ để tạo dầm chữ H. Dầm chữ H là loại dầm dùng trong xây nhà. Triệu Huy phẩy tay ra trước rồi cười nói, tới nhanh đấy, vào việc luôn thôi, lên ngôi trên thương trường, đại thương bình thiên hạ. Triệu Huy bước từng bước ra ngoài rồi nói, thẳng tiến tới Giang Tây. Những người thợ đồng loạt hô, rõ. Ngày hôm sau tại Nam Sương, ánh hoàng hôn đang chói chang trên mặt hồ lấp lánh lấp lánh. Tại một tòa tử lâu cạnh hồ Bà Dương người ra vào vẫn đông đúc tấp nập. Đột nhiên lúc này có một người đứng trước cửa tử lâu quát lớn, Nhất Long, tên nghịch đồ này, sư phụ của ngươi đã tới rồi đây, mau vóc mặt ra tiếp đón. Đó là đại vương Nặc Cách Lâm Thiết Hùng Phách. Thiết Hùng Phách tiếp tục hét lớn, ta bảo là ra đây, ngươi định để ta đập nát chỗ này ra rồi mới chịu hiện hình đúng không? Vừa dứt câu Trương Nhất Long mở cửa đi ra rồi ngạc nhiên nói, sao sư phụ lại tới đây thế? Không nói không rằng Thiết Hùng Phách thuấn di tới xách cổ Trương Nhất Long từ đằng sau. Trương Nhất Long bị bất ngờ nói, ác bỏ con ra cái. Thiết Hùng Phách tức giận nói, ngươi nghĩ có tin tức nào trên giang hồ này thoát được khỏi tay mắt của Nặc Cách Lâm không? Ta đã cố kiên nhẫn rồi nhưng không thể. Thiết Hùng Phách đe dọa nói, vậy ra nhà ngươi là quân tử chính phái à? Trương Nhất Long sợ sệt thốt, hích, rồi nói tiếp khi nắm đấm của Thiết Hùng Phách ngay gần mặt, mọi chuyện không như người nghĩ đâu. Hãy nghe con giải thích đã. Thiết Hùng Phách nói tiếp, mùi vị quân tử phải cầu xin sự tha thứ từ Nặc Cách Lâm. Tư vị thế nào? Trương Nhất Long giận dữ nói lại, mẹ kiếp, đây chính là lý do con bỏ đi đấy. Sao, ngài vẫn định sẽ đập con ra bã mà không thèm nghe con nói lời nào chứ gì? Bộ con là thứ gì vậy? Chó ngài nuôi à? Sao ngày nào con cũng phải nhẫn nhịn chịu bị đánh thế? Thiết Hùng Phách giận dữ nói, ý ngươi đang nói là một thân Vĩnh Thế Thiết Giáp này của ngươi là vô dụng à? Vĩnh Thế Thiết Giáp thân, một dạng võ thuật thân thể sử dụng các chấn thương vật lý làm cơ sở luyện tập. Đây là một tuyệt kỹ võ thuật đỉnh cấp mà chưa có ai hoàn toàn đạt được cảnh giới cao nhất trong mấy trăm năm qua. Thiết Hùng Phách đe dọa tiếp, ngươi muốn ta giã lại vào vết thương đang lên da non của ngươi đúng không? Vết thương này của ngươi là do ta ban cho mà, ta không ngại làm thêm lần nữa đâu. Thiết Hùng Phách dồn nội công vào bàn tay rồi ấn vào bụng Trương Nhất Long. Đột nhiên lúc này Trần Gia Huệ ở trên mái nhà tử lâu nhận ra gì đó rồi hét lớn, bớ bà con, tên Nam Cung tới rồi. Thiết Hùng Phách quay đầu liếc mắt ra đằng sau lưng thấy có người đang đi đến, hắn lập tức nhận ra thanh kiếm của Nam Cung Tố, nghĩ là Đế Vương thần kiếm. Nam Cung Bạch đi cùng Nam Cung Tố. Nam Cung Tố mở lời, Thiết Hùng Phách đang cơn giận dữ vào trạng thái xuất thần trợn tròn hai mắt nhìn về phía hai người nói, Nam Cung Tú. Hắn tức tối nghĩ, 2 tuần trước Hắc Thiên Liên đột nhiên tuyên bố lệnh giải tán quân đội, giải tán khi ta còn chưa kịp cả đặt chân lên thuyền ư? Số lượng võ giả được huy động từ Nặc Cách Lâm là tận 7.000 người, bọn ta đã kiên nhân chờ lệnh, khổ công rèn luyện trong 2 tháng trời, đợi ngày mực nước sông dâng lên cao, nuôi 7.000 quân trong tận 2 tháng trời phải tốn biết bao nhiêu ngân lượng chứ? Bọn ta gần như đã đánh cược cả vận mệnh vào lần điều quân này. Với Nặc Cách Lâm mà nói, nếu không đặt chân lên đất An Huy thì mọi thứ đều chẳng còn nghĩa lý gì cả, nhưng bọn chúng lại nói không muốn tiến hành tiếp kế hoạch nữa. Khi ta còn chưa dứt xong câu chửi rủa vì phải nghe tin báo nhảm nhí này thì đã sốc đứng ngay tại chỗ vì được nghe thêm một tin còn khủng khiếp hơn, phá vỡ liên minh. Ban đầu ta cứ tưởng mình đã nghe nhầm nên đã quát tháo với tên ảnh vệ, nhưng ảnh vệ đó đã nhắc lại rành rọt rằng bọn họ muốn phá bỏ liên minh. Chính chúng là người đưa ra lời đề nghị liên thủ trước, rồi giờ lại phá vỡ hiệp ước đó. Ta thực sự đã muốn đào cả mả 8 đời tổ tông Hắc Thiên Liên lên nhưng vẫn phải cố giữ bình tĩnh và cử người tới Giang Tây để xem đã xảy ra chuyện gì, và cuối cùng ta cũng đã hiểu được đại khái tình hình hiện tại. Tin đồn về những việc Nam Cung Tú đã làm lan nhanh như diều gặp gió. Dĩ nhiên ta không thể hoàn toàn tin tưởng tin đồn kỳ lạ này, nhưng có một điều chắc chắn, đó là hắn chính là nguồn cơn cho mọi sự rối ren hiện giờ. Thiết Hùng Phách thả Trương Nhất Long ra rồi nói với Nam Cung Tố, ê tên cướp kho. Nam Cung Tố lập tức nói, chỉ là hiểu nhầm thôi. Thiết Hùng Phách khó chịu trợn mắt nghiến răng nói, hiểu nhầm ư? Rồi hắn dồn nội lực vào nắm đấm tay phải, khí thế cuồn cuộn như một ngọn lửa thiêu rụi tất cả. Hắn tối sầm mặt nói, ngươi có biết chỉ 2 hiểu nhầm đó của ngươi cũng đã đủ đẩy cả Nặc Cách Lâm tới bờ vực diệt vong rồi không? Con run xéo lắm cũng quằn, ngươi quyết tâm muốn loại bỏ cả Nặc Cách Lâm à? Đó là điều mà Liên minh Võ Lâm thực sự nhắm đến ư? Nam Cung Tố chỉ im lặng không nói gì, thầm nghĩ, giờ dù ta có nói gì thì cũng đều sẽ thành biện hộ cả, giữa chính phái và tà giáo vốn không cần nhiều lời. Nam Cung Tố nhấc thanh kiếm bên tay trái lên rồi rút kiếm ra, đồng thời cũng vào trạng thái xuất thần, khí thế màu xanh đặc trưng của Nam Cung ra, khí thế làm màu thứ xung quanh bay tán loạn.
Thiết Hùng Phách nói, rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt chứ gì. Thiết Hùng Phách vào tư thế đưa tay phải ra trước rồi ngưng tụ nội lực, một quyền mạnh mẽ như thể đang đốt cháy không khí xung quanh, chân lôi quyền phá không, tam quyền, cửu chiến đại trùng thiên. Cùng lúc đó Nam Cung Tố cũng vào tư thế tay phải ngưng tụ nội lực, tạo ra kiếm khí rồi ra chiêu, thương khung vô nhai kiếm, tuyệt kỹ thiên lôi thạch, những kiếm khí đang tạo thành vô số viên đá sắc. Thiết Hùng Phách lao tới xuất một quyền hủy diệt về phía Nam Cung Tố. Nam Cung Tố đứng yên dùng kiếm bắn ra những tảng thạch làm đúc từ kiếm khí về phía Thiết Hùng Phách. Một vụ nổ lớn xuất hiện ngay khi hai chiêu thức va chạm vào nhau, vụ nổ thổi bay tất cả mọi thứ xung quanh, bụi bay mịt mù. Thiết Hùng Phách khó khăn chống đỡ thốt, "Cơ." Nam Cung Tố tiếp tục đưa kiếm lên dồn kiếm khí tung chiêu thức thứ hai. Vương giả kiếm thế tam kỹ Huyền Đế Vương đạo, tiên tứ thức thiên đoạn vô cực. Nam Cung Tố chém dọc một nhát vừa nhanh vừa mạnh về phía Thiết Hùng Phách, kiếm khí như đang đè ép trọng lực, mặt đất dưới chân Thiết Hùng Phách tan nát bay lên xung quanh. Thiết Hùng Phách không kịp ra đòn hay tránh đòn, chỉ thốt lên, rồi thầm nghĩ, nội công của ta đang dần đứt đoạn. Hóa ra chiêu thức thứ hai của Nam Cung Tố thi triển là dùng để chặt đứt nội công của Thiết Hùng Phách, khiến hắn không thể trả đòn, chỉ có thể cường ngạnh dùng thân thể chống lại. Thiết Hùng Phách khó khăn gồng người chống đỡ, thầm nghĩ, hắn mạnh tới mức này ư? Đột nhiên những mảnh đá xung quanh vỡ nát tản ra, không còn như những viên thiên thạch lao thẳng tới Thiết Hùng Phách nữa. Thiết Hùng Phách nhận ra rồi nghĩ, kiếm khí biến mất rồi, Nặc Cách Lâm Vương ta đây mà lại không xứng được coi là võ giả ư? Lý do hắn ra rút kiếm lại chỉ có một thôi, là lòng nhân từ. Hắn biết rõ đòn đó hoàn toàn có thể lấy mạng ta nên mới dừng lại giữa chừng. Trong khi Thiết Hùng Phách đang suy nghĩ thì Nam Cung Tố đã nhẹ nhàng cất kiếm trở lại bao, mặc kệ cho Thiết Hùng Phách tức giận đến run người. Hắn thầm nghĩ, chó má, vậy mà vẫn còn cố ra vẻ quân tử. Trong đầu ta giờ trống rỗng, từ bao giờ mà hắn đã bỏ cách ta một khoảng xa như vậy? Ta đã dồn hết bao nhiêu tinh lực vào võ công, luyện tập như điên mới có thể được như bây giờ. Vậy mà vẫn chỉ có thể đứng như trời trồng trước mặt hắn. Nhân sĩ giang hồ đều phải chứng tỏ được bản thân mới được người khác công nhận. Tức tối xông lên ngay khi vừa bại trận, quá bôi nhọ cho cái danh của một võ giả. Lúc này Thiết Hùng Phách liếc mắt về Trương Nhất Long đằng sau rồi nghĩ, nhưng nếu là nó thì lại là vấn đề khác, nó gánh trên vai hoài bão của cả Nặc Cách Lâm, ta không thể cứ ngồi yên nhìn nó như vậy mãi được. Thiết Hùng Phách vội vàng di chuyển nhanh đến bên cạnh Trương Nhất Long, túm cổ hắn rồi nói, "Chậc, đi." Trương Nhất Long bị bất ngờ nhưng cũng lập tức cãi lại, "Con đã rời khỏi núi Đại Sơn rồi, sẽ không quay lại đó nữa đâu." Thiết Hùng Phách tức giận vừa tung hàng loạt cú đấm vào Trương Nhất Long vừa nói, "Ngươi đã rời khỏi núi Đại Sơn rồi." Trương Nhất Long như thể đã quen với việc bị tấn công bất ngờ, vội dùng hai tay che chắn thân thể nhưng vẫn bị dư lực đánh bay ra sau một đoạn. Trương Nhất Long vừa thở dốc vừa nói lớn, "Mẹ kiếp, con thế này mà gọi là đệ tử của người à? Người không thể dành một chút tình thương yêu cho đệ tử của mình như mấy người chính phái được sao? Con cũng đâu có yêu cầu cao đến thế, người có thấy làm như vậy là quá quát lắm rồi không?" Thiết Hùng Phách ra đòn rất có kiểm soát lực, thầm nghĩ, ái chà, phản tiễn khí à, coi bộ ít nhất nó cũng không làm biếng tập luyện nhỉ. Rồi hắn hỏi, cái thân thể này của ngươi đã luyện tới được ngưỡng nham giáp chưa? Nham giáp là bát đẳng của Vĩnh Thế Thiết Giáp thân. Trương Nhất Long trả lời, tới cực quang rồi. Thiết Hùng Phách ngạc nhiên, cực quang ư? Hắn thầm nghĩ, cực quang là trạng thái đạt được khi cơ thể người đã luyện Vĩnh Thế Thiết Giáp tới ngưỡng cửu đẳng, giờ nó đã vượt xa hơn cả mức cực đại ấy rồi à? Nó đã làm gì trong 6 năm rời Đại Sơn mà lại đạt được điều tưởng chừng như bất khả thi này? Thiết Hùng Phách tò mò hỏi, sao ngươi có thể? Ngươi thậm chí còn không có Lục Lâm Bảo, chẳng phải trước đây tới Huyết Hùng uống hàng ngày mà ngươi còn không nuốt nổi sao? Trương Nhất Long mạnh bạo nói, ha, con đã bảo người rồi, chuyện đánh đấm không phải mấu chốt vấn đề đâu, từ khi rời Đại Sơn con cũng chẳng hề luyện tập chăm chỉ tới mức ấy, con chỉ ăn khỏe, ngủ ngon, nghỉ ngơi đầy đủ thôi, lý do con mạnh lên gấp đôi chỉ trong khoảng thời gian ngắn như vậy đấy. Thiết Hùng Phách đứng hình mấy giây nghĩ, ủa, nhưng theo như ta biết thì đánh đấm mới là phương pháp rèn luyện hiệu quả nhất cho Vĩnh Thế Thiết Giáp thân mà, tuy trước đây ta cũng từng bị Cố sư phụ hành ra bã dòng dã hơn 10 năm, nhưng chẳng lẽ phương pháp đó lại sai? Hắn nói, nhưng cũng không thể nào. Trương Nhất Long vạch áo khoe 8 múi săn chắc lấp lánh tới mức phản quang, cắt lời nói, người vẫn không tin chứ gì, hóa ra người cũng từng bị sư phụ lừa. Thiết Hùng Phách sốc nặng nghĩ, vậy là ngần ấy năm chịu bị đánh là vô ích cả à? Bố tiên sư, thảo nào mà hồi đó lúc nào vẻ mặt sư phụ cũng sượng chân như thế. Thiết Hùng Phách phá vỡ sự lúng túng bằng cách cười nói thuyết phục, à ha ha, thôi nói chung là về lại núi Đại Sơn với ta nhé con yêu, và mặc cả cái này vào nữa. Thiết Hùng Phách vừa nói vừa ném chiếc áo choàng lục lâm ngày trước Trương Nhất Long cởi ra ném xuống đất. Trương Nhất Long ưng ngạnh kiên quyết lắc đầu nói, không là không. Thiết Hùng Phách tức giận nói, oát con này. Lúc này Nam Cung Tố góp lời, dù không theo cách thức mà ngươi mong muốn, nhưng cậu ấy cũng đã đạt được mục đích là lên tới cảnh giới cực quang đó thôi. Giờ đệ tử của ngươi đã đủ mạnh mẽ để được gọi tên với tư cách là võ giả rồi, liệu có cần phải vội vã như vậy không? Thiết Hùng Phách khó chịu trừng trừng mắt nói, chậc, đừng có chõ mũi vào chuyện của người khác. Nam Cung Tố vừa vuốt râu vừa nói, ngươi chắc chưa, cậu ấy là một võ giả đáng tự hào và cũng là đội trưởng quân đoàn trinh sát của Nam Cung thế gia, sao lại không phải việc của ta cho được? Thiết Hùng Phách tức giận chửi lớn, mẹ kiếp, nhưng nó là đệ tử của ta, là đại vương tương lai sẽ dẫn dắt 100 vạn đệ tử của Nặc Cách Lâm đấy. Nam Cung Tố không nhịn nữa chỉ thẳng mặt Thiết Hùng Phách quát lớn, thôi ngay, sao thủ lĩnh của cả một bang phái lớn như vậy mà lại hồ đồ thế hả? Dĩ nhiên ta không thể phủ nhận mối quan hệ sư đồ của hai người các ngươi, nhưng sao một kẻ đối xử với đồ đệ như vật nuôi mình sở hữu lại có thể dám tự xưng là sư phụ hả? Nhà ngươi bỏ ngay cái thái độ đó đi. Thiết Hùng Phách tức giận nhưng không văn vở thắng được khó chịu nói, gì cơ? Nam Cung Tố lại lớn tiếng quát như quát trẻ con, sao ngươi cứ cố dẫm đạp lên chí lớn của một nam nhân vậy?
Không phải là sư phụ thì nên ủng hộ những gì đồ đệ mình muốn làm à? Con người chỉ sống có một lần trên đời thôi, đừng vì sự ích kỷ của mình mà phớt lờ đi cuộc đời riêng của đồ đệ. Đột nhiên Nam Cung Tố liếc sang Trương Nhất Long nhẹ giọng nói, ngươi lui được rồi. Trương Nhất Long ngạc nhiên đáp, sao cơ? Nam Cung Tố giải thích, lão già này đã đem theo cả một đội quân 7.000 người liên minh với Hắc Thiên Liên tới đây dương nanh múa vuốt. Ta vốn đã định tha mạng cho lão bởi đồ đệ lão đang có mặt ở đây, nhưng hiện giờ ta đã nhận thấy rõ ràng, lão không xứng. Trương Nhất Long nhìn thấy phẩm cách của Nam Cung Tố đúng như những gì hắn thích ở chính phái, Trương Nhất Long vui mừng ra mặt hoa nở trong lòng. Hắn nghĩ, tất cả những cao thủ của tà giáo mình từng gặp trên núi Đại Sơn đều giống như mình cả, dù địa vị có cao thế nào thì cũng sẽ tức giận khi bị bằng hữu phản bội, sẽ thèm khát phụ nữ, sẽ có ham muốn giàu sang phú quý, có đủ mọi mong ước phàm tục của người bình thường. Nhưng Thương Thiên kiếm hiệp không giống như vậy, từng cử chỉ, thái độ, lời nói, từng lỗ chân lông của ngài ấy đều toát lên khí chất là một chính nhân quân tử thực thụ, cao quý đầy tôn kính, danh xứng với thực. Nhìn thấy một tấm gương sáng chói như vậy, Trương Nhất Long thầm mong, mình cũng muốn sống một cuộc đời như vậy, dù cho võ thuật của ngài ấy có đi ngược chiều với cả thiên hạ thì niềm tin của ngài ấy sẽ vững vàng không bao giờ lung lay, đó mới gọi là phẩm cách. Từng thứ mà ngài ấy bây giờ đang sở hữu, mình cũng muốn có được. Một người có thể có trăm ngàn loại cảm xúc khi đứng trước người khác, nhưng hôm nay, lần đầu tiên trong đời mình cảm nhận được thế nào là cảm giác tôn kính một nam nhân thực thụ. Trương Nhất Long như mở cờ trong lòng nói, một kẻ chỉ biết làm ngơ khi sư phụ mình đang gặp nguy hiểm sao có thể xứng được gọi là đệ tử chứ? Nếu ngài thực sự muốn lấy mạng sư phụ của ta, vậy thì ta không còn cách nào khác ngoài chống lại rồi. Nam Cung Tố cười tít mắt nói, hô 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 hô. Thiết Hùng Phách mắt chưa mờ thì nhìn cho kỹ đôi mắt của đệ tử ngươi đi, cậy ấy đã hoàn toàn là người của Nam Cung gia rồi, không còn dưới trướng ngươi nữa đâu. Thiết Hùng Phách quay sang nhìn Trương Nhất Long, đôi mắt sáng rực tràn ngập khí chất chính phái, không còn u ám như ngày trước. Hắn buồn một chút, chạy lòng một chút, chết trong lòng nhiều chút, quay đầu buồn bã nói, tiểu tử thối, rồi hiên ngang bước đi ra ngoài. Những bước chân cô độc đấy làm tôi có chút buồn thay cho Thiết Hùng Phách. Nam Cung Tố quay sang hỏi Trương Nhất Long, có hối hận không? Trương Nhất Long điềm tĩnh kiên định đáp, không. Nam Cung Tố nói tiếp, người học võ trong thiên hạ sống trong danh dự, hắn đã dám công khai đến khiêu chiến gia tộc ta, lần này ta tha cho hắn vì có ngươi ở đâu, nhưng nếu còn có lần sau thì cứ theo luật mà làm, ngươi có chấp nhận không? Trương Nhất Long gật đầu đáp, thưa, có. Đột nhiên Nam Cung Tố nổi sát ý nói lớn, vậy thì tên Triệu đang ở đâu rồi? Sau đó Nam Cung Tố biết được Triệu Huy không có mặt ở đây hiện tại. Nam Cung Tố tiến vào Tử Lâu tìm Tả Khâu Vân và Trương Hổ, và rồi những tiếng chửi vang lên tưởng chừng có thể làm nổ tung Tử Lâu. Hai người các ngươi lẽ ra phải cản tên đó lại chứ, làm ăn thế này mà vẫn dám tự cho mình là đúng à? Trương Nhất Long, Trần Gia Huệ và Diêm Thường Lộc biết điều đứng ngoài Tử Lâu mặc niệm cho hai ông cháu đang bị dạy lại ở trong Tử Lâu. Diêm Thường Lộc thương tiếc nói, ha, hai đứa đó bị mắng sắp lủng đầu luôn rồi. Trần Gia Huệ run rẩy xây sẩm mặt mày nói, cứ trực tiếp đánh luôn đi có phải đỡ hơn không? Cứ quát tháo thế này gọi là giết người không ra đấy. Trương Nhất Long khó hiểu nói, má nó chứ, thằng gây tội là thằng khác, thế mà giờ chúng ta lại phải ở đây chịu trận. Trương Nhất Long thầm nghĩ, một vòng tuần hoàn lặp đi lặp lại, xem ra các trưởng bối chính phái không phải chỉ có mỗi ưu điểm rồi, mà nghĩ mình sắp thủng. Đây là cách mà người thuộc chính phải lựa chọn để dạy dỗ cho chúng ta một bài học, gọi là tra tấn tinh thần. Trần Gia Huệ nói đúng, thà bị đánh còn sướng hơn nhiều. Lúc này Triệu Huy đã về đến Tử Lâu, đằng sau là đoàn người từ Thiết Phường ở An Huy đang khuân vác đồ đạc. Trương Nhất Long vội vã nói, Triệu Huy đại ca. Triệu Huy từ từ tiến vào. Trương Nhất Long liếc mắt nhìn Diêm Thường Lộc nói, còn ngồi ì ra đấy, nhấc mông lên. Diêm Thường Lộc chửi thề, đồn như lời. Trương Nhất Long sau khi trải qua một cách gián tiếp bài dạy của Nam Cung Tố thì nói nhỏ với Triệu Huy, đại ca, lần này huynh chết chắc rồi, lên lầu 2 mau đi. Triệu Huy tò mò, sao đấy, ở nhà có chuyện gì hả? Trương Nhất Long giải thích, Nam Cung gia chủ tới rồi và hội đi cùng huynh đã bị ăn chửi suốt 4 giờ đồng hồ. Triệu Huy cảm thán, rồi thầm nghĩ, đúng là ta đã lường trước chuyện Nam Cung gia sẽ giận sôi máu, nhưng không ngờ là lão gia chủ già khọm lại đích thân tới tận đây. Triệu Huy nói, bảo người trong chuồng gia súc cho ngựa ăn no đi nhé, quân số ngoài kia đông phết đấy, nên chắc phải thuê thêm một khách điếm gần đây. Trương Nhất Long phấn chấn nói, vụ này đại ca khỏi lo, để ta. Triệu Huy nói, đa tạ trưởng quản Trương nhé. Triệu Huy chuẩn bị sẵn tâm lý, từng bước đi lên lầu nơi mà Nam Cung Tố đang tra tấn tinh thần Trương Hổ và Tả Khâu Vân. Đứng ở ngoài cửa cũng có thể nghe thấy tiếng quát của Nam Cung Tố, mất trí hết cả rồi à? Nếu đã coi nhau là bằng hữu thì phải biết lúc nào nên ngăn bằng hữu làm trò dại đột chứ. Giặt một lũ tự gọi mình là võ giả mà chỉ biết đứng chết chân ở đấy à? Mở mồm ra, câm hết rồi à? Lúc này Triệu Huy dũng cảm mở cửa bước vào tự tin nói, đại nhân, dạo này ổn không? Nam Cung Tố vào trạng thái xuất thần, đôi mắt trợn trừng khí thế như hổ đang trực chờ cắn nuốt con mồi, quay sang nói, Triệu. Trương Hổ và Tả Khâu Vân với đôi tai đã nổ tung máu tuôn ra như suối cảm thán, may quá xá được cứu rồi. Vừa bước vào phòng, Triệu Huy thấy Trương Hổ và Tả Khâu Vân đang quỳ nghe chỉ dạy. Triệu Huy lập tức không cho Nam Cung Tố cơ hội nói. Triệu Huy lấy ra một tấm bản đồ trải thẳng lên bán trước mặt Nam Cung Tố. Triệu Huy mở lời, suy đi tính lại, cuối cùng ta cảm thấy quả thực ngoài chỗ này ra thì không còn nơi nào khác đắc địa hơn để xây dựng phân đà của Nam Cung thế gia nữa. Nam Cung Tố tò mò, phân đà ư? Nam Cung Tố suy tính trong đầu, phân đà có thể hiểu là một nhánh tọa lạc tại một địa điểm riêng biệt trực thuộc một gia tộc. Cho tới hiện tại, chưa một gia tộc hay bang phái lớn nhỏ nào từng thành lập phân đà, ngay cả các tổ chức hùng mạnh như Liên minh Võ Lâm hay Thiên Ma Thành cũng chưa từng. Vậy mà nơi tiểu tử này đang muốn nhắm vào Lệ Nhật phố, vùng trung tâm giao thương trên hồ Bà Dương.
Mọi hàng hóa vật liệu của thuyền chở qua hồ Bà Dương đều tập trung hết ở đó, vậy nên không ai là không biết địa danh này. Đặt phân đà Nam Cung Thế Gia ở một nơi rầm rộ thu hút sự chú ý như vậy ư? Nếu có khả năng thì quả là thiên cơ đã chọn Nam Cung gia. Nhưng còn Nam Sương thì sao? Nơi này nằm trực tiếp giữa địa phận của Hắc Thiên Liên. Triệu Huy vừa rút ra một tờ giấy vừa giải thích ý tưởng. Trong giao ước của doanh gia Triệu với Hắc Thiên Liên vẫn còn nhiều điều khoản, vãn bối sẽ đưa ngài đọc để thẩm định xem. Nam Cung Tố tò mò đưa tay ra cầm nói, được. Nam Cung Tố đọc rồi nhận ra điều gì đó, Triệu Huy lại vào mốt thương nhân hắc ám thuyết phục. Giờ chẳng còn ai không biết Nam Cung Thế Gia và doanh gia Triệu đang kề vai sát cánh rồi, bọn ta sẽ sử dụng điểm này như một lời thế, và ngài cũng có thể làm điều tương tự, vậy nên mong ngài chấp thuận việc cho ta mượn đội ngũ võ giả của Nam Cung Thế Gia, đổi lại, ngài có thể che giấu thân phận mình dưới cái tên của doanh gia bọn ta. Nam Cung Tố lưỡng lự nói, có điều nghe đã này, Triệu Huy vừa cười nham hiểm vừa thuyết phục, đó giờ đây là cách bọn ta đưa mọi thứ vào guồng quay của nó. Lẽ nào ngài chưa từng nghe câu tục ngữ phóng lao thì phải theo lao sao? Dù gì thì chuyện cũng đã rồi nên thôi. Ngài cứ yên tâm giao Giang Tây lại cho ta. Nam Cung Tố nhận ra tầm quan trọng của vấn đề, thầm nghĩ, nắm quyền đất Giang Tây, mảnh đất mà ngay cả Hắc Thiên Liên lẫn Liên minh Võ Lâm cũng không dám động vào, thế mà tiểu tử này lại muốn nắm quyền cả nơi đó chỉ với chút sức mọn của một doanh gia nhỏ thôi ư? Triệu Huy tiếp tục thuyết phục, ngài đã đọc đến điều khoản bọn họ đồng ý sẽ không can thiệp vào bất cứ hoạt động thương mại nào của chúng ta chưa? Miễn là con dấu Triệu gia vẫn còn trên tờ giấy đó thì vẫn sẽ còn hiệu lực. Xưa kia thở ta còn gian khó, ngài đã từng chia tay giúp đỡ ta, giờ đã tới lúc vãn bối trả lại ân tình này rồi. Ta sẽ cho ngài mượn cái danh của doanh gia Triệu. Nam Cung Tố thắc mắc, ý ngươi là sao? Triệu Huy giải thích, hãy nhìn xem trong 2 tháng qua doanh gia Triệu đã mua được số đất khổng lồ thế nào đi, gần 32.000 mẫu, tương đương 21 triệu mét vuông theo hệ đo lường cổ Trung Hoa. Ta sẽ bán lại cho ngài 1/4 chỗ đất đó với giá nguyên như lúc đầu ta mua. Nam Cung Tố ngạc nhiên, nhiều như vậy ư? Triệu Huy thương nhân hắc ám tiếp tục cười nham hiểm rồi tiếp thị như rót mật vào tay. Ngài chần chừ cái gì chứ? Tất cả những gì ngài phải làm chỉ là dùng con dấu của bọn ta thôi, cũng nên kết nối thêm cả với họ hàng gần xa nữa. Kẻ Hắc Thiên Liên mà đào ra được vụ này thì rắc rối to. Triệu Huy vừa ngưng lời thì Nam Cung Tố, Trương Hổ, Tả Khâu Vân đứng hình tại chỗ không nói lên lời. Triệu Huy thuyết phục tiếp, ngài đường đường là một trong thất võ tọa cơ mà, còn đắn đo gì nữa vậy? Thử nghĩ khắp Lệ Nhật phố đều sẽ là người của mình mà xem, rồi sẽ thu được món hời còn kết xù hơn cả ở Hợp Phỉ. Quận giao thương này là cả một núi vàng núi bạc đấy. Nam Cung Tố vẫn đắn đo chưa nói gì, Triệu Huy lại nói tiếp, còn cả lũ đầu trâu mặt ngựa Hắc Thiên Liên nữa, bị ta đánh chạy tụt quần một lần rồi nên ít nhất trong khoảng thời gian tới chúng sẽ không dám bén mảng đến đây nữa đâu. Mặc dù bọn chúng có định hành động thì ta nghĩ chúng sẽ chỉ nghĩ được tới việc di chuyển nhà khi đi thôi, từ giờ tới lúc đó ta vẫn còn thời gian, thế nên phải nhanh lên. Nam Cung Tố hỏi khó, vậy nếu phải cử võ giả trong gia tộc đi thì nên chọn ai? Triệu Huy nói, tất cả các trưởng lão hay các gương mặt nổi tiếng đều không được rồi, nhưng ngài hãy chọn những người mà trong giang hồ chưa ai biết tới ấy. Thứ chúng ta cần nhất hiện giờ là tin tức, nhưng ngài cứ gửi người vừa mạnh vừa có lòng nhẫn nại lại đây, còn đâu ta lo được. Nam Cung Tố nói, vậy thì được. Triệu Huy lập tức cười với ánh mắt như nhìn thấy vàng nói, nếu mọi chuyện thuận buồm xuôi gió thì Nam Cung Thế Gia sẽ có thể kiếm 100.000 đồng vàng mỗi năm từ hồ Bà Dương đó. Nam Cung Tố vui vẻ thốt, 100.000. Trương Nhất Long đứng gần đó thấy cảnh Triệu Huy dụ dỗ được Nam Cung Tố thì như kiểu bị vỡ mộng suy sụp nghĩ, con đường chính đạo của ta. Trôi qua ngày hôm sau, vào một buổi sáng đẹp trời, ánh nắng đang chói chang đỉnh Tử Lâu, một chiếc xe ngựa Thiên Vân của doanh gia Triệu dừng trước cửa Tử Lâu rồi Tuyết Hiền từ từ bước xuống. Mặc dù đã che mặt bằng mạng che mặt nhưng với cơ thể hết nước chấm kèm theo mái tóc bạch kim óng ả vẫn làm thu hút ánh nhìn của những người xung quanh. Đột nhiên có một chiếc liềm gắn xích sắt trông khá giống của Diêm Thường Lộc bay qua làm đứt mạng che mặt của Tuyết Hiền. Tuyết Hiền bị bất ngờ lập tức khó chịu cảnh giác xung quanh. Chiếc liềm đến từ một trong bát đế của Hắc Thiên Liên, Ma Liêm Vương. Hắn cảm thán, "Hô!" Người dân xung quanh sợ hãi xì xào bàn tán. Ra rồi còn mất nết, là Ma Liêm Vương đấy. Ma Liêm Vương háo sắc liếm môi đê tiện nói, "Tiểu mỹ nhân à, cả đời ta đây bôn ba chưa gặp ai đẹp như nàng đâu." Đột nhiên xuất hiện thêm một người nữa nói chen vào, "Khặc khặc khặc, đúng là người đẹp hiếm có khó tìm." Người xung quanh lại bàn tán, "Ôi giời đất, lại còn thêm cả lão này nữa. Hóa ra hắn ta cũng là một trong bát đế của Hắc Thiên Liên, Độc Tiên Sát Vương." Độc Tiên Sát Vương và Ma Liêm Vương là sư phụ của Trần Gia Huệ và Diêm Thường Lộc. Độc Sát Vương dâm dê đê tiện nói, "Lúc đầu ta chỉ định tới đây để gặp đồ đệ thôi, vậy mà xem ta lại tìm được của quý gì đây. Tiểu mỹ nhân à, ta rất sẵn lòng cho nàng vinh hạnh được hầu hạ trên giường ta, làm tiểu thiếp của ta đi." Ma Liêm Vương cắt lời, "Nhà ngươi đã có 8 tiểu thiếp rồi còn gì tham ghê thế, lần này nhường ta đi." Tuyết Hiền bị hai lão kẹp hai hướng không biết đi hướng nào. Độc Tiên Sát Vương nói, "Tên điên, nhà ngươi không thể nào gần nữ sắc được đâu, định bóp chết vị mỹ nhân ngàn năm có một này hả?" Độc Tiên Sát Vương đê tiện dâm dục háo sắc nhìn body của Tuyết Hiền. Tuyết Hiền lập tức nhận ra rồi khó chịu vừa dồn nội công vào hai tay nhằm tung chiêu vừa hét lớn, "Đừng tới gần ta." Ma Liêm Vương ngạc nhiên rồi giữ tợn nói, "Băng công ư? Ngươi lẽ nào ngươi tới từ vùng Bắc Hải? Nhà ngươi mất trí rồi à? Sao một kẻ Bắc Hải rách dưới thấp hèn lại dám hiên ngang đi lại giữa thanh thiên bạch nhật trên đường phố Trung Nguyên?" Độc Tiên Sát Vương cười đê tiện nói, "Đừng lo, ta đây không giống lão già ấy đâu, chỗ này là lãnh địa của Tà giáo, ta sẽ bảo vệ nàng tới khi nàng về làm thiếp nhà ta nhé." Đột nhiên có tiếng nói lớn, mấy lão lên cơn à? Hóa ra là Triệu Huy đã ra đón Tuyết Hiền. Triệu Huy dõng dạc nói, "Hiền tiểu thư đường đường là một trong các chủ quản doanh gia Triệu, dăm ba cái tiểu thiếp là thứ khỉ mốc gì,
nói vậy là xúc phạm người làm công ăn lương chân chính đấy. Tuyết Hiền thấy Triệu Huy lập tức vui ra, mặt tươi tắn hẳn ra rồi ngại nên làm mặt lạnh lùng lại. Ma Liêm Vương nói, hắn mất não rồi à? Triệu Huy lập tức đáp trả, lão đứng chặn đường ta đấy. Đồ dê già. Ma Liêm Vương tức giận, vừa liếm chiếc liềm vừa nói, ngươi có biết ta là ai không? Triệu Huy lộ sát ý khinh bỉ nói, biết rõ luôn là một đằng chứ. Quả lưỡi liềm to hơn lười cày, râu ria lởm chởm như đang cạo dở, chắc ông là Ma Liêm Vương chứ gì. Ma Liêm Vương ngỡ ngàng, thế mà ngươi vẫn chưa nhận thức được. Triệu Huy thản nhiên nói, nhận thức gì? Ma Liêm Vương suy sụp nói, eo ơi, đi dạo phố gặp phải thằng điên à? Triệu Huy nói tiếp, chắc lão mới trên núi Đường Huệ xuống đây chứ gì, nên mới ngu ngơ không rõ tình cảnh hiện tại thế, sao dám làm loạn trên vùng đất thuộc quyền doanh gia Triệu hả? Ma Liêm Vương bất ngờ nói, núi Đường Huệ, sao? Bí mật tối cao đấy. Triệu Huy rút một tờ giấy có dấu ở trên rồi nói, mà chắc ngươi nhận ra con dấu này của giáo chủ Hắc Thiên Liên chứ nhỉ? Doanh gia Triệu bọn ta đang tổ chức một sự kiện ở đây, Hắc Thiên Liên các ngươi không phép can thiệp bất cứ một thứ gì đứng tên doanh gia Triệu. Lẽ nào ngươi định kháng lệnh giáo chủ? Ma Liêm Vương trợn mắt nói, doanh gia Triệu. Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương ngỡ ngàng nghĩ, Hắc Thiên Liên mà lại tùy tiện ký một giao ước với gia tộc bé như mắt mũi thế này sao? Đã có chuyện gì xảy ra khi bọn ta trên núi thế? Độc Tiên Sát Vương tối sầm mặt mũi nói, lẽ nào ta già rồi? Giáo chủ đồng ý giao lại trung tâm Hồ Bà Dương vô điều kiện ư? Hắn rút cây roi đang cuốn quanh bụng ra rồi ngập tràn sát ý nói, chắc chắn do nhà ngươi dùng mánh lới bẩn thỉu gì rồi. Triệu Huy điềm tĩnh thở dài nói, ông là một trong bát đế đấy, thế mà đến con dấu của giáo chủ mình cũng không nhận ra, hay là đang giả vờ không biết đọc? Triệu Huy dùng tay quẹt ngang cổ như thể cất cổ khiêu khích nói, lão tốt nhất nên hành xử cho khôn ngoan vào, kẻo phá vỡ giao ước là bay đầu như trời đấy. Độc Sát Tiên Vương tức giận lập tức chửi, tên chó, rồi quất một roi về phía Triệu Huy, nhưng Triệu Huy đã nhẹ nhàng né sang bên vừa đủ để tránh đòn. Đòn roi làm nát tan mặt đá lát ở đường, hắn thầm nghĩ, ta già rồi nên mắt mờ hay sao? Rồi lão lại dồn nội lực vào cây roi, tung ra một roi chuẩn xác thẳng tắp về phía Triệu Huy, nhưng Triệu Huy đã khéo léo dùng nội lực xóa bỏ nội lực trên cây roi và đánh bật nó ra vừa đủ để rơi xuống ngay cạnh Triệu Huy. Hắn ngạc nhiên nghĩ, hắn vừa sử dụng chiêu thức nào à? Nhưng sao ta không cảm nhận được gì? Ma Liêm Vương nhìn thấy tình hình có gì sai sai nên cũng nhanh chóng dồn nội lực vào cây xích nối với liềm, tung ra một đòn bất ngờ nhằm tập kích cắt cổ Triệu Huy. Nhưng lại một lần nữa Triệu Huy đánh bật cây liềm đi bằng nội lực và tránh luôn đòn của Độc Tiên Sát Vương. Độc Tiên Sát Vương và Ma Liêm Vương bất ngờ cùng lúc nói, hắn né được đòn của ta 3 lần liền, còn sử dụng chiêu thức mà chúng ta không nhìn thấy nổi, là một cao thủ. Hai tên này lập tức nghiêm túc vào trạng thái xuất thần, nội công màu vàng nhạt bao phủ toàn thân và vũ khí. Triệu Huy thầm nghĩ, hết sư phụ của tên nhóc Trương Nhất Long, rồi Thương Thiên Kiếm Hiệp đang ở trên gác, giờ tới cả mấy lão cao thủ mất nết này cũng tới đây gây chuyện. Vụ gì đây? Họp phụ huynh phiên bản tu chân à? Nhưng tóm lại là mình vẫn không thể để lộ ra năng lực thật được, vừa mới tốn biết bao công sức để dồn mọi sự chú ý sang Thương Thiên Kiếm Hiệp rồi. Nếu giờ để lộ ra năng lực thật thì kế hoạch bao lâu nay thành công cốc mất. Giờ phải làm sao đây? Tại vẫn chưa thể hiện trình võ thuật nên có thể hai lão gia kia sẽ thắc mắc, ngộ nhỡ đâu nãy mình tránh được là do ăn may nhất thời. Trước hết cứ phải hàn huyên tí chuyện câu giờ đã. Triệu Huy điềm tĩnh nói, ở ta giáo đâu đâu chả gặp mấy tên xúc sinh chứ. Hai ông đừng giết ta vội, tâm sự chút đã nào. Triệu Huy liếc nhìn đám đông người xem rồi suy tính, xét tình hình hiện tại, ngay cả mấy tên ảnh vệ đang đứng từ xa theo dõi kia cũng có thể gây bất lợi. Ma Liêm Vương khó chịu nói, sao một thằng danh miệng còn hôi sữa mà mở mồm ra là dám ăn nói láo tuét thế? Triệu Huy nói tiếp, gì vậy? Ông không muốn hai phe chính tà dùng lễ đối đãi với nhau hả? Mấy người các ông không biết tôn trọng người khác là gì sao? Ma Liêm Vương cười cợt nói, ha ha, quát con bị điên thật rồi. Độc Tiên Sát Vương nói, chỉ một khu vực làm ăn nho nhỏ thế này mà cũng dám tự khoác lên mình cái danh chính phái. Thủ lĩnh của các ngươi là ai? Triệu Huy lấy ra Thương Thiên kiếm bài rồi nói. Mở to mắt ra, Độc Tiên Sát Vương khó chịu nói, kiếm môn. Chậc, vậy ra ngươi là người của An Huy kiếm môn. An Huy kiếm môn là cách phe tà giáo gọi Nam Cung thế gia. Đột nhiên lúc này Nam Cung Tố xuất hiện từ đằng sau Triệu Huy lên tiếng. Ha, Triệu Huy ngạc nhiên nói, ta đã bảo ngài đừng ra đây cơ mà. Nam Cung Tố khó chịu nói, Triệu công tử, ngươi còn định đeo cái mặt nạ này đến bao giờ nữa? Rõ ràng là một cao thủ võ thuật mà lại cứ muốn cố núp dưới bóng Nam Cung thế gia là sao? Triệu Huy đưa ngón trỏ lên trán chán trường không nói nên lời, rồi Triệu Huy ngước lên trời hận đời vô đối thở dài một tiếng, rồi vào trạng thái xuất thần, nội lực cuồn cuộn mãnh liệt chửi thề. Mẹ kiếp, Triệu Huy thi triển Thiên Kiếm Lưu Thiên Địa Tuyệt Đại Kiếm Linh, luồng nội lực mạnh mẽ áp đảo tất cả, kiếm khí tràn ra xung quanh, trực tiếp nghiền ép vạn vật xung quanh, khiến Nam Cung Tố loạng choạng, Tuyết Hiền trực tiếp quỳ sụp xuống. Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương lùi mấy bước về sau rồi lập tức quỳ sụp xuống. Ma Liêm Vương sợ hãi nghĩ, cái khỉ gì? Đây là thứ võ công mẹ gì vậy? Nếu thấy chóng mặt thì ta đã có thể kết luận đây là một loại tà thuật kỳ lạ gây rối ảo giác rồi, nhưng tâm trí ta vẫn đang tỉnh táo hơn bao giờ hết. Ta vẫn cảm nhận được luồng ma hỏa chân lực công đang chảy mạnh mẽ khắp huyết quản, thân thể vẫn chưa hề bị mất đi khí lực. Vậy mà sao lại không thể cử động được? Lúc này Triệu Huy thầm nghĩ, chắc chắn trong đám đông đứng kia có một tên ảnh vệ của Hắc Thiên Liên, nếu mình không tìm ra hắn thì sẽ còn rắc rối lớn hơn nữa kéo đến. Triệu Huy lập tức sử dụng tuyệt chiêu để tìm ra ảnh vệ lẫn trong đám đông, Thiên Địa Tuyệt Đại Kiếm Linh, Lôi Bạo Phong Vũ. Triệu Huy bỏ qua hai tên Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương đang quỳ, lập tức phi thân vào đám đông để xem từng người. Triệu Huy suy tính, theo như lời của Kiếm Thần đại nhân thì dù có mạnh mẽ đến đâu, một võ giả cũng không nên sử dụng chiêu này quá 7 phút.
Ngài ấy nói nếu sử dụng quá thời gian cho phép, chiêu thức này sẽ tàn phá cả cơ thể lẫn tâm thức của võ giả, dẫn đến hậu quả tóc người đó sẽ bạc trắng đến hết đời. Mình từng nghe nói ảnh vệ của Hắc Thiên Liên có một ký hiệu chung là hình bọ cạp đằng sau gáy. Triệu Huy tìm thấy một tên ảnh vệ rồi ném hắn lên không trung bay ra chỗ khác. Rồi Triệu Huy tiếp tục lướt đi kiểm tra những người xung quanh, rồi Triệu Huy lại tìm được một tên và ném hắn lên không trung và bay đến chỗ tên ảnh vệ vừa bị tóm trước hắn. Cứ như thế Triệu Huy đã bắt được hàng chục ảnh vệ đang lẩn trốn. Bắt xong một vòng, Triệu Huy dừng lại trước mặt hai tên Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương đang quỳ. Triệu Huy chỉ vào lũ ảnh vệ rồi nói: "Hai ông biết bọn họ đúng chứ?" Ma Liêm Vương nói lớn: "Con quỷ, chắc ngươi đã hạ một loại độc vô hình nào đó lên người bọn ta chứ gì." Khôn hồn thì dừng ngay lại và giao hết thuốc giải ra đây. Triệu Huy suy tính: hạ độc vô hình à? Đúng là một cách thức chết người đấy nhỉ. Ma Liêm Vương nói tiếp: nếu không phải độc thì còn là cái gì được nữa, nếu là thứ khác thì phải để lại dấu vết gì đó chứ. Triệu Huy với góc nhìn vua chúa nghĩ, cũng là tự nhiên thôi nhỉ, con người ta càng già và càng lão luyện nhiều kinh nghiệm thì lại càng trở nên bảo thủ với ý kiến của mình. Mấy lão cao thủ già của tà giáo đã được chứng kiến thiên kiếm lưu bao giờ đâu, mà thôi, mình cảm ơn còn không hết, may mà mấy lão ấy chỉ nghĩ đơn giản là độc. Triệu Huy lấy ra thứ gì đó từ trong áo. Lý tổng quản đã dúi thứ này cho mình vì lo mình hay làm việc quá sức, ông ấy nói đây là loại đan dược đắt tiền chỉ giới có chức có quyền mới được dùng. Triệu Huy ném hai viên đan dược lăn đến trước mặt Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương, rồi nghiêm túc vẽ ra một câu chuyện đe dọa. Không ngờ hai ngươi đã nhìn thấu cả rồi, loại độc này cần mất 1 tháng để hấp thụ. Nếu các ngươi không kịp ăn đủ lượng thuốc giải sau 1 tháng bị trúng độc thì chỉ có nước đợi nội tạng nát bét ra rồi chết dục từ bên trong thôi. Ma Liêm Vương sợ sệt nghĩ, biết ngay mà. Độc Tiên Sát Vương sợ hãi nghĩ, đây là cách mấy tên xấu xa hay sử dụng để kiểm soát kẻ địch nhưng cho đối phương thuốc giải ngay thế này. Hai tên này run rẩy đưa tay ra nhặt lấy đan dược. Triệu Huy đe dọa, ăn hay không tùy các ngươi. Vừa dứt câu cả hai tên vội vàng ăn ngay viên đan dược. Ma Liêm Vương hơi cúi đầu nghi ngờ nói, rốt cuộc nhà ngươi muốn gì? Triệu Huy mở lời, đầu tiên, ta muốn lũ ảnh vệ đó sẽ không bao giờ được hé răng về việc này. Lập tức Ma Liêm Vương hai mắt đỏ ngầu nổi sát ý phóng ra một liềm. Mặc dù một liềm này không làm gì được Triệu Huy nhưng so với lũ ảnh vệ thì lại quá xa vời. Một liềm đã trực tiếp hái được 6 cái đầu của mấy tên ảnh vệ. Khung cảnh máu chảy đầu rơi ngay tại trước cửa Tử Lâu làm người xung quanh lo lắng sợ hãi. Triệu Huy ngạc nhiên nói, làm gì vậy hả? Ma Liêm Vương với đoạn dây xích còn vương máu của lũ ảnh vệ tràn ngập sát ý nói, ngươi còn cách nào hay hơn không? Ngươi chết rồi, xuống suối vàng đương nhiên chỉ có thể ngậm miệng thôi. Triệu Huy ra lệnh, quay về Hắc Thiên Liên đi. Nếu còn cần gì nữa ta sẽ gửi thư báo, số thuốc giải còn lại ta cũng sẽ bảo đệ tử các ngươi chuyển cho. Còn dám gây ra chuyện gì dùng beng thì hối không kịp đâu đấy, và cũng đừng nghĩ tới chuyện được gặp đệ tử của mình. Hai lão ta đồng thanh đáp, được. Rồi chúng lập tức quay đầu rời đi. Triệu Huy liếc mắt sang nhìn thấy đám đông vẫn chưa hết hỗn loạn sợ hãi. Nam Cung Tố nói, bọn chúng đúng là lũ ác quỷ đích thực, thật không hiểu nổi Võ Hoàng đang làm gì mà lại để mặc bọn ác ôn này làm cả nữa. Võ Hoàng là người đứng đầu của Liên minh Võ Lâm hiện tại, ngoài ra còn có danh hiệu khác là Thanh Vân chân nhân. Triệu Huy tâm trạng có chút trùng xuống, thương cảm nói, ngay từ khoảnh khắc bọn họ chọn làm ảnh vệ cho Hắc Thiên Liên là đã tự biến mình thành kẻ đứng mũi chịu sào trước Võ Lâm rồi. Dù sao có phải là võ giả hay không, mỗi khi đã dấn thân vào chốn giang hồ thì sao tránh được mệnh trời. Nam Cung Tố nói, nhưng dù sao thì việc bọn họ phải bỏ mạng cũng là trách nhiệm của ngươi, hãy an táng họ cho đàng hoàng. Triệu Huy đáp, vâng, dĩ nhiên rồi. Đột nhiên Nam Cung Tố nghiêm túc hỏi, ngươi có còn là người không vậy? Triệu Huy sượng chân đáp, ý ngài là sao? Nam Cung Tố nói tiếp, võ công của ngươi ấy. Triệu Huy đáp, có lệ. À, Nam Cung Tố suy nghĩ, cứ ngỡ rằng Triệu Huy đã chẳng còn thứ gì có thể khiến ta bất ngờ được nữa. Vậy mà hóa ra lão già này đã lầm. Theo thuyết võ thuật khởi sinh thì từ thuở Hồng Hoang, tại nơi trung tâm của thiên địa có một vật có thể nắm giữ dòng chảy linh khí của đất trời, thứ ấy nằm ngoài tầm hiểu biết của nhân loại, chỉ có thần mới biết được. Ngay cả ta, người được mệnh danh là một trong thất võ tọa, cũng chỉ mơ hồ cảm ứng được thứ ấy, chưa có một lần cảm nhận được rõ ràng. Nhưng nam nhân trẻ tuổi đang đứng trước mặt ta đây lại biết rõ đó là thứ gì. Những ai đã lên đến tuyệt cảnh dùng mắt thường cũng có thể nhìn thấy được dòng chảy cực đại do cậu ấy tạo ra, một dòng khí luân chuyển hỗn loạn không rõ tâm mạch nằm ở đâu. Thứ ấy khiến ta ngạc nhiên tới mức đã hằn sâu trong tâm trí. Ta đã vô cùng kinh ngạc, bởi ngay cả ta cũng chỉ có thể mơ hồ cảm nhận được sự hiện diện của thứ ấy, nhất là còn sau khi đã lên đến tuyệt cảnh hơn 10 năm. Điều đáng nói hơn là dòng chảy hỗn độn ấy không nhắm chính xác vào một điểm hay một người nào mà là toàn bộ một vùng rộng lớn quanh nó. Không thể ngờ ta sống trên đời tới từng này tuổi đầu rồi lại có duyên được chiêm ngưỡng khung cảnh ấy. Nhìn thấu được dòng chảy của vạn vật chẳng phải là điều chỉ thánh thần mới làm được thôi sao? Tiểu tử này không những nhìn thấu được mà còn kết nối nó trong phạm vi toàn bộ khu vực quanh đây nữa, đúng là không thể tưởng tượng nổi. Lẽ nào đây mới là võ thuật đích thực sao? Nam Cung Tố hỏi, Triệu công tử, cậu đã bao giờ nghe nói đến tự nhiên cảnh chưa? Tự nhiên cảnh, cảnh giới cao nhất mà con người có thể đạt được là trạng thái khi tinh, khí, thần của con người đã hoàn toàn hòa làm một thể với thiên địa vạn vật, xóa nhòa ranh giới giữa thánh thần và phàm nhân, giúp con người có thể tận dụng tối đa sức mạnh của tự nhiên với một thân thể bất tử. Trong suốt chiều dài lịch sử giữa võ lâm, chỉ có 3 vị võ giả đạt được tới cảnh giới này, tương truyền họ được mệnh danh là Tam Thần. Triệu Huy cười nói, ha ha, ngài nói gì vậy chứ? Tự nhiên cảnh, trông ta giống thần đến thế sao? Thương Thiên kiếm hiệp Nam Cung Tố trong lòng đầy nghi hoặc hỏi, vậy thứ võ công đó là gì? Bản thân ta và có lẽ người trong cả thiên hạ này đều chưa từng thấy loại võ công ấy bao giờ. Triệu Huy đứng hững hờ tự nhủ, đúng thế, loại võ công này vốn sinh ra từ một ý tưởng ngẫu hứng, do kiếm thần đích thân sáng tạo ra, vậy nên mới được đặt tên là Thiên Địa Tuyệt Đại Kiếm Linh.
Trong quá khứ kiếm thần cũng từng luyện thành bạch nhãn rồi nhưng chắc cú ngài ấy vẫn chưa hiểu nổi mấy công thức vật lý đó. Những công thức đó chỉ có những người từng được học toán học ở thế giới Triệu Huy lúc trước mới có thể hiểu nổi, do đó việc phải bỏ giá trị vector của các công thức động năng vẫn là một khái niệm mà ngay cả kiếm thần vẫn chưa thể lĩnh ngộ được, không thể giấu giếm được nữa. Rồi sau khi học lỏm bao nhiêu tri thức quý giá của người ta, sao mình dám mặt dày tự nhận bản thân là hậu nhân kiếm thần nếu cứ tiếp tục phủ nhận sự tồn tại của ngài ấy chứ? Bỗng nhiên bàn tay Triệu Huy đặt lên trước huyết ngọc, tay cậu ta đạp vào huyết ngọc tạo thành tiếng vừa đủ nghe. Triệu Huy dõng dạc nói, kiếm thần Triệu Thiên đó là quý danh của sư phụ ta. Kiếm thần Thiên là ai chứ? Đó là một trong 3 võ giả huyền thoại mọi thời đại. Trong lịch sử của thời đại này, chỉ có 3 người có chữ thần, đó là võ thần, ma thần và kiếm thần. Hậu nhân của võ thần và ma thần hiện giờ vẫn còn đang sống trên giang hồ, Tư Mã Thế Gia, Thiên Ma Thành. Những hậu nhân chính thống của các vị thần ấy đều có uy danh và thanh thế cực lớn trên giang hồ, được cả giới võ lâm kính trọng. Chỉ có độc kiếm thần, vị thần được cho là thuộc cảnh giới cao nhất trong 3 vị, lại biến mất chẳng hề để lại chút vết tích nào. Nghĩ tới kiếm thần, người ta chỉ nhớ đó là người đàn ông chỉ với đúng một thanh kiếm đã từng trừng sạch sẽ toàn bộ Ám Minh giáo, giáo phái cường đại gấp nhiều lần Thiên Ma giáo. Một mình một kiếm đã dẫm lên hàng ngàn linh hồn, một khi kiếm của ông ấy xuất ra là thân xác trải dài như giải tu la, là giấc mộng mọi kiếm sĩ trong thiên hạ đều hướng tới, là hình mẫu vượt ngoài tầm với của rất nhiều người, một huyền thoại sách sử lưu danh. Nam Cung Tố ông ta hết sức bất ngờ với lời mà Triệu Huy thốt ra, miệng ông ta không kìm được mà hỏi, kiếm thần ư, ngươi không đùa chứ? Vâng, Triệu Huy đáp rất tự nhiên vì dù sao cũng chẳng phải đi lừa đảo. Nam Cung Tố hỏi, vậy chứ mà ngươi gọi là thiên kiếm lưu đó? Triệu Huy gật đầu đáp, phải, đó chính là thứ võ công chỉ duy nhất kiếm thần biết. Triệu Huy thầm nghĩ, thiên kiếm lưu, đoàn kiếm vươn thấu trời xanh, mình từng nghĩ cái tên này quá mức ngạo mạn nhưng giờ thì mình đã hiểu vì là võ công của kiếm thần nên mới vậy. Hai mắt lão Nam Cung Tố trợn tròn không chớp mắt, trong ánh mắt đó vừa là sự ngưỡng mộ, sùng bái, vừa là sự sợ hãi, nói, kiếm thần Triệu Thiên, vậy có lẽ nào ngươi là? Triệu Huy đáp, vâng, ngài ấy là tổ tiên của gia đình ta. Nam Cung Tố lão ta cuối cùng cũng bớt căng thẳng, có lẽ lão vui mừng vì mình đã có quan hệ khá thân thiết với Triệu Huy. Lão cười hô hô nói, nếu là vậy thật thì quả là tin cực kỳ đáng mừng với toàn bộ danh môn chính phái, phải thông báo cáo cho toàn bộ giới võ lâm biết thôi. Với lời đề nghị này của Nam Cung Tố, Triệu Huy nói, tại hạ không hề muốn thế. Thấy nét mặt Triệu Huy không vui, Nam Cung Tố liền hỏi, vì sao nếu liên minh võ lâm biết ngươi là hậu nhân kiếm thần thì ngươi hoàn toàn có thể tự mình đứng ra thành lập một môn phái riêng, chắc chắn sẽ thu hút được rất đông võ giả, chẳng phải đây là cơ hội cho chính phái được hổ mọc thêm cánh sao? Triệu Huy nói, cũng không hẳn, thành lập môn phái có giúp tại hạ kiếm được nhiều tiền hơn điều hành doanh gia Triệu không? Câu hỏi này của Triệu Huy khiến một lão chỉ chăm chú tới võ học như Nam Cung Tố cũng chẳng cho được Triệu Huy một câu trả lời chính xác. Lão đột nhiên thở dài một hơi, nét mặt hết sức nghiêm túc nói, với tư cách là gia chủ của một danh môn thế gia, ta cũng hiểu rõ tầm quan trọng của tiền bạc, nhưng tiền đầu phải tất cả, còn danh dự và lịch sử của dòng tộc. Nhưng mà Triệu Huy lại khác, với ông ta hay thế giới này có lẽ danh dự cao hơn tất cả, nhưng với tư cách là một người mang tưởng hiện đại như Triệu Huy, tiền là trên hết, tiền mới là thứ đỉnh cấp nhất trên thế giới này. Cậu ấy nhớ là ngày cậu ta còn nhỏ, cha mẹ tôi trước đây ngày ngày gây cổ cãi vã nhau cũng chỉ vì chuyện cơm áo gạo tiền, bởi vì nghèo không đủ tiền chữa trị mà mẹ đã phải ra đi mãi mãi trên giường bệnh. Người yêu cũ cũng rời bỏ tôi vì không thể tin tưởng vào lời hứa tương lai của một tên đàn ông tới căn phòng trọ đàng hoàng còn chẳng thuê nổi. Bạn bè gần xa đều lần lượt cắt đứt quan hệ vì tới một bữa nhậu tôi cũng không thể trả nổi. Liệu ai có biết biệt danh trước đây của tôi là gì không? Là cậu chàng dây giày, bởi cứ tới lúc trả tiền đi ăn là tôi lại cúi xuống hí húi buộc dây giày. Liệu có ai hiểu cảm giác được bạn thân mời đi dự tiệc cưới nhưng lại chẳng dám đi không? Có biết cảm giác ấy nhục nhã xấu hổ tới nhường nào không? Phận đàn ông mà tới một bữa nhậu cũng không trả nổi, đã từng ngậm điếu thuốc mua bên vỉa hè trong miệng, lang thang vô định trên đường phố, rơi nước mắt ngậm ngùi tự hỏi mình đang làm cái trò gì thế này. Những người bạn từng kết hôn khi tuổi chỉ mới đầu 2 của tôi trước đây đều có một điểm chung, đó là họ ít nhất thuộc tầng lớp trung lưu trở lên. Ai cũng thế, được bố mẹ chu cấp cho khoảng 20 đến 30 triệu won rồi mới dám cưới. Vậy còn những kẻ học chưa xong đại học đã nợ tới 10 triệu won như tôi thì sao? Lấy vợ sinh con ư? Kiếm được một công việc ổn định đi rồi hẵng mơ tới chuyện đó. Ngày đó, người yêu Triệu Huy đã từng nói với cậu ta rằng, vậy bao giờ thì chúng ta kết hôn đây? Có biết mùi vị phải cố gắng ngó lơ câu hỏi đầy chân thành và ngây thơ của cô bạn gái nó thế nào không? Đi giữa dòng người, Triệu Huy tự hỏi chính mình rằng cậu sẽ có cuộc sống hai vợ chồng nhưng không sinh con, hay thích lối sống độc thân ư? Tất cả đều không phải, bởi đó chỉ là lời biện hộ cho sự nghèo túng mà thôi. Tới cả trong xã hội hiện đại còn tồn tại những điều như vậy thì tại chốn võ lâm hiểm ác này còn kinh khủng ra sao nữa. Triệu Huy lại nhớ đến ngày đầu tiên cậu ta thế giới này, sự nghèo túng của gia đình kéo theo cha bị đánh, mẹ và em gái phải ôm nhau mà khóc, anh trai thì phải tự trách bản thân mình vô dụng bằng cách hành hạ bản thân. Trái với đó là từ nhỏ tới lớn trong một gia tộc thuộc hàng ngũ đại gia tộc trên giang hồ, hưởng hết cẩm y ngọc thực, vinh hoa phú quý như mấy người thì làm sao hiểu được cảm giác đó. Các ngươi sẽ không bao giờ tưởng tượng nổi đồng tiền có thể biến con người ta trở nên hèn mọn hoặc thậm chí vô nhân tính đến mức nào. Các ngươi sẽ không bao giờ hiểu được, chỉ có tôi là có lẽ sẽ mãi bị suy nghĩ này cắm rễ sâu trong lòng. Tuy nhiều nỗi lòng là thế nhưng Triệu Huy chưa từng kể cho ai, cậu ta vẫn ngày ngày làm việc chăm chỉ để có được hôm nay. Thấy bộ dạng quyết tâm của Triệu Huy, Nam Cung Tố mặc dù không đành lòng nhưng cũng phải chịu. Lão nói, xem ra ngươi đã thích thì ta muốn khuyên can cũng không được rồi nhỉ. Thôi ta về đây, khi nào đội binh sĩ đã sẵn sàng rồi thì ta sẽ gửi thư báo ngươi. Nói xong lão quay người bước đi. Triệu Huy cũng chẳng nói thêm điều gì với lão nữa,
Tại phòng làm việc của Triệu Huy tại Hợp Phì, trong một chiếc bàn đang có tận 11 người tính cả Triệu Huy, cậu ta lúc này ngồi giữa hai bên nói giờ sẽ là tiết mục giới thiệu thành viên mới. Triệu Huy nhìn về phía Diêm Thường Lộc và Trần Gia Huệ của Hắc Thiên Liên nói, đây lần lượt từ phải sang là hai vị Diêm Thường Lộc và Trần Gia Huệ. Tên Diêm Thường Lộc thì còn bình thường chứ cái Trần Gia Huệ cứ để thả tóc trông như con ngáo ý. Nhìn bộ dạng của cô ta làm cho tổng quản lý cùng một số người khác mới đến cảm thấy buồn nôn. Triệu Huy mặt bất lực nói, cô không buộc cái tóc lên cho gọn gàng được à, ít nhất trông cũng phải tươm tất sạch sẽ tí cho giống người bình thường chứ, để tóc rũ rượi thế dọa mọi người chết khiếp rồi kìa. Trần Gia Huệ cô ta hai tay đan nhẹ vào nhau, miệng nở nụ cười như mấy con cương thi hỏi, lẽ nào người thích người buộc tóc hả? Nếu là người khác thì Triệu Huy có thể chấp nhận được chứ nhưng riêng đàn bà này cậu ta liền lắc đầu lia lịa vội vàng nói, điếu phải thế nhưng buộc lên thì dễ chịu hơn còn gì. Trần Gia Huệ nói, không hề, từ bé ta đã để kiểu tóc này rồi. Câu trả lời này của Triệu Huy cũng chẳng biết nói gì, đúng kiểu bất lực. Lúc này, trong căn phòng đó, Tuyết Hiền tiểu thư đi đến, cô ấy xuất hiện với mái tóc trắng dài, mặc bộ quần áo màu đen mà trước đó Triệu Huy đã chọn. Với thân hình và nét mặt của cô ấy, mấy người trong phòng đều bị cái đẹp đó làm cho siêu lòng. Trương Nhất Long cái mũi của cậu ta đỏ ửng, mắt cứ ngắm nhìn mà chẳng thèm nháy mắt một cái. Tên Diêm Thường Lộc thì không kìm được mà thốt, vãi chưởng. Có lẽ hai con người đó lần đầu thấy được vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành như thế này. Tả Khâu Vân và Trương Hổ thì giữ được hình tượng hơn chút vì dù sao họ cũng là thiếu chủ của một thế gia nhưng cũng chỉ là hơn đám người mê gái kia chút ít. Trái ngược hoàn toàn với cánh nam nhân, trong đây chỉ có Trần Gia Huệ là nữ nhân nên khi cô ta nhìn thấy ánh mắt mọi người nhìn Tuyết Hiền, như vậy có chút không vui rồi mái tóc của Trần Gia Huệ bỗng bay phấp phới khi cô ta buộc tóc lên, một vẻ đẹp hoàn toàn khác, nếu xét ở thành Hợp Phì thì Trần Gia Huệ cũng thuộc dạng mỹ nhân chứ đùa. Trần Gia Huệ nói vừa lòng mấy người chưa? Triệu Huy đáp. Rồi ngay lập tức cậu ta hướng tay Tuyết Hiền đang đứng bên cạnh mình nói, còn cô nương đây là Tuyết Hiền tiểu thư tới từ Bắc Hải. Vừa mới nhắc đến hai chữ Bắc Hải, Trương Hổ cùng Khâu Vân nhắng hết cả lên, Trương Hổ có chút cau có. Triệu Huy lập tức nói, thôi nào đã mấy trăm năm trôi qua rồi các ngươi thủ lâu nhớ dai vãi, đây là chỗ làm ăn, công tư minh bạch không lẫn lộn, rõ chưa lẽ nào các ngươi định đuổi người ta đi à? Lời của Triệu Huy có sức nói ngàn cân, đứa nào mà không nghe thì chỉ có ăn đánh thôi. Trương Hổ gật đầu giới thiệu, tại hạ tên Nam Cung Trương Hổ. Tả Khâu Vân cũng giới thiệu tên mình. Đối lập, Trương Nhất Long tươi cười nói, ha ha, bổn thiếu gia đây là Trương Nhất Long, rất hân hạnh được gặp tiểu thư. Diêm Thường Lộc miệng cũng ấp úng nói, còn ta là Diêm Thường Lộc. Trong những người ở đây, Tuyết Hiền chú ý đến cơ thể Trương Nhất Long bởi vì những đường cơ nổi bật trên cơ thể của cậu ta làm cho Tuyết Hiền cảm thấy có chút ngột ngạt. Sau khi giới thiệu tên tuổi xong, Triệu Huy nói, Hiền tiểu thư, cô ngồi đi, bắt đầu cuộc họp rồi nói rồi. Triệu Huy liền bày ra một tấm bản đồ phác thảo những tòa tương đối đồ sộ. Triệu Huy nói hiện giờ việc cấp thiết đầu tiên phải làm chính là xây dựng cơ sở kinh doanh của doanh gia Triệu trải khắp nơi trên hồ Bà Dương, ta đã lựa ra sẵn vài vị trí đắc địa rồi. Là mấy dấu đỏ trên bản đồ ấy, ai có ý kiến đóng góp nào không? Tổng quản lý là người mở lời đầu tiên, lão hỏi, quy hoạch khác hẳn ở Hợp Phì nhỉ, tại sao thế? Triệu Huy liền giải thích, là bởi vì ở hồ Bà Dương không cần xây dựng kho trữ băng, mỗi cơ sở ta sẽ cho xây một phòng lạnh nhỏ, khi nào cần dùng băng thì đích thân Hiền tiểu thư sẽ đến làm. Mấy người khác lúc này mới ồ với lên vì vui sướng. Tổng quản lý vui mừng nói, vậy thì sẽ tiết kiệm được một khoản lớn chi phí, vừa hay ngân khố của chúng ta sắp cạn. Mất công lão già này lo nghĩ bấy lâu nay rồi. Lão Lý bỗng phát hiện ra thứ gì đó trong tấm bản đồ này. Lão chỉ tay vào một chấm đỏ trịnh trọng nói, có điều ta nghĩ vị trí này không thuận lợi cho lắm, nơi này gần dịch trạm quá. Giải thích chút thì dịch trạm là nhà chứa ngựa chuyển phát công văn giữa triều đình với địa phương và làm nơi nghỉ dọc đường của quan chức. Nếu chọn chỗ này thì 9 phần 10 phải xô sát đôi chút với quan lại ở đó. Vừa mới bắt đầu đã gây tiếng xấu như vậy thì thật không nên. Lời góp ý của lão Lý, Triệu Huy cũng phải suy nghĩ đôi chút về vấn đề lão nói. Tả Khâu Vân nói, cái đó đơn giản mà. Trương Nhất Long hỏi, đại ca lo nghĩ gì vậy chứ? Thấy hai tên này khá tự tin cho nên Triệu Huy cũng hỏi ý kiến chúng, các ngươi có giải pháp nào sao? Trương Nhất Long chỉ tay lên bản đồ nói, tất cả những chấm đỏ trên bản đồ đều là đất của ta đúng không? Cả bên cảng này cũng là của phe ta. Một dịch trạm muốn hoạt động được phải dựa trên điều kiện tiên quyết là có sự cho phép của quan lại địa phương và khu vực đó có bến cảng. Nên nếu chúng ta bịa đại một lý do nào đó rồi đóng cửa bến cảng khoảng đôi 3 tháng thì trạm dịch đó sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chuyển đi thôi. Triệu Huy nghe xong liền hai mắt tròn xoe chẳng biết nghĩ cái gì, cậu ta liền quay ra hỏi Khâu Vân, vậy còn giải pháp Khâu Vân huynh muốn đề xuất là gì? Tả Khâu Vân muốn nói gì đó nhưng cậu ta không thể thốt lên lời, rồi bỗng nhiên Khâu Vân quay sang Trương Nhất Long nói to, huynh là thứ quái gở gì vậy hả? Nhìn bộ dạng lúng túng lại có chút thẹn lòng của Tả Khâu Vân khiến cho Triệu Huy cũng phải hết lòng cả ngợi Trương Nhất Long. Triệu Huy thầm nhủ, có khi nào giờ mình gọi cậu ta là Gia Cát Nhất Long lại hợp hơn ấy nhỉ? Nếu từ đầu Trương Nhất Long đã được nuôi nấng và dạy dỗ trong một thế gia thuộc chính phái thì không biết bây giờ đã trở thành một nhân vật tầm cỡ mức nào. Tuy chưa được chứng kiến hết tiềm lực của Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân, nhưng mình có thể khẳng định rằng Trương Nhất Long hữu dụng hơn hai tên đó nhiều, ẩn đằng sau đống cơ bắp quá khổ ấy là một trí tuệ phi thường. Trái ngược với hoàn toàn suy nghĩ của Triệu Huy, Tả Khâu Vân có chút kinh ngạc. Cậu ta nghĩ, vừa mới liếc qua tấm bản đồ, đồ sộ của hồ Bà Dương mà đã nảy ra được ý tưởng như vậy là một việc không hề dễ, đến cả người đã nghiên cứu binh thư và địa lý hơn 10 năm trời như mình mà vẫn còn bị vấn đề này làm khó. Sau khi mọi người không đưa ra ý kiến gì, ngầm hiểu rằng họ lựa chọn ý kiến của Trương Nhất Long, Triệu Huy ngồi chính diện nói, tốt lắm, vậy đầu tiên chúng ta sẽ lo vụ bến cảng trước.
Trước tiên cứ nghe theo kế hoạch Nhất Long vừa trình bày đi, và nhớ rằng chuyện liên quan đến vận tải doanh gia Triệu thế này là tuyệt mật. Tiếp theo, Lý tổng quản bỗng hỏi, bản thiết kế này là của bên thợ luyện thép đúng không? Triệu Huy gật đầu đáp, chính xác. Triệu Huy liên tưởng đến một tòa biệt viện với hàng chục tầng, các tầng lại có nhà nhỏ giống như ký túc xá hồi Triệu Huy còn đi học. Cậu ta nói thay vì cột trụ bằng gỗ chúng ta sẽ dùng thép để dựng toàn bộ cột trụ, cách tiến trình thì như trước đây tận dụng mọi cách và mọi thứ ta có để tạo ra được một cột trụ bằng thép kiên cố nhất, vững chắc nhất, chịu đựng được trọng lượng khổng lồ. Ông bảo tất cả các thiết phường hãy tập trung vào nghiên cứu cái này nhé. Lý tổng quản có chút không chắc hỏi lại, cột trụ bằng thép ư? Vậy trọng lượng mà chúng ta đang nói đến ở đây là bao nhiêu? Triệu Huy nói ít nhất 6 tấn. Lý tổng quản nghe xong trong đầu cứ mường tượng, tận 6 tấn mà chỉ có một cái cột thép chống đỡ thôi ư? Chắc là lão ta chưa thấy cột thép nó nặng như nào nên còn nghi ngờ là điều dễ hiểu. Lão hỏi, cho ta mạn phép hỏi, rốt cuộc ngài định xây cái gì vậy? Triệu Huy mặt đầy tự tin cùng nhiệt huyết nói, đáng lẽ cho tới khi làm xong cột thép thì chuyện này vẫn là tuyệt mật, nhưng nôm na là ta định xây dựng một tòa nhà cao hơn 10 tầng. Ui, lời của Triệu Huy vừa mới nói ra thôi mà cảm đám đều đứng ngồi không yên, nét mặt hoảng hốt thốt, 10 tầng, cao hơn 10 tầng lầu, sao có thể chứ? Một thế kỷ trước, vị kiến trúc sư già Mộ Dung Dư Học đã được ca tụng là bậc thầy kiến trúc của thời đại. Với công trình kiến trúc mà ông ta đã dành tâm huyết cả đời để hoàn thành là tòa lầu cao 6 tầng xây dựng suốt 7 năm dòng dã. Lý tổng quản nói, có thể nếu dùng sắt thép để xây dựng giường cột thì có khả năng, nhưng chúng ta sẽ lấy kinh phí ở đâu ra chứ? Và hơn hết là ở đây đâu có sẵn vị nào là kiến trúc sư đệ nhất Trung Nguyên hay bậc thầy của thời đại đâu. Bỗng nhiên Tả Khâu Vân liền bày ra bộ dáng coi thường, ánh mắt nhìn mấy con kiến trong thiên hạ nói, đệ nhất Trung Nguyên ư? Khẳng định chắc nịch như vậy ngay trước mặt người nhà Gia Cát là vô cùng khiếm nhã đấy. Lý tổng quản biết lời của mình động chạm đến thế gia, khuôn mặt Lý tổng quản toát mồ hôi vội nói, A Sinh công tử thứ lỗi. Để không để mọi người căng thẳng vì mấy chuyện còn con này, Triệu Huy cười ha ha nói, ông nói vậy trước mặt thiếu chủ nhà Gia Cát là không hay rồi, tuyên bố vậy là sai lắm đấy nhé, phải thử mới biết được chứ. Lý tổng quản chấp tay hành lễ tạ tội với Tả Khâu Vân, mong ngài lượng thứ, ta không hay theo dõi giang hồ nên không biết ngài là thiếu chủ nhà Gia Cát. Triệu Huy hướng tổng quản nói, còn về kế hoạch thì ông không cần phải lo, Gia Cát thiếu gia cũng đang hợp tác giúp đỡ chúng ta đấy rồi, ông sẽ được chiêm ngưỡng thế nào là bản thiết kế đỉnh cao nhất. Bỗng cánh tay Lý tổng quản run rẩy chỉ lên tấm bản đồ trước mặt, ông ấy chỉ vô một góc phần dưới tấm bản đồ, miệng hỏi, có điều không phải chỉ một tòa thôi hả? Triệu Huy liền nhe răng cười nói, hiện giờ ta mới có kế hoạch nghe xây 20 tòa thôi. Lý tổng quản nghe xong liền giật bắn người, hả, sao cơ? 20 tòa lầu cao hơn 10 tầng, nội việc xây được một tòa thôi đã là phi thường lắm rồi, hơn nữa chỉ đúc một cột trụ thép thôi cũng đã tốn số tiền rất lớn, mà còn xây dựng nhiều vậy thì không biết phải bao nhiêu cột mới đủ đây, tính sơ sơ đã là hơn 100 cột trụ rồi. Lý tổng quản cúi đầu, nét mặt có chút kinh hãi, nghĩ, không thể tưởng tượng nổi chúng ta sẽ phải bỏ ra số bạc lớn chừng nào đây mà mới tính có mỗi tiền xây dựng cột thôi đấy tận 10 tòa liền. Lý tổng quản hỏi, ta đã chuẩn bị xong số vốn cần thiết chưa? Thấy mặt lão Lý có chút lo lắng, Triệu Huy tự tin nói, yên tâm, ta đây đã có kế hoạch cả rồi. Lão Lý suy nghĩ, chắc chắn là bằng cách nào đó mà ngài ấy sẽ kiếm được đủ số bạc cần chi thôi, có điều giờ mình cũng e dè chẳng dám hỏi là lấy nguồn tiền ở đâu ra nữa. Tả Khâu Vân bên đột nhiên hỏi, liệu Hắc Thiên Liên sẽ thật sự chấp nhận bỏ ra cho ta số bạc lớn như vậy sao? Vừa nghe cái tên Hắc Thiên Liên mà lão Lý như nghe sấm đánh bên tai, trong thiên hạ ai chẳng biết Hắc Thiên Liên mà lại lần này còn là lấy tiền của bọn chúng đi đầu tư thì đúng là quá sốc. Triệu Huy nói, không chấp nhận thì còn làm sao được nữa, chúng có gánh được hậu quả đâu mà đòi, cần thì ta chạy đến tận nơi đòi nợ thành chủ bên đó cũng được nhé. Tả Khâu Vân cũng khó hiểu, hỏi thành chủ luôn á, nhưng mà tại sao? Triệu Huy liền nhếch miệng, con mắt đầy dã tâm, ngón tay cái chỉ xuống dưới biểu thị thành chủ thì cũng chỉ nằm dưới chân cậu ta mà thôi, nói, thành chủ thành Giang Tây là một người họ hàng gần của Hoàng Nghĩa Hiền, một người nhà bên ngoại của Hoàng Thái Hậu thuộc Hoàng thất, dù cho có là Hắc Thiên Liên hay thành chủ thành Giang Tây thì cũng đều chung một ruột đi ăn cắp thuốc súng và đại bác trái phép trong kho vũ khí của triều đình cả thôi, muốn xuống thì kéo cả hai cùng xuống. Nghe xong mà Trương Hổ và Khâu Vân cũng bắt đầu thấy sợ con người Triệu Huy luôn đó. Tiện thể đang đề cập đến vấn đề này, ta muốn nói luôn, tên hoàng đế ngu ngục hiện giờ đang là quân chủ của cả vùng Trung Nguyên, nên nếu chúng ta đe dọa rằng sẽ cùng nổi dậy chống lại hoàng đế, liệu bọn chúng còn dám làm gì được nữa? Lời Triệu Huy vừa dứt, lão Lý đã hốt hoảng nói, ngu ngục ư? Ngài đang nói về thiên tử đó? Triệu Huy bình tĩnh đáp, chức trách bổn phận vốn là của mình mà lại không làm nổi bật thì hoặc là bị hạ bệ hoặc là bị đâm sau lưng, kể cả có là thiên tử cũng không ngoại lệ. Nếu là hoàng đế thực thụ có ai lại để phe cánh của Hoàng Thái Hậu lộng hành như thế, không phải biết đường mà kiểm soát. Chưa kịp nói hết câu, Trương Hổ đã nhanh chóng bịt miệng Triệu Huy. Trương Hổ nói, mở đây có nhiều tai mắt lắm đấy. Sau khi Trương Hổ thả bàn tay mình ra, Triệu Huy chẳng hề lo lắng tới những lời mình nói lúc trước mà cậu ta nở nụ cười hết sức quái dị, trong giọng chứa đầy hàm ý. Triệu Huy, ta đây đối đãi với hạ nhân như người nhà, không biết liệu có kẻ phản bội nào đang ngồi trong căn phòng này không nhỉ? Kết cục ra sao chắc kẻ đó cũng tự biết. Mấy người trong đây ai đấy cũng đều sợ Triệu Huy nên chẳng dám nói câu gì, có lẽ họ biết nếu mình thật sự phản bội Triệu Huy thì có lấy mạng mà trả thôi. Triệu Huy cuộn tròn tấm bản đồ nói, rồi vào việc thôi, cầm lấy bản thiết kế đi đã này. Một người trong số đó liền đứng dậy, ông ta cầm lấy tấm bản đồ trên tay Triệu Huy, trước khi đi còn hỏi, ngài có còn muốn thêm hay sửa chi tiết gì nữa không à? Triệu Huy nói, chiều dài, độ rộng và trọng lượng có thể thay đổi nhưng phải giữ nguyên kết cấu của nó sao cho chống chịu được ít nhất 6 tấn đổ lên, nghe rõ chưa? Tên hạ nhân kia liền gật đầu đáp lại, nghe rất rõ rồi ạ. Sau khi giao nhiệm vụ của bước đầu trong việc xây tòa lâu cho hạ nhân kia ngồi trước đám người ở đây, Triệu Huy nét mặt nghiêm túc,
Giọng đanh thép trước tiên mọi người đi tới nơi mình được phân công và gửi lại báo cáo về vật tư vật liệu cần thiết cho Lý đại nhân. Cuộc họp kết thúc ở đây. Cả đám cùng hô lớn, rõ, tiếng rõ vang lên như lời khẳng định cho sự thành công sau này của Triệu Huy cùng với những người có mặt tại đây. Tại Hắc Thiên Liên, ở Dược Vương Đường, bên cạnh cửa vào đang có 2 tên thị vệ đang đứng canh giữ ở đó. 2 tên thị vệ đó khi vừa nhìn thấy Độc Tiên Sát Vương với Ma Liêm Vương liền cung kính chào hỏi bái kiến đại nhân. Ma Liêm Vương ông ta nói lớn, Dược Vương ngươi có trong đó không? Dược Vương từ bên trong đi ra, nét mặt hết sức bình tĩnh, có lẽ như ông ta đã chứng kiến cảnh này quá nhiều lần rồi. Dược Vương nói chật, nhà ngươi lại tự đi gây rối rồi tự phát rồi lên à? Huyết bảo đan vẫn chưa hoàn thiện đâu, mời về cho lần sau hãng tới. Ta đã bảo là khi nào xong ta sẽ gửi thư báo cho ngươi rồi cơ mà. Ma Liêm Vương liền tiến sát gần Dược Vương nói nhỏ, bọn ta chúng phải độc vô hình rồi. Lời của Ma Liêm Vương liền khiến Dược Vương cảm thấy khó hiểu, ông ta thầm nghĩ, độc vô hình ư? Lẽ nào là thứ kỹ thuật bào chế đan dược đã thất truyền từ lâu trên giang hồ đó sao lại còn có kẻ đã sử dụng độc ấy lên người hắn? Tuy suy nghĩ là vậy nhưng nét mặt Dược Vương có chút khó coi, ông ta nói, chắc người già quá nên lẫn rồi chứ, loại độc dược đó đã biến mất cả trăm năm có lẽ rồi mà. Độc Tiên Sát Vương bên cạnh vội nói, nét mặt hết sức khẩn trương, không đâu, cả hai bọn ta đều đã nếm thử triệu chứng của loại độc đó rồi, thậm chí bọn ta còn uống thuốc giải cho nửa tháng nữa luôn rồi. Dược Vương nghe xong liền mắng, ngu xuẩn, hai người bị kẻ địch nắm thóp rồi. Bị mắng nhưng chúng chẳng tức giận, Ma Liêm Vương khẩn cầu Dược Vương, mau chế giải dược giúp bọn ta đi. Dược Vương tức giận nói, bộ não các ngươi thoái hóa hết cả rồi à? Giải dược của một loại độc hiếm như vậy tưởng muốn tìm là tìm được luôn sao? Từ từ để ta bắt mạch thử đã. Rồi ông ta liền sờ lấy cổ tay của Ma Liêm Vương. Sau một hồi quan sát, Dược Vương nói, kỳ kinh bát mạch và 12 kinh lạc trong cơ thể các ngươi vẫn bình thường mà ta nghĩ có lẽ nội công của các ngươi đã tăng tiến lên chút đỉnh rồi đấy, thấy sức sống vẫn bừng bừng lắm. Dạo này mới tìm được loại tiên dược nào mới à? Thấy cái lão này nói toàn thứ đâu đâu khiến Ma Liêm Vương hết sức tức giận. Ma Liêm Vương liền mắng, lão già óc lợn, lão có hiểu từ vô hình có nghĩa gì không thế? Nghĩa là nó là một loại độc không hề có triệu chứng gì cả nhưng lại từ từ dẫn người ta đến gần Quỷ Môn Quan, đường đường là Dược Vương mà lại không hiểu điều căn bản thế à? Những lời của Ma Liêm Vương khiến Dược Vương chẳng nói gì thêm, lão suy tính một chút rồi tự nhủ, thì hắn ta nói cũng có lý, tuy nhiên trên đời này làm gì có loại độc nào lại không có chút triệu chứng cơ chứ, vốn mục đích chế ra độc là để gây hại có cơ thể con người mà, dù độc đó có nhẹ thế nào đi nữa thì không gây ra ảnh hưởng chút gì đến kỳ kinh bát mạch là điều bất khả thi, làm gì có loại độc nào như vậy. Ma Liêm Vương nói lớn, bọn ta đều chắc chắn là đã bị trúng độc rồi và chỉ có thể nằm im chờ chết, lúc đó bọn ta thậm chí còn không cử động nổi. Độc Sát Tiên Vương ông ta nghĩ lại cảnh tượng những người xung quanh đều gục ngã hết mà không nhúc nhích nổi khiến ông ta ớn lạnh. Độc Tiên Sát Vương nói, là một loại độc cực kỳ mạnh, tất cả những người đứng xung quanh bọn ta đều ngất lịm cả đi, ta sống tới nay từng này tuổi rồi vẫn chưa chứng kiến thứ gì tàn độc như thế. Dược Vương hỏi, ban nãy hai người vừa nói đã uống giải dược tạm thời cho nửa tháng đúng không? Ừ, Ma Liêm Vương đáp. Dược Vương suy nghĩ nói, thế thì chưa chắc đấy đã là giải dược đâu. Gì cơ? Ma Liêm Vương bất ngờ thốt lên. Dược Vương giải thích, nếu các ngươi đã chắc chắn loại độc đó là vô hình và sẽ không gây ra bất kỳ một biểu hiện nào trên cơ thể kể cả ở kỳ kinh bát mạch, thì cả Ma Liêm Vương và Độc Tiên Sát Vương hỏi. Dược Vương nhấn mạnh, thì chỉ có là bộ não thôi, độc vô hình tấn công lên bộ não đột nhiên lại có sức sống và minh mẫn đến kỳ lạ. Vẫn chưa hiểu à? Nói đến vậy rồi mà tên Ma Liêm Vương vẫn cau có mặt mày hỏi, rốt cuộc ý ngươi là sao hả? Dược Vương nói, là cái thuốc giải mà hai ngươi đã ăn thật chất lại là một loại độc khác khiến các ngươi hồi quang phản chiếu. Hồi quang phản chiếu ư? Nghe lời này từ Dược Vương khiến hai lão già kia cảm thấy lạnh sống lưng. Hai lão già giết người không chớp mắt đang cảm nhận cái chết cận kề khiến hai lão sợ hãi. Độc Tiên Sát Vương cắn răng hỏi, ý ngươi là sao? Nhưng hiện giờ bọn ta vẫn đang rất khỏe mạnh mà. Không có thuốc giải nào giải được loại độc tấn công lên não bộ. Tuy xưa từng có duy nhất một trường hợp một cao thủ đã dùng chân khí đạo dẫn thuật chữa khỏi cho người khác bằng cách đốt cháy thứ độc đã ăn vào não, nhưng di chứng để lại là khí huyết suy yếu và tóc chuyển trắng suốt đời. Dược Vương nhìn bộ dạng sầu não liền thở dài nói, một kẻ hóa rồ sau khi thoát chết trong gang tấc thì sao có thể gọi là người được. Ma Liêm Vương và Độc Sát Tiên Vương như sắp khóc đến nơi rồi, giọng nói cũng run rẩy ấp a ấp úng. Đừng có nhìn bọn ta kiểu đó, đừng làm như bọn ta đã chết rồi thế, nghĩ cách đi. Dược Vương trịnh trọng nói, ta chỉ nói được có một điều này thôi, thứ giải dược mà các ngươi đã ăn thật ra là một loại độc khác, tạm thời khiến các ngươi khỏe mạnh hơn thôi, hy vọng duy nhất chỉ có thể trông chờ vào lòng nhân từ của kẻ đã hạ độc các ngươi. Lòng nhân từ? Đám người Hắc Thiên Liên chúng là ai cơ chứ, nhưng giờ chúng phải cầu xin lòng nhân từ của kẻ khác, đúng là trò đùa mà. Luật bất thành văn cho tất cả những người dùng độc dược đó là luôn thủ sẵn thuốc giải trong người, bởi có thể sẽ có lúc lầm lỡ nào đó họ tự bơm thuốc độc vào người chính mình. Nếu quay lại tìm kẻ đã hạ độc, có khi hắn lại có thuốc giải đấy, mà kể cả không có thì hắn cũng sẽ biết cách chữa trị cho hai người. Ma Liêm Vương với Độc Sát Tiên Vương nhìn nhau cắn răng mà chửi, mẹ kiếp, vậy là rốt cục mạng sống của chúng ta vẫn nằm trong tay tên oát đó. Dược Vương cảm thán nói, mà rốt cuộc là kẻ nào làm vậy? Đó là độc vô hình đấy, thực sự rất khó tin, người của Đường gia à? Hay là kẻ nào bên độc cốc? Ma Liêm Vương khó chịu nói, lão già này bị thối tai à? Bọn ta đã bảo không biết mà, đừng bảo là ngươi định lan chuyện này đi khắp làng trên xóm dưới đấy. Dược Vương khinh bỉ nói, trừ khi bị thần kinh, còn đâu làm gì có ai thèm tới gặp lão già như ta. Ma Liêm Vương tặc lưỡi. TSK. Hôm sau vào buổi 1 sáng như mọi bình thường, ánh năng bắt đầu chiếu sáng lên Gia Cát Thế Gia. Tại thư phòng, gia chủ của Gia Cát Thế Gia, Gia Cát Nghĩa Hiền đang ngồi tĩnh tâm tại đây.
Đột nhiên một người hầu xuất hiện cung kính nói: "Bẩm đại nhân, thiếu gia tới gặp ngài ạ." Gia Cát Nghĩa hiền đáp: "Cho nó vào." Anh trai của Tả Khâu Vân chính là Gia Cát Anh và là con trai của gia chủ Gia Cát Thế gia. Gia Cát Anh tiến vào hành lễ nói: "Cha." Gia Cát Nghĩa hiền nói: "Có chuyện gì?" Gia Cát Anh đưa ra một tờ giấy rồi nói: "Là chuyện về Un à?" Gia Cát Nghĩa hiền tò mò nói: "Un?" Rồi Gia Cát Nghĩa hiền đón lấy tờ giấy mở ra rồi đọc. Gia Cát Nghĩa hiền thầm nghĩ, từ lúc trở thành thanh tra đến giờ, nó đột nhiên bắt đầu tự mình hành động, không thèm ngó ngàng gì đến các lệnh liên minh võ lâm ban xuống nữa. Đột nhiên Gia Cát Nghĩa hiền bị sốc thốt lên: "Gì thế này?" Ông tức giận đập bàn nghĩ, nếu giờ nó chịu xin lỗi và hứa sẽ quay về sớm nhất có thể thì may ra còn cứu vãn được. Nhưng chuyện gì thế này, làm ta điên đầu sắp chết vì bỗng dưng xin thôi chứ còn chưa đủ, giờ nó lại còn muốn mượn thêm 20.000 lượng vàng nữa ư? 20.000 lượng vàng là số tiền cả gia tộc ta gộp lại cả năm mới kiếm được đấy, vậy mà giờ nó lại còn muốn đem đầu tư cho doanh gia Triệu, chuyện làm ăn của nhà Nam Cung. Tuy đã có liên minh để mắt tới họ nhưng thế quái nào nó lại muốn đầu tư cho lũ khốn Nam Cung đó chứ? Gia Cát Anh sốt sắng nói: "Cha, người cho con đọc thử được không ạ?" Gia Cát Nghĩa hiền nhẹ nhàng đưa cho Gia Cát Anh để đọc. Gia Cát Anh bị bất ngờ với nội dung trong thư thốt lên: "Tiểu tử này mất trí rồi, cha, con sẽ tới An Huy lôi Un về đây ngay." Gia Cát Nghĩa hiền lấy lại bình tĩnh nói: "Cứ ngồi xuống trước đã." Rồi ông sắp xếp lại suy nghĩ: "Từ xưa đến nay, ta chưa bao giờ thấy nó tỏ ra hứng thú với thứ gì ngoại trừ việc học và kỹ thuật xây dựng ra cả. Một đứa trẻ tính tình như vậy mà lại chịu từ chức thanh tra ở liên minh, chỉ để gia nhập vào doanh gia Triệu với Nam Cung Thế gia. Thân là cha nó, ta biết nó không phải kiểu người hành động không có lý do." Ông mở lời hỏi con trai: "Ngươi có nhớ sau đại hội võ lâm, Un đã nói gì với chúng ta không?" Gia Cát Anh nhanh nhảu đáp: "Ý người là cái người tên Triệu Huy đó ạ." Ông nói: "Chính xác, chính là con rồng đang ẩn mình mà Un từng đề cập đến ấy." Ông phân tích: "Ngoa Long An Huy, đứa con trai út của ta đã nói rằng tên ấy ở một đẳng cấp hoàn toàn khác so với tất cả những người mà nó từng gặp, cả về võ công, trí tuệ hay cầm kỳ thi họa, một cao thủ ở hầu hết mọi lĩnh vực." Gia Cát Anh đáp: "Thật vô lý, thanh niên ở độ tuổi của thằng bé thường thích thú với những điều mới lạ. Có lẽ đây là lần đầu tiên nó thấy có người sở hữu những thứ nó không có nên mới nói vậy thôi, chứ nghe chẳng khác nào phóng đại cả." Gia Cát Nghĩa hiền nói tiếp: "Nhưng thằng nhóc lại bỏ nhà đi lần nữa để gặp tên đó, tuy Un vốn là đứa lý trí hơn người, không thể nào mà tự dưng nó lại gây ra nhiều rắc rối như thế được." Gia Cát Anh nghĩ lại nói: Gia Cát Nghĩa hiền nói: "Ta lệnh cho người đi xem thử xem tên Triệu Huy đó là nhân vật như thế nào." Gia Cát Anh lập tức đáp: "Tuân lệnh, thưa cha, con sẽ sắp xếp đi ngay." Gia Cát Nghĩa hiền nói: "Ta sẽ dặn tổng quản cho ngươi chút vàng làm kinh phí đi đường." Gia Cát Anh ngạc nhiên nói: "Cha à?" Gia Cát Nghĩa hiền nhẹ bén nói: "Người đàn ông trẻ tuổi tên Triệu Huy đó đã nắm giữ trong tay huyết mạch kinh tế cả hợp phì chỉ trong vỏn vẹn vài năm. Ngươi hãy quan sát xem tên thương nhân ấy liệu có danh xứng với thực, rồi việc có nên đầu tư hay không sẽ do ngươi quyết, không can dự đến Un." Gia Cát Anh nhận lấy trọng trách hành lễ đáp: "Con đã hiểu, thưa cha." Cũng lúc này tại tổng bộ Hắc Thiên Liên, ánh nắng đang chiếu sáng từng tòa lâu. Tại chính điện, Lý Khương Cảnh hỏi thuộc hạ: "Tên đeo mặt nạ quỷ đó lại tới đây nữa à?" Một ảnh vệ đang quỳ ở dưới đáp: "Đúng vậy, thưa giáo chủ, và cũng giống lần trước, lần này hắn ta vẫn tới một mình ạ." Lý Khương Cảnh thở dài: Rồi nghĩ, ta cũng đến là kinh ngạc với mức độ gan to bằng trời này của hắn, ra vào Hắc Thiên Liên cứ tự nhiên như ở nhà." Lý Khương Cảnh chất vấn: "Lũ ám vệ Hắc môn lại không phát giác ra sự hiện diện của hắn nữa à?" Ảnh vệ đáp: "Đúng thế ạ." Lý Khương Cảnh với ánh nhìn như muốn trừng mắt chết tên ảnh vệ nói: "Vậy cho hắn vào." Ảnh vệ lập tức đáp: "Rõ, thưa giáo chủ." Một thời gian ngắn sau, Triệu Huy đi tới nhưng vẫn mang một chiếc mặt nạ ác quỷ để che giấu danh tính. Triệu Huy hống hách nói: "Hú, dạo này ngươi khỏe không?" Lý Khương Cảnh nghĩ, chẳng thay đổi gì cả, vẫn cái giọng điệu sặc mùi châm biếm đó. Rồi hắn nói: "Hỏi thừa, dám kháy ta nữa là đầu ngươi không còn nguyên vẹn trên cổ đâu." Triệu Huy vẫn với thái độ cợt nhả cười nói: "Ô kìa, cùng là dân làm ăn với nhau, tội gì phải căng thế, chẳng bao lâu nữa mà đồ đạc vật dụng của doanh gia bọn ta sẽ được dọn tới đây. Tụi ta hóng lấy cổ phần của ngươi lắm rồi đấy." Lý Khương Cảnh hai mắt đỏ ngầu đe dọa rằng: "Lần sau nhớ tuân thủ đúng quy củ khi vào đây, muốn đến muốn đi phải thư gửi rõ ràng với ám vệ ở Hắc môn, được cho phép rồi hãng bước vào đây." Triệu Huy thản nhiên nói: "Ôi ta chịu thôi, muốn xác định danh tính thì phải bỏ mặt nạ ra, mà ta lại chẳng có ý muốn bỏ ra chút nào cả." Lý Khương Cảnh tức giận vào trạng thái xuất thần đe dọa: "Ngươi tưởng bổn tọa không tháo nổi cái mặt nạ rẻ rách đó của ngươi già?" Triệu Huy bình tĩnh nói: "Ta tưởng cái này ta đã bảo ngươi rồi chứ nhỉ, rằng mỗi lần muốn ghé qua nơi này, ta đều bố trí sẵn một vệ binh túc trực để gửi thư khẩn tới hoàng cung, nếu trong vòng 2 canh giờ mà ta không trở ra, tin tức sẽ được truyền tới tai hoàng đế ngay lập tức." Lý Khương Cảnh bình tĩnh lại hỏi: "Lần này ngươi lại muốn gì?" Triệu Huy thản nhiên nói: "Đằng ấy cho tụi này mượn 100 lượng vàng nha. Ngươi cũng đã biết rồi đấy, bọn ta cho vay nhiều quá nên giờ thiếu tiền trầm trọng, yên tâm, sau này sẽ không chia thiếu phần lãi suất nào cho ngươi đâu." Những thuộc hạ xung quanh lập tức phản ứng chửi thề: "Tên này bị điên à? Thứ não lợn vô liêm sỉ." Triệu Huy nói tiếp: "Sao thế? Các ngươi sẽ được lợi nhiều lắm từ doanh gia của bọn ta đấy, cứ coi như số tiền này là vốn đầu tư trước đi. Nếu mà vung tay hào phóng thì chắc chắn tiền lãi sẽ còn hậu hĩnh hơn nhiều." Lý Khương Cảnh nghiêm mặt nói: "Ám thiên sát." Trên trần nhà của chính điện lập tức xuất hiện một bóng đen quỷ dị từ từ rớt xuống đất, rồi xuất hiện một người. Người này đáp: "Có thuộc hạ." Ám thiên sát được người đời mệnh danh là cái bóng của giáo chủ Hắc Thiên Liên, là cánh tay phải ngầm của giáo chủ. Trên thiên hạ còn có lời đồn rằng thậm chí ngay cả Thiết Quyền Vương, kẻ đứng đầu bát đế cũng phải e dè cái bóng này mấy phần. Lý Khương Cảnh ra lệnh: "Triệu hồi đặc sát quỷ linh đội tới đây."
phong tỏa toàn bộ khu vực bến cảng và ngăn không cho dù chỉ là một con ruồi lọt lên phía bắc. Ám Thiên Sát đáp: rõ, thưa giáo chủ. Nhìn thấy Lý Khương Cảnh đang tràn đầy sát ý, hai mắt đen kịt từ từ rút kiếm ra. Triệu Huy điềm tĩnh nói: ngươi tính giết ta đấy ư? Triệu Huy thở dài tặc lưỡi: ha, TSK. Triệu Huy lập tức bước vào trạng thái xuất thần. Tỏa nội công áp chế cả chính điện nói: bộ ngươi nghĩ rằng ta có bản lĩnh bước được vào đây mà lại không có bản lĩnh quay trở ra à? Triệu Huy thi triển Thiên Kiếm Lưu, Thiên Địa Tuyệt Đại Kiếm Linh. Triệu Huy chỉ đứng im phát ra nội công đánh bay những kẻ xung quanh và dùng nội lực áp chế như trọng lực đang ép thẳng chúng xuống đất. Trừ Lý Khương Cảnh và một số thuộc hạ có thể miễn cưỡng đứng được thì tất cả những người khác đều quỳ sụp xuống đất, người ôm đầu người gục ngã, tiếng la hét hoang mang tràn ngập căn phòng. Triệu Huy thầm nghĩ, lúc ở khách điếm cũng vậy, cả ở đây cũng thế, sao mình toàn bị dồn vào bước đường phải để lộ ra năng lực thật ra vậy. Vốn mình nghĩ chỉ cần vài biện pháp đe dọa là được rồi chứ ai ngờ lão già này lại phát lệnh lập tức phong tỏa toàn bộ các cảng như vậy. Bộ ông nghe tôi nói một tí thì chết hả? Lý Khương Cảnh đang run rẩy sợ hãi với cảnh tượng trước mắt, cảm thán, cái quái. Rồi hắn thầm nghĩ, vậy ra thủ phạm lần đó không phải Nam Cung mà chính là tên nhãi mặt nạ quỷ này ư? Rốt cuộc tình huống này là thế nào vậy? Muốn duy trì thế đứng vững vàng thôi cũng đã khó rồi, đây thực sự được coi là võ công sao? Chỉ có hai khả năng duy nhất, một là tà thuật của Tây Bội Đạo, hai là nhiếp hồn thuật của Thiên Ma Thần. Hai chiêu thức này chỉ là thủ thuật còn con giúp thôi miên và gây ảo giác cho kẻ địch. Nhưng ta lại không hề thấy chóng mặt, tim cũng không đập nhanh nên có thể chắc chắn đây không phải thủ thuật. Sự uy áp này không nuốt mất công lực của ta, nhưng cũng không đồng nghĩa với việc ta có thể thoải mái sử dụng sức mạnh. Mỗi khi ta cố muốn cử động là lại có một thứ ngoại lực vô hình nào đó gây sức ép lên cơ thể ta, khiến mọi nỗ lực đều trở nên vô nghĩa, cứ như thể có quỷ hiện hình vậy. Lần duy nhất ta từng phải trải qua cảm giác áp bức khủng khiếp thế này là hồi ý niệm còn chưa vững vàng. Nói cách khác, trong tình cảnh hiện tại chỉ còn mỗi ta, người duy nhất đã đạt tới siêu tuyệt cảnh và có ý niệm vững vàng là còn đứng được thôi. Hẳn những kẻ còn lại đang không hiểu lý do tại sao mình lại quỳ rạp xuống nền đất. Những tên thuộc hạ bò lê trên đất lan truyền cho nhau: là độc đấy, độc chết người. Lý Khương Cảnh vội vã nói: không, đây không phải. Chưa chờ hắn nói hết câu, Triệu Huy lập tức lấy đan dược ra ném vào mồm hắn trước khi hắn kịp ngậm miệng hay nói hết. Lý Khương Cảnh còn chưa hiểu gì thì đã lập tức nuốt rồi. Hắn ngạc nhiên kêu u một tiếng. Triệu Huy lạnh lùng đe dọa: thuốc giải đấy, nếu muốn thuộc hạ mình cũng được uống thuốc giải thì tốt hơn hết nên nghe theo lời ta nói đi. Lý Khương Cảnh nhận ra ý đồ Triệu Huy vội nói: đừng tin hắn, toàn là lời xảo biện cả. Không phải độc, chuyện này không phải do độc đâu. Thuộc hạ đang quỳ ở dưới không một ai tin tưởng lời của Lý Khương Cảnh cả, cũng đúng thôi vì đây là Hắc Thiên Liên. Những thuộc hạ oán hận tức giận đỏ mắt như muốn giết luôn giáo chủ, nói với nhau: lão giáo chủ lòng lang dạ sói này vẫn không thèm để ý tới hàng ngàn thuộc hạ đang bị trúng độc, tính mạng đang ngàn cân treo sợi tóc mà vẫn vô tâm phát lệnh tấn công ư? Phải rồi, lão đã được ăn thuốc giải rồi cơ mà, nên đâu thèm để ý gì đến chúng ta nữa. Lý Khương Cảnh nhìn ra thuộc hạ đang nói gì nghĩ gì, tức giận nghĩ: lũ súc sinh này. Triệu Huy cười nham hiểm nghĩ: đổi lại nếu nơi này thuộc quyền tiếp quản của Nam Cung thế gia thì chỉ cần một khẩu lệnh của gia chủ thôi, các binh sĩ sẽ đồng loạt xông lên với sĩ khí hừng hực trong ánh mắt rồi. Đây chính là hạn chế của tà giáo, một tập hợp của những con người đến vì tư lợi, một giáo phái nơi mà quyền kiểm soát hoàn toàn nằm dưới sự phân tầng về sức mạnh. Hắc Thiên Liên, mà yếu tố dễ đổ vỡ nhất của những giáo phái như vậy chính là niềm tin vào thần. Đối với những người này, niềm tin không bắt nguồn từ chữ tín, chữ tình hay lòng trung thành như bình thường mà chỉ thuần túy bắt nguồn từ tiền. Vậy nên khi cái lợi ích để bấu víu vào ấy không còn nữa, những giáo phái như vậy sẽ rất dễ đứng trên bờ vực sụp đổ. Triệu Huy làm chủ cuộc chơi tự tin ung dung nói: lẽ nào đến giờ ngươi vẫn nghĩ ta không thể chiếm luôn nhà kho của Hắc Thiên Liên ư? Mạng của ngươi đang nằm trong tay ta đấy. Lý Khương Cảnh không thể phản bác, thầm nghĩ: tên xảo quyệt, dù ta có thăm dò bao nhiêu lần đi nữa thì dòng khí và vẻ quả quyết của tên khốn này đều như tiềm tàng một sức mạnh vừa trang nghiêm vừa tôn quý vậy. Thứ khí chất riêng biệt chỉ thấy được trên người lũ võ giả chính đạo ấy, vậy mà lời nói và hành động của tên này lại có vẻ mưu mô xảo quyệt còn hơn cả giáo chủ ma giáo. Lý Khương Cảnh không biết được rằng Triệu Huy như thế này là đã có sự rèn luyện của tư bản bóc lột ở thế giới hiện đại. Triệu Huy giơ tay chào quay ngươi bỏ đi, nói thật, giờ mà ta muốn giết tất cả thuộc hạ của ngươi thì ngươi cũng chẳng làm gì được đâu, thôi cáo tử. Lý Khương Cảnh vội hét lớn: đứng lại. Triệu Huy dửng rung quay đầu nói: hở, làm sao nữa? Lý Khương Cảnh khó xử nói: 10 vạn lượng vàng nhiều quá. Triệu Huy giận dữ nói: lại sàm ngôn gì nữa thế? Chỉ tính riêng số tiền các ngươi chèn ép các hộ kinh doanh trên hồ Bà Dương đã lên tới 3 vạn lượng một năm rồi. Tưởng ta không biết à? Chưa kể số thuế ăn chặn của các thương nhân và tiêu cục cũng đã được tận 5 vạn lượng, và mỗi lần mất mùa, các ngươi còn thu thêm về tận 13 vạn lượng buôn bán thóc gạo nữa. 10 vạn lượng khác đến từ việc đánh bắt hải sản, thêm 7 vạn phí hàng hải đi lại của thuyền bè trên hồ Bà Dương. Đấy là còn chưa kể đến số lợi nhuận kết xù tận 40 vạn lượng thu được từ các sòng bạc, kỹ viện, phố hoa quanh đây. Tận 40 vạn lượng vàng đấy, đống tiền chết tiệt ấy còn mẹ nó lấy ở đâu ra? Còn cả thu nhập cứng từ việc môi giới thông tin là tận 80 vạn lượng vàng nữa. Lũ khốn kiếp, các ngươi còn kêu ca gì hả? Thực sự không đảo ra nổi 10 vạn lượng ư? Lý Khương Cảnh vội vàng thanh minh: nhưng chẳng phải tất cả những nguồn thu đó đều đã bị ngươi cắt phẳng đi rồi sao? Thu kém hơn cho, giờ ta còn biết làm thế nào? Triệu Huy nhẹ nhàng rút ra một tờ giấy từ áo nói: vẫn lý do lý chấu quá nhỉ? Triệu Huy đưa ra tờ giấy rồi chỉ thẳng mặt Lý Khương Cảnh nói: vậy thì 3 vạn lượng lợi nhuận từ chăn nuôi thu về hàng năm, 3 vạn lượng khai thác khoáng sản và 3 vạn lượng khác từ việc tổ chức yến hội lễ lạt mỗi năm thì sao? Các ngươi còn có cả chiến thuật đầu tư phân phối diện rộng thế này cơ mà, tiền thu vào túi chắc không chỉ dừng ở hai chữ đáng kể nữa rồi nhỉ? Lý Khương Cảnh giật thót ấp úng nói:
Cái đó, không chờ Lý Khương Cảnh giải thích, Triệu Huy tiếp tục lập luận, chẳng lẽ sự giàu có thịnh vượng của Hắc Thiên Liên chỉ nằm trong mỗi mấy cái nhà kho đó thôi sao? Ngươi nghĩ ta ngu chắc? Giấu cũng kỹ quá nhỉ, có muốn ta liệt kê tiếp không? Hoàng thúc của nhà vua, Chu Kinh. Lý Khương Cảnh lập tức cắt lời, dừng lại và đưa tay dùng nội công cách âm Triệu Huy và hắn. Triệu Huy bình tĩnh nghĩ, chậc, khí mặc à, vậy có nghĩa điều mình vừa định nói là bí mật lão không thể để lộ chứ gì. Lý Khương Cảnh đưa tay ra hiệu nói, ta đồng ý số tiền đó, 10 vạn lượng vàng, nhưng Triệu Huy quay ngoắt đầu đi hướng khác, lão ta lo lắng nghĩ, không thể nào, tên khốn này. Và đúng như hắn nghĩ, Triệu Huy đã nắm được điểm yếu của lão. Triệu Huy tự tin đưa 3 ngón tay ra rồi nói tiếp, này thương lượng cái đó mới là bước đầu cuộc đàm phán thôi nhé, về phần thuốc giải thì vị hoàng thúc đó đã mà thôi, không nói ra thì hơn. Dù sao thì, vật đổi sao rời, lòng dạ con người cũng dễ đổi thay lắm, bổn ra đây đổi ý rồi. 30 vạn lượng, Lý Khương Cảnh tự vấn, 30 vạn lượng là tận một nửa thu nhập hàng năm của Hắc Thiên Liên. Vốn dĩ để như cũ thì tổn thất đó cũng đáng kể lắm rồi, hắn thở dài một tiếng, ha, rồi lại nghĩ, mà trước tiên, cần phải ngay lập tức bịt cái miệng hắn đang muốn tiếp tục lải nhải chuyện hoàng thúc của hoàng đế đã. Lý Khương Cảnh cắn răng đứt ruột đáp, ta đồng ý, đưa ta thuốc giải đi. Triệu Huy cười tươi sau lớp mặt nạ nói, ui trời, 30 vạn lượng khổng lồ như thế ngươi còn đồng ý cho ta cơ mà, nên mấy viên thuốc giải này có là gì, bổn ra đây sẵn lòng. Rồi Triệu Huy lấy thuốc giải từ trong áo vung tay ném ra cho những tên thuộc hạ Hắc Thiên Liên đang quỳ dưới đất, lũ thuộc hạ vội vàng uống luôn không nghĩ gì. Triệu Huy lạnh lùng đe dọa, đợt thuốc này đủ cho các ngươi chống đỡ trong 2 tuần tới, cố mà tự cầm cự đi. Lý Khương Cảnh liếc nhìn thuộc hạ nói, tổng quản cung kính đáp, có thuộc hạ. Lão ta ra lệnh, hạ lệnh rút 30 vạn lượng vàng ra khỏi ngân khố. Tổng quản đáp, rõ. Lý Khương Cảnh nói tiếp, vậy còn đống bảo vật đáng giá 30 vạn lượng của đại bộ doanh gia Triệu thì sao? Triệu Huy nói, à, có chứ, ta sẽ giao lại đầy đủ cho các ngươi mà, có yêu cầu gì cụ thể không? Lý Khương Cảnh nghiêm trọng nói, trước tiên, ta muốn lấy tất cả chỗ vũ khí doanh gia Triệu làm ra với giá tổng 5 vạn lượng vàng. Triệu Huy như đoán ra gì đó nói, thế thì khó rồi đấy. Triệu Huy nghĩ, nếu là số lượng vũ khí với giá lên tới 5 vạn lượng thì phải tương đương với nguồn cung khí giới cả một năm trời cho tổng bộ quân đội tỉnh An Huy. Tuồn nhiều vũ khí như vậy cho Hắc Thiên Liên có khác nào giúp bọn chúng hổ mọc thêm cánh? Hơn nữa, chiếu theo tình hình hiện tại, những người thợ lành nghề nhất của doanh gia Triệu phần lớn đều đã dồn về khu vực Hồ Bà Dương, nên số còn lại sẽ không thể đáp ứng một đơn hàng khổng lồ như vậy. Triệu Huy ra điều kiện, đổi lại, ta đề nghị sẽ là toàn quyền quản lý tử lâu cao cấp nhất của doanh gia Triệu trong vòng 1 năm. Thế nào? Hãy thử tự mình trải nghiệm xem ngành công nghiệp thực phẩm có thể sinh lời béo bở tới mức nào đi. Lý Khương Cảnh thắc mắc, toàn quyền quản lý? Triệu Huy giơ ngón tay ra xua xua nói, lại tính lùa ta nữa đấy hả? Ta đã đề xuất rồi thì các ngươi cứ chấp thuận đi, miễn là quyết định của các ngươi thực sự đáng giá, thì trên cương vị là người làm ăn, ta cũng sẽ dốc hết lòng đối đãi. Lý Khương Cảnh tức giận trợn mắt nhìn Triệu Huy nói, muốn tiếp tục ăn nói chơi cháo thì cứ nói đi, tên tiểu tử trơ chẽn. Triệu Huy thản nhiên cười nói, nhưng ta hết hứng rồi. Một thời gian sau, tại Hồ Bà Dương, ánh nắng sớm đang nhẹ nhàng ôm lấy mặt hồ, tử lâu cạnh Hồ Bà Dương vẫn đang ồn ào tấp nập. Triệu Huy tính toán lại những gì đã xảy ra. Khoảng thời gian đó, mình cũng đã dính vào kha khá phi vụ rắc rối. Các thương nhân trên Hồ Bà Dương ban đầu vẫn hơi bảo thủ nên thi thoảng vẫn xảy ra tranh chấp đó đây. Có điều, từ sau khi tới thăm Hắc Thiên Liên một chuyến xong thì mọi chuyện lại suôn sẻ hẳn. Sau khi lấy được số vốn 30 vạn lượng vàng, mình đã ngay lập tức mua thuyền chuyên chở các quặng sắt. Có thể nói Triệu Huy đã gần như trên cơ một bậc nhờ nắm trong tay thuốc giải, nên đã có thể thoải mái sai khiến thuộc hạ dưới trướng Thiết Quyền Vương giúp giảm thiểu đáng kể chi phí thuê lao động tay chân. Khi đã ổn định được nguồn cung nguyên liệu, một công xưởng đúc sắt rộng lớn cuối cùng cũng được thành lập bên Hồ Bà Dương. Bị choáng ngợp bởi quy mô quá rộng lớn của công xưởng, tuần phủ Giang Tây thậm chí còn dẫn theo cả dàn quân lính tới tận nơi. Tuy nhiên, cuối cùng đã bị miệng lưỡi dẻo quẹo của Triệu Huy đảo khách thành chủ, nói trắng ra là nắm thóp luôn mặt tối của tuần phủ. Người dân Hồ Bà Dương lần đầu thấy vẻ mặt tuần phủ của họ chuyển thành trắng bệch mà như nhìn thấy ma. Một lần nữa, họ lại thấm thía hơn rằng thế lực của doanh gia Triệu ở đây đang khủng bố như thế nào. Hắc Thiên hội đã làm cách nào để dễ dàng kiểm soát được cả kẻ đứng đầu Giang Tây như thế chứ? Khi thủ tục mua bán đất của doanh gia Triệu đã xong xuôi, hàng quán cũng bắt đầu mọc lên như nấm, bởi vốn thương hiệu của doanh gia Triệu đã nổi rền rền ở Hồ Bà Dương. Khách điếm nước tiếng với thứ trà ướp lạnh mang hương thơm ngọt dịu sảng khói, đi đôi với món mì lạnh cùng nước dùng hải sản độc quyền, vị thơm ngon đặc trưng của trà lạnh. Món bánh kẹp thịt heo 6 lớp và nhiều món ăn đặc trưng khác của Tử lâu nổi tiếng nhất doanh gia Triệu khiến thực khách cảm nhận được hương vị mãn nguyện lan tỏa đến từng đầu ngón chân. Như thể ẩm thực đến từ thế giới khác vậy, cả mùi hương cay nồng the mát của món rượu đặc trưng được trưng cất từ hầm rượu của doanh gia Triệu cũng vô cùng được lòng người dân. Được mệnh danh là ở xa Nam Trượng vẫn còn lưu hương, và trên hết, thứ gợi trí tò mò của mọi người nhất chính là cỗ xe ngựa Thiên Vân này. Ngoài xưởng chế tác sắt ra, doanh gia cũng còn mở thêm cả cửa hàng kinh doanh các loại quặng. Một số lượng đông đảo các thương lái, thương buôn tầng lớp thượng lưu, thậm chí cả các quan chức cấp cao giàu có cũng đều cho người tới hỏi mua loại xe ngựa ấy. Dần dần, toàn bộ khu vực Hồ Bà Dương đều đã trở nên hài hòa sung túc. Tại chi nhánh doanh gia Triệu gần Hồ Bà Dương, Triệu Huy đang bàn chuyện cùng Tả Khâu Vân và Nam Cung Trường Hồ. Tổng quản đã đưa đến tin Ngân Thệ đoàn đoàn chủ đã xuất hiện gần doanh gia Triệu. Triệu Huy mở lời, ngươi nói đoàn chủ của Ngân Thệ đoàn đã xuất đầu lộ diện rồi ư? Ngân Thệ đoàn là một cơ quan đầu não bí mật của Liên minh chính phái. Triệu Huy thầm nghĩ, thế mà lúc mình tìm sống tìm chết thì lại chẳng chịu ló mặt ra lấy một chút, giờ tự dưng khi mọi chuyện đã đâu vào đấy rồi mới tìm đến tận cửa. Ngay vào thời điểm khởi nghiệp đầu mối mới của doanh gia Triệu à? Lý tổng quản Dưỡng Thành lo lắng nói,
ta nên làm sao bây giờ? Có nên lờ vị đó đi luôn không? Triệu Huy nham hiểm cười nhếch khóe miệng nói, nhưng đâu có lý do gì để làm vậy đâu, đúng chứ? Mời người vào đây. Tả Khâu Vân lo lắng nghĩ, đang hợp tác chia lợi nhuận với Hắc Thiên Liên trên đất của bọn họ, mà huynh ấy vẫn còn thản nhiên chào đón Ngân Thệ Đoàn đến tận nơi thế này được hả? Lý tổng quản cúi đầu đáp, lão phu đã hiểu, ta sẽ dẫn người vào đây ngay. Một lúc sau một người đàn ông cao ráo buộc tóc đuôi ngựa dáng vẻ trang nghiêm uy nghiêm tiến vào. Tả Khâu Vân hành lễ nói, thanh tra của Liên, à không, tại hạ Gia Cát Vân, người của Gia Cát thế gia xin nghênh tiếp đại nhân. Người đàn ông gật đầu nhẹ rồi nói, ta là đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn. Rồi liếc nhìn Triệu Huy nói, ngươi có phải là Triệu Huy, đại diện của đại bộ doanh gia Triệu hiện tại không? Triệu Huy từ tốn đáp, đúng là ta. Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn tung ra một sợi dây thừng ném thẳng về phía Triệu Huy nhằm trói Triệu Huy nói lớn, vậy thì Ngân Thệ Đoàn chủ ta xin được phép thực thi nhiệm vụ rà soát ngay tại đây. Triệu Huy, với tư cách là đại diện doanh gia Triệu, hãy nhận lấy dấu đỏ này của liên minh. Triệu Huy lập tức đưa tay ra nắm lấy sợi dây không để sợi dây trói mình. Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn sửng sốt nghĩ, hắn ta dùng tay không mà lại chặn được Ngân Phụng Cương Sách ư? Triệu Huy nghiêm mặt có chút tức giận nói, nào nào, tại hạ đâu phải tên bất hảo tà phái nào đâu nhỉ, sao đại nhân tự dưng lại hành động đường đột thế? Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn tay cầm một đầu dây của Ngân Phụng Cương Sách nói, hôm nay ta tới đây để điều tra về việc người của Hắc Thiên Liên lại đang nắm quyền điều hành chuỗi cửa hàng lớn đứng tên của doanh gia Triệu. Liên minh ta đã có điều luật rõ rành chính tà không chung đường, vậy nên các ngươi tốt hơn hết nên hợp tác điều tra với bọn ta đi. Tả Khâu Vân và Nam Cung Trương Hổ đứng cạnh Triệu Huy sửng sốt bàng hoàng không nói nên lời. Triệu Huy cau mày suy nghĩ, chính tà không chung đường ư? Nói vậy tức là bảo chính phái và tà giáo không thể có mối kết giao nào quá sâu sắc, chứ đừng nói là có giao hảo làm ăn. Triệu Huy thả Ngân Phụng Cương Sách ra thở dài nói, trời đất, nhưng sao luật lệ riêng của liên minh lại áp lên một hộ kinh doanh cá nhân là sao? Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn cười hiếm ác nói hay lắm, vậy ý ngươi là đang phủ nhận Nam Cung thế gia không hề đi theo chính đạo sao? Triệu Huy nghe xong lập tức câu có mặt mày nghiêm trọng nhìn đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn. Tả Khâu Vân lập tức can thiệp nói đỡ, đợi đã, ngài hiểu nhầm ý định thực sự của gia chủ bọn ta rồi, đó chỉ là miếng mồi độc mang ra để dụ Hắc Thiên Liên thôi, còn mục đích thực sự của bọn ta là. Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn giơ tay ra hiệu đừng nói nữa rồi cắt ngang, ta không có nhu cầu biết mục đích thực sự của các ngươi là gì, ta chỉ biết là hiện tại các ngươi và bọn chúng đang chia sẻ lợi nhuận với nhau thôi. Nam Cung Trương Hổ lập tức giải thích, ta là Nam Cung Trương Hổ, người của Nam Cung thế gia đây, không phải bọn ta chối bỏ việc là một phần của liên minh, nhưng hình như có hiểu nhầm gì ở đây rồi. Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn nghiêm mặt nói, hiểu nhầm? Nam Cung Trương Hổ giải thích, doanh gia Triệu đã hoàn toàn phá hủy tất cả những kho hàng của Hắc Thiên Liên, thổi bay một phần lớn những phương tiện kiếm tiền của bọn chúng. Không chỉ vậy mà doanh gia Triệu còn cướp được thêm tận 300.000 lượng vàng từ bọn chúng nữa, đâu có gì là gây hại cho liên minh đâu. Ta thấy chẳng phải còn đang đưa liên minh vào thế có lợi đó sao? Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn nở một nụ cười khinh bỉ nói, xem tiểu kiếm chủ của Nam Cung thế gia bàn chuyện tiền bạc làm ăn thành thạo thế nào kìa, có vẻ như đại thiếu gia cũng đã trở thành một thương nhân thực thụ rồi nhỉ? Chính xác là như vậy rồi. Nam Cung Trương Hổ bị khiêu khích tức giận thẳng thừng vận nội công đáp trả, thôi ngay, nếu như ngươi còn cố tính chỗ mũi vào chuyện danh dự của tam đại gia tộc thì ta sẽ không thèm nể mặt nữa đâu. Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn nóng máu vận nội công mãnh liệt hơn Nam Cung Trương Hổ nhiều lần nói, dạo gần đây Nam Cung thế gia cứ có những hành vi muốn chống phá lại tôn ti trật tư của liên minh vậy nhỉ? Triệu Huy giơ tay ngăn cản Nam Cung Trương Hổ rồi nói, Ngân Thệ đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn dừng vận nội công chèn ép nói đi. Triệu Huy mạnh mẽ thẳng thắn đáp trả, hãy dừng ngay việc cứ áp thước đo quy chuẩn đạo đức một cách kỳ cục lên chuyện làm ăn của thương nhân đi, và biết đường thì mong ngài về ngay khi bọn ta còn đang nói đàng hoàng. Bản thân ta hiện giờ hoàn toàn không phải là thành viên liên minh, và cũng không hề có ý định đó trong tương lai. Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn lạnh lùng nói, lời vừa rồi của ngươi vào trong tai ta nghe chẳng khác nào lời tuyên bố Nam Cung thế gia muốn được tước bỏ danh hiệu ngũ đại gia tộc. Triệu Huy cũng chẳng kém nói lại, doanh gia Triệu hoạt động hoàn toàn độc lập, cứ một câu không nhắc tới Nam Cung thế gia thì ngài ngứa mồm à? Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn nói, ta hiểu rồi, vậy là ngươi vẫn nhất quyết cứng đầu như thế, ngươi vẫn không hiểu ý nghĩa việc chống đối người thi hành công vụ của liên minh là gì rồi nhỉ? Ngân chủ Thệ Ngân Đoàn đe dọa, vào ngay cái khoảnh khắc ngươi tỏ vẻ muốn chống đối ấy, là ngươi và Nam Cung thế gia đã bị cả ngũ đại gia tộc lẫn thập đại giáo phái coi như kẻ thù rồi. Mọi mối giao hảo lẫn tương trợ giữa các ngươi và bọn họ đều sẽ bị cắt đứt, kéo theo đó là danh tiếng tù sốc không phanh. Nếu minh chủ Võ Lâm đưa ra pháp quyết, thậm chí các ngươi sẽ còn phải đối mặt với cơn thịnh nộ diệt môn. Triệu Huy nghiến răng nói, đứng trước nguy cơ diệt môn chỉ vì không chịu nghe lời các ngươi một lần thôi à? Thực sự định động tay giết người đấy à? Triệu Huy không nén giận nữa mà đe dọa ngược lại, cứ thử mà xem, ta sẽ dồn hết tất cả tiền tài sức lực của doanh gia Triệu để chống đối đến cùng. Ta chỉ chấp nhận đối đầu dưới lập trường của một thương nhân, không có danh môn thế gia nào dính líu ở đây hết, nhưng ta đảm bảo sẽ có ít nhất 2 vị đại tướng đứng cùng phe ta, và nếu suôn sẻ thì ngay cả hoàng tộc cũng sẽ có động thái can dự. Ngươi có dám tin không? Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn không nói gì. Triệu Huy dõng dạc nói lớn, cứ thử điều tra rõ mối quan hệ giữa quan quân An Huy và doanh gia Triệu bọn ta mà xem, mà không cần đến cái đó thì vốn doanh gia bọn ta cũng đã xây dựng được một chỗ đứng khá vững chắc cho mình tại đất Giang Tây rồi. Bộ ngươi không hay biết chút gì sao? Nếu như Ngân Thệ Đoàn là một tổ chức quyền lực với mạng lưới tình báo lớn mạnh như vậy thì phải thu thập được rất nhiều thông tin về ta rồi mới phải chứ. Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân thấy Triệu Huy kích động thì bàng hoàng nghĩ, huynh ấy trực tiếp uy hiếp Ngân Thệ Đoàn như vậy ư? Triệu Huy không áp chế được tự tức giận và để lộ ra niềm tin kiên định khẳng khái không sợ gì. Đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn thầm nghĩ, cảm giác này, gã thương nhân này tỏa ra một vẻ kiên định rõ rệt mà chỉ những người có lòng quyết tâm cực độ mới có,
Có lẽ nào là tên đeo mặt nạ nham hiểm ở Hắc Thiên Liên hôm đó lại chính là chủ nhân doanh gia Triệu Huy này không? Triệu Huy lập tức vào trạng thái xuất thần, tập trung vào đôi mắt rồi nghĩ, cảm giác này chẳng phải là cảm giác về bước sóng mà mình từng cảm nhận được đâu đó trước đây sao? Lúc này trong mắt Triệu Huy nhìn cuộc sống xung quanh chỉ toàn dãy số toán học cũng như nhìn đoàn chủ Ngân Thệ Đoàn và cảm thấy rằng mình đã từng thấy người có bước sóng này. Triệu Huy dẫn dắt nói, "Ô, ấn tượng đấy." Thầm nghĩ, khá là chắc kèo, bước sóng mang sức mạnh nội tại đặc biệt này. Đại lượng vector giống ý như trong vật lý này, mình từng trải nghiệm cảm giác này trước đây rồi. Rồi Triệu Huy nhìn như chắc chắn lắm, chỉ thẳng mặt rồi nói, "Vậy hóa ra đó là ngươi à?" Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn nói, "Tự dưng lại nói nhảm gì vậy?" Triệu Huy cười lớn nói, "Ui cha cha, liên minh chính phái đúng là đỉnh thật chứ, nhưng mà nhỡ bị phát hiện ra thì ngươi tính làm sao đây hả? Bọn chúng sẽ gửi thẳng những thuộc hạ không ngoan xuống dưới âm phủ luôn đấy." "Ha ha, bộ liên minh võ lâm không oán hờn gì ngươi luôn sao?" "Hả?" Ám Thiên Sát đại nhân, Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân nghệt mặt ra nói, "Ám Thiên Sát, ai vậy?" Đoàn chủ Thệ Ngân Đoàn hay còn gọi là Ám Thiên Sát của Hắc Thiên Liên lo lắng không nói nên lời, nuốt nước bọt. Liên minh chính phái đã lên kế hoạch kỹ càng hơn 10 năm nhằm cấy một mầm mống gián điệp vào trong tổ chức Hắc Thiên Liên. Sau hàng ngàn lượt thăm dò qua lại, phải nguy trang vô cùng kỹ lưỡng và đặt cược biết bao tính mạnh, cuối cùng họ cũng đã thành công tạo ra một nhân vật mang danh Ám Thiên Sát, đồng thời thành công có được lòng trung thành của Ám Thiên Sát và lừa dối hắn ta. Ám Thiên Sát thầm nghĩ, đây chính là bí mật tuyệt mật nhất cuộc đời một võ sư, nếu lỡ như chuyện Ám Thiên Sát chính là Ngân Thệ Đoàn chủ bị lộ ra ngoài, thì không chỉ bản thân hắn ta sẽ gặp nguy hiểm mà ngay cả danh tiếng và tầm ảnh hưởng của liên minh cũng sẽ bị hoen ố theo, tới cả sự tồn tại của Ngân Thệ Đoàn cũng sẽ bị đe dọa. Nhưng điều kỳ lạ hơn cả là, thứ nội công pháp mà mình đang đạt tới đỉnh cao là một loại võ thuật cổ ra đời từ tận kỷ nguyên trước, do tổ tiên của Sigma tiên gia, một trong bát gia thuốc ma đạo thiên sáng tạo ra, và vốn thứ công pháp này không hề được truyền lại kể cả trong nội bộ dòng tộc. Vậy thì làm sao lại có người có thể nhận ra nó được chứ? Rốt cuộc kẻ đang đứng trước mặt mình có lai lịch thế nào vậy? Triệu Huy quan sát rồi nói, trình độ của ngươi coi bộ cũng khá đấy, bởi chiêu thức ngươi đang dùng để chọi lại ta không phải mấy ngón võ công tầm thường đâu đâu cũng thấy. Tả Khâu Vân tò mò hỏi, Ám Thiên Sát là ai vậy huynh? Triệu Huy nhẹ nhàng giải thích, các ngươi không ai biết gì à? Hắn là một tên cao thủ ngầm được chính tay liên minh chính phái âm thầm huấn luyện, vốn dĩ trước đây tên đó là kẻ được toàn bộ liên minh tin tưởng và đặt kỳ vọng nhất cho tới khi hắn phản bội họ đi theo Hắc Thiên Liên. Nói xong Triệu Huy thắc mắc nói, mà từ từ, nếu Ám Thiên Sát hiện tại chính là Ngân Thệ Đoàn chủ, thì chẳng phải liên minh chính phái cũng đã biết trước sự tồn tại của Kế Lục Liên rồi hay sao? Ôi trời đất, càng ngày càng thú vị hơn rồi đấy. Tả Khâu Vân ngạc nhiên nói lớn với Ám Thiên Sát, thật vậy ư? Trả lời ta đi. Ám Thiên Sát không nói gì. Tả Khâu Vân tối sầm mặt mũi, nhận ra bí mật đen tối, thầm nghĩ, nói vậy khác nào bảo rằng liên minh dù đã biết trước mưu đồ của Hắc Thiên Liên nhưng vẫn cứ cử mình tới Nam Cung thế gia ư? Triệu Huy kiên định nói, nếu như mật danh Ám Thiên Sát bị lộ ra ngoài thì khỏi phải nói, lũ bọ Hắc Thiên Liên đó chắc chắn sẽ phải quỳ lạy khóc cha than mẹ dưới gối ta. Liệu có nên đưa vụ việc này ra thẳng chiến trường luôn không? Ý ngươi thế nào? Ám Thiên Sát đôi mắt đỏ ngầu chỉ nhìn chằm chằm Triệu Huy không nói gì. Triệu Huy đưa bàn tay ngang cổ mình ra hiệu cắt cổ rồi nghiêm túc, ai giả mà ta đứng ở vị trí của ngươi thì giờ này đã nổi đầy da gà da vịt rồi đấy. Cứ thử tưởng tượng mà xem, nếu đổi lại Ngân Thệ Đoàn chủ là Nam Cung hay Gia Cát thế gia, chỉ nghĩ vậy thôi đã đủ khiến ta muốn lập tức chém bay đầu bọn họ rồi. Ám Thiên Sát nghe xong lập tức vào trạng thái xuất thần, lòng đen mắt chuyển thành màu đỏ máu, rút kiếm rồi tỏa ra nội công quỷ dị đen đỏ tà ác, như thể chắc chắn phải giết hết người trong phòng này. Triệu Huy quan sát nội công của Ám Thiên Sát ngạc nhiên nghĩ, mẹ kiếp, gã này không chỉ mạnh hơn Thương Thiên kiếm hiệp thuộc hàng thất võ tọa mà có khi còn đánh bại được cả Ám Thiên Sát ấy chứ. Nguồn ma lực mãnh liệt chảy bên trong người gã này, dù có mạnh ra sao cũng rất tiếc, vẫn chưa đủ để hạ bệ được mình. Triệu Huy lập tức rút kiếm nói, mọi người mau ra khỏi đây. Ám Thiên Sát truyền ma lực quỷ dị vào thanh kiếm rồi lao về phía Triệu Huy. Triệu Huy cũng không mất cảnh giác, truyền nội công vào kiếm rồi tiếp chiêu. Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân bên cạnh không cùng đẳng cấp để tham chiến, chỉ có thể tránh ra một bên. Triệu Huy và Ám Thiên Sát hai bên chỉ dùng kiếm thuật đấu nhau qua lại đã phá tan đồ đạc xung quanh, và rồi căn nhà không thể chịu được sự dày vò của hai người mà nổ tung chỉ bằng xung lực va chạm của nội công. Ám Thiên Sát chém những kiếm hiểm hóc toàn là chiêu chí mạng về phía Triệu Huy. Triệu Huy cũng không để bản thân bị thất thế, vung kiếm đỡ và ra đòn ngay khi có khoảng trống. Tả Khâu Vân lập tức nhảy ra bên ngoài căn nhà để tránh liên lụy. Nam Cung Trương Hổ thì vẫn đang ngơ ngác chưa kịp phản ứng. Lúc này Ám Thiên Sát nhìn thấy rồi lùi lại, tập trung ma lực vào cơ thể. Mọi thứ xung quanh đổ vỡ hết chỉ vì hắn đang hội tụ ma lực. Tả Khâu Vân vừa chạy vừa quay đầu cảm thán, thứ quái quỷ gì vậy chứ? Triệu Huy thầm nghĩ, ma lực tỏa ra từ người hắn như hóa hữu hình, chạm khắc từng nét lên sự vật xung quanh. Quá khủng khiếp, đừng bảo là ngoài việc là cao thủ kiếm thuật ra, gã còn có cả khả năng đó nữa đấy. Nhận thấy hắn sắp sửa xông vào, Triệu Huy lập tức ra chiêu về phía Ám Thiên Sát. Kiếm ý giác ngộ, Thiên Kiếm Lưu, thức thứ 8, Thiên Hạ không không đạo. Một hắc động nhìn như lỗ đen của vũ trụ đang cắn nuốt tất cả mọi thứ trong vùng tác động của nó. Ám Thiên Sát hội tụ ma lực lên thanh kiếm rồi chém thẳng vào hắc động, nhưng hắc động hoàn toàn ở một đẳng cấp khác. Hắc động nuốt trọn thanh kiếm của Ám Thiên Sát. Ám Thiên Sát ngơ ngác ngạc nhiên nhìn thanh kiếm tan vào hư không trước mắt mình rồi bất giác nói, kiếm thần. Triệu Huy ngạc nhiên khựng lại nghĩ, gã nhận ra chiêu thức này ư? Đột nhiên lúc này kiếm thần Triệu Thiên nói ra từ huyết ngọc, ta mượn cơ thể ngươi một chút. Triệu Huy đáp, ta xử lý được tên này mà, ngài đừng lo. Kiếm thần Triệu Thiên nói tiếp, ngươi không có gì muốn nói với ta à? Triệu Huy nhắm mắt nhường cơ thể cho kiếm thần. Kiếm thần điều khiển cơ thể của Triệu Huy nói, ngươi là người của Sigma nhất gia đúng không?
Ám Thiên Sát ngạc nhiên giật thót nói, sao ngươi biết? Kiếm Thần nói, vì cả người ngươi tỏa ra cái khí tức ngông cuồng đặc trưng của Xích Long. Tiểu tử, ngươi nghĩ ta là ai mà lại không nhìn ra? Ám Thiên Sát suy tư nghĩ, chuyện quái gì đang xảy ra thế này? Sao khí chất tên khốn này lại thay đổi chóng mặt vậy? Kiếm Thần nhìn thanh kiếm trên tay Triệu Huy nói, kiếm này tốt đấy. Kiếm Thần truyền nội công vào thanh kiếm rồi dùng kiếm khí từ từ nâng mái nhà bị bay ra trong cuộc giao tranh lúc nãy lên rồi lắp ngược lại vào tòa nhà đã bị đổ vỡ tạo nên một không gian kín. Kiếm Thần Triệu Thiên nói, tẻ nhạt quá, thôi vào luôn việc chính đi, ngươi muốn hỏi gì ta cứ hỏi. Ám Thiên Sát khó hiểu, hả? Kiếm Thần Triệu Thiên nói tiếp, nếu thế thì để ta hỏi trước, lũ mặt kiếp các ngươi hiện giờ vẫn còn đang phục tùng Thiên Trung tọa và Thần tọa phải không? Nghe xong Ám Thiên Sát lập tức quỳ xuống run rẩy. Triệu Huy quan sát bên cạnh thầm nghĩ, cái tên đó kinh khủng cỡ nào mà mới nhắc tới đã khiến tên này khuỵu xuống run sợ rồi. Kiếm Thần nói tiếp, ta đâu ép ngươi phải trả lời. Thần tọa là danh hiệu của một nhân vật còn vượt lên trên cả tam thần, những phàm nhân được tôn sùng như thần thánh trong lịch sử võ lâm, vừa là kẻ quan sát, kẻ vãng lai, kẻ chơi đùa vận mệnh, kẻ dẫn dắt, kẻ quyết định, cũng là kẻ hủy diệt. Nói chung, người ta không thể nào tìm đủ từ ngữ để diễn tả được quyền năng vô hạn của thần tọa, một sự tồn tại mơ hồ nhưng cũng rõ rệt tới mức không thể ngó lơ. Ám Thiên Sát đang quỳ run rẩy nói, truyền nhân kiếm thần ư? Sao có thể? Hắn thầm nghĩ, nhân vật duy nhất từng tồn tại trong lịch sử dám đối đầu chống lại thần tọa. Sử sách Thiên Ma Đạo ghi lại rằng người đó đã có một cái chết vô cùng thảm thương, tương truyền rằng vị đó chỉ dùng một tay đã đủ nghiền nát cả nửa thế lực Ma Thiên Đạo lúc bấy giờ ra cám. Con người duy nhất trong lịch sử dám đối đầu với thần tọa là một người có thể coi có tinh thần lực ngang bằng với họ. Tuy nhiên, bí kỹ mang tên Nghịch Thiên Hải Nhật của Long Ma Gia đã đặt dấu chấm hết cho thời kỳ huy hoàng của người đó. Xác của vị ấy đã bị băm vằm ra thành ngàn mảnh, nằm rải rác khắp cùng trời cuối đất. Sau sự kiện ấy, Thiên Ma Đạo cũng hoàn toàn xóa sổ đi sự tồn tại của kiếm thần, thứ võ công ngài ấy sáng tạo ra, những mối giao hảo ngài ấy từng gây dựng. Tất cả những vết tính cho thấy sự tồn tại của kiếm thần trên giang hồ đều bị xóa sạch. Tới cuối cùng, công pháp của kiếm thần đã trở thành một bí ẩn ngay cả với Thiên Ma Đạo. Cho dù có nắm được bí tịch trong tay thì chắc chắn cũng không ai có khả năng sử dụng được dù chỉ là một phần nhỏ thứ sức mạnh khủng bố ấy. Đặc biệt là không lực hàm chứa trong thanh kiếm của kiếm thần, nhưng hiện giờ ta lại đang được chứng kiến không lực nước tiếng ấy của kiếm thần ngay trước mặt. Phá không kiếm, kiếm thần Triệu Thiên như nhìn một con kiến lạnh lùng tỏa ra nội công nói, thú vị nhỉ. Luật nhân quả trên đời đúng là đáng sợ thật, đã gieo nhân thì có trốn thế nào cũng không tránh gặt quả đâu. Ngươi nói xem, tại sao thần tọa tự dưng lại ra mặt trở lại, để gây khó dễ cho ai ư? Hay là còn có việc gì hệ thống hơn thế? Ám Thiên Sát im lặng không nói gì. Kiếm thần nói tiếp, ta hiểu rồi, hóa ra chẳng có thứ gì thay đổi cả. Vậy ta cũng không có việc gì phải tiếp tục nói chuyện với cái giống như ngươi nữa. Kiếm thần điều khiển Triệu Huy dùng phá không kiếm tạo ra một hắc động nhìn tĩnh lặng hơn Triệu Huy tạo ra, rồi nói, vòng xoáy thương vong luôn xoay chuyển, ta vẫn sẽ còn phải bước qua những giao lộ như thế này. Ngươi suy xét kỹ một chút sẽ thấy, đều là do vòng chảy vận mệnh cả. Tha thứ cho ta vì phải kết liễu ngươi nhé. Vừa dứt lời, kiếm thần dùng kiếm khí mang theo hắc động chém một đường dứt khoát về phía Ám Thiên Sát. Hắc động lập tức cắn nuốt toàn bộ cơ thể Ám Thiên Sát rồi tĩnh lặng biến mất giữa khoảng không như một giọt nước rơi xuống rồi biến mất. Sau khi hắc động biến mất chỉ còn lại toàn máu rơi từ chỗ hắc động vừa biến, máu rơi ào ạt xuống. Hắc động đã cắn nuốt hết sạch Ám Thiên Sát, chỉ còn lại một vũng máu. Kiếm thần xong việc nhắm mắt giờ trả cơ thể cho Triệu Huy. Sau một thời gian tĩnh lặng, Tả Khâu Vân và Nam Cung Trương Hổ tiến vào. Tả Khâu Vân với nét lo sợ trên mặt hỏi, trong này đã xảy ra chuyện gì vậy? Triệu Huy đáp, tàn dư của những chuyện tuyệt mật trong giang hồ, ta chỉ có thể tiết lộ cho hai người tới vậy thôi. Triệu Huy tự vấn lại, thú thực, tuy Tào đã từng đề cập chuyện này với mình rất nhiều lần, nhưng đây vẫn là lần đầu tiên chạm trán ngoài đời thật. Dù sao thì tin nhắn gửi về tận nhà mình cũng là họ đã chú ý tới ngươi rồi mà, nhưng nói gì thì nói, vẫn phải vỗ tay cho cái nỗ lực vừa quản lý liên minh vừa lo sự vụ bên Hắc Thiên Liên cùng lúc của họ. Mà rốt cuộc thần tọa là cái gì được nhỉ? Một vị thần à? Nói thế tức là thần tiên thực sự có tồn tại. Triệu Huy nhìn xung quanh tan hoang đổ nát nói, tiên sư chắc chi phí sửa chữa tốn nhiều lắm. Rồi lại nghĩ, thôi kệ, dù sao cứ băn khoăn mãi cũng chẳng được giải đáp mà còn thêm đau đầu. Có điều vẫn chả hiểu tại sao một thương nhân lương thiện chuyên làm ăn bán buôn như mình lại bị họ chú ý nữa, mà thôi, thế càng có lợi cho mình vạch ra danh tính của bọn chúng. Bên phe mình có Tào tiên sinh lẫn Vạn Thượng Cổ lão ra cơ mà. Quan trọng nhất là ngay cả kiếm thần lừng lẫy cũng đứng về phía mình nốt. Đấy là còn chưa kể mình là người hiện đại, mang tư tưởng và sự khôn ngoan của người hiện đại nên có khả năng nhìn bức tranh chính trị của thế giới này từ góc độ thoáng hơn nhiều. Núp dưới danh tính Thượng Huy, mình có thể thoải mái che giấu khả năng của bản thân và âm thầm xây dựng một lực lượng lớn mạnh tới mức không một ai dám coi khinh. Tất cả là nhờ những kiến thức thời hiện đại cũng như những chiến thuật đỉnh cao được các vĩ nhân từ thế giới của mình sử dụng. Tả Khâu Vân nhìn căn nhà nổ tung được Triệu Huy ghép lại xung quanh vẫn đổ nát nhưng căn nhà lại được ghép lại chỉ bằng kiếm ý. Tả Khâu Vân sợ sệt trong lòng nghĩ, Triệu Huy bắt đầu khiến ta hơi sợ rồi, không chỉ có thể sử dụng thứ võ công xưa nay chưa ai thấy mà những mưu kế huynh ấy dùng còn ngày càng thâm sâu khó lường hơn. Thân là người chứng kiến toàn bộ quá trình huynh ấy chẳng tốn giọt mồ hôi nào vẫn quy phục được toàn bộ Hắc Thiên Liên khiến ta nghi ngờ liệu con người ấy có còn là phàm nhân thật không nữa. Ta thực sự không muốn phải trở thành kẻ địch của huynh ấy đâu, nhỡ như Nam Cung thế gia mà đoạn tuyệt vời doanh gia Triệu thật thì lớn chuyện là cái chắc. Lúc này Diêm Thường Lộc, Trần Gia Huệ và Trương Nhất Long bước vào căn nhà và thấy xung quanh hoang tàn. Trương Nhất Long ngạc nhiên nói, Trần nhà bị làm sao thế? Diêm Thường Lộc hỏi, vụ gì đây? Trương Nhất Long đi đứng không chú ý dưới chân đã vô tình dẫm vào vũng máu còn sót lại của Ám Thiên Sát lúc nãy rồi giật thót người hốt hoảng nói, đệt, cái đống máu me này là sao?
Trần Gia Huệ thì mặt nhớ vớ được vàng thèm nhỏ dãi chạy ra chỗ máu. Trần Gia Huệ ngồi xuống đưa hai tay sờ vào bãi máu rồi đưa một tay lên liếm để nếm thử vị máu. Trần Gia Huệ nếm xong mặt thích thú phờn phờn nói, máu này vẫn còn vương lại chút vị của dương khí, là đàn ông, khoảng ngoài 40, phải không? Huyết xà tâm tuyền công của độc vương là một loại nội công bao hàm cả hấp tinh đại pháp và thủ pháp hút máu. Diêm Thường Lộc ghê tởm nói, eo ơi, con mụ dâm dê tởm lợn này nữa, ngươi còn đỏ mặt được với cả xác chết luôn à? Trần Gia Huệ đỏ mặt quay sang đáp, thì, dù sao cũng vẫn là máu con người mà, trông còn rất tươi mới nữa. Ta bị thu hút muốn đến nếm thử một ngụm thì cũng có làm sao đâu. Mà nói mới để ý, cái xác đâu mất rồi? Triệu Huy cảm thán, bộ ta là ma cà rồng hay gì? Rồi thầm nghĩ, ngay từ khoảng khắc tốn bao nhiêu vàng mua đống máu gấu đất đỏ đó là mình đã biết rồi. Đột nhiên Trần Gia Huệ cảm thấy gì đó đỏ mặt, ngửa đầu lên run run kêu rên. Diêm Thường Lộc lại bị giật mình một lần nữa chửi, đù má, làm ta sởn hết cả da gà. Con đó trông như chỉ người hớp máu thôi mà đã lên đỉnh rồi ấy, thấy gớm quá. Tự dưng nhà ngươi bị cái giống gì thế hả? Trần Gia Huệ má đỏ môi hồng, đôi mắt nhớ mong trong lòng nở hoa nói, đây là lần đầu tiên ta gặp một dòng máu đậm đặc tinh chất như này đó. Chủ nhân của nó là ai vậy? Kẻ đó ở giáo phái nào thế? Đừng bảo ta là Hỏa giáo. Triệu Huy mặt nghiêm trọng căm ghét nhìn rồi nghĩ, đúng vậy đấy, đây chính là lý do mình không cho phép bất kỳ một tên ác nhân thiên ma đạo nào, thậm chí cả độc vương được nếm thử máu người. Bởi những kẻ là cao thủ huyết xà tâm tuyền công sẽ cảm thấy cực kỳ hưng phấn với dù chỉ là một chút máu của cao thủ thực sự. Triệu Huy thở dài nói, chắc vị tuyệt lắm. Rồi nghĩ, cô ta uống hết CMNR, hết đường lui rồi. Trần Gia Huệ quỳ ngoan ngoãn đỏ mặt mắt trông mong nói, ngon cực kỳ, đỉnh chóp luôn á. Nói xong cô ta nghĩ, chẳng hiểu tại sao nhưng từng giọt đều khiến cả cơ thể ta nóng rực bừng bừng hưng phấn. Rồi đột nhiên gục đầu cắm mặt xuống bãi máu nuốt liên tục. Chứng kiến cảnh này Tả Khâu Vân sốc bay cả màu mắt chữ O mồm chữ ô cảm thán. Trương Nhất Long nhìn ghê tởm nói, trời đất hỡi. Triệu Huy không nhìn nổi nữa quay người đi nói, thôi, tới giờ ăn trưa rồi, ta quay lại nhà chính đây. Tả Khâu Vân lập tức đi theo Triệu Huy nói, thoát kiếp rồi, ta mau đi thôi. Nam Cung Trương Hổ và Trương Nhất Long cũng lập tức đi theo mặc kệ Trần Gia Huệ cắm mặt xuống vũng máu. Rồi Triệu Huy đi cùng Tả Khâu Vân, Nam Cung Trương Hổ, Trương Nhất Long, Diêm Thường Lộc và Tuyết Hiền ra ngoài tiến tới khách trạm của Triệu gia. Vừa tới cửa, người chủ khách trạm lập tức nhận ra Triệu Huy rồi cung kính vội vã nói, ôi trời, là đại nhân. Triệu Huy lạnh lùng nói, trong giờ làm việc, bổn phận của ngươi là phải đối xử công tâm với mọi khách hàng đến và đi, ta cũng không ngoại lệ, thế nên đừng thi lễ nữa, cứ hành xử như bình thường đi. Người trưởng quầy cung kính đáp, ta hiểu rồi ạ, thưa đại. Không, khách quan. Sau khi sắp xếp xong xuôi ngồi vào bàn, Trương Nhất Long hứng khởi nói, đệ đói thịt sắp chết rồi đây. Triệu Huy cắt ngang tất cả nói lớn, 6 tô mì chay với 3 bát đá bảo nhé tiểu nhị ới. Trương Nhất Long phụng phịu nghĩ, ngấy mì chay đến tận cổ rồi. Triệu Huy nhìn Tuyết Hiền nói, cô vừa mới mua cái mạng che mặt mới à, trông hợp lắm, nhớ đừng có cởi ra đấy. Tuyết Hiền lạnh lùng đáp, rõ thưa đại nhân. Triệu Huy hỏi tiếp, cô đã xem qua lịch trình ta đang cân nhắc chưa, có tiến hành luôn được không? Tuyết Hiền lắc đầu nói, ta đã đích thân tới cả 32 địa điểm được đề cập xuyên suốt lịch trình với Trương tổng quản, nhưng mà thực sự là bất khả thi, chúng ta thậm chí còn chẳng chiếm được phân nửa. Triệu Huy thất vọng pha chút buồn bã nói, không được phân nửa ư? Triệu Huy thầm nghĩ, cứ cái đà này thì kế hoạch của mình sẽ đổ sông đổ bể mất thôi, sẽ không thể tận dụng được vách băng khổng lồ nữa. Bọn họ đã lỡ đặt niềm tin mù quáng vào Tuyết Hiền một lần rồi nên lần này quản lý quỹ tiền nong chặt chẽ quá. Cách duy nhất còn lại là để cô ấy tiếp tục cùng với thứ băng công học nửa vời của mình thôi. Triệu Huy tâm trạng trùng xuống nói, đáng tiếc thật. Tuyết Hiền lạnh lùng nhưng vẫn có nét buồn bã nói, thật xin lỗi, ta không có khả năng sử dụng thiên băng tinh như ca ca. Tả Khâu Vân suy tư nói, thiên băng tinh à, thiên băng tinh. Rồi đột nhiên hứng khởi đứng dậy đập bàn nói, ta nhớ ra rồi, ở Đường gia có nhiều lắm. Triệu Huy tò mò, Đường gia ư? Ý ngươi là Đường gia ở Tứ Xuyên? Tả Khâu Vân nói tiếp, phải, hồi thế ngoại đại chiến rất nhiều đồ của Bắc Hải đã trở thành chiến lợi phẩm của Võ Lâm Minh, trong đó có thiên băng tinh. Triệu Huy hỏi, vậy sao lại ở Đường gia? Tả Khâu Vân giải thích, ta nghe nói là cần dùng để nghiên cứu độc thế nên Võ Lâm Minh đã giao toàn bộ thiên băng tinh cho Đường gia, chắc là họ đã có giao dịch gì đó với nhau rồi. Triệu Huy suy tư một lúc rồi nói, nếu được dùng thiên băng tinh thì một mình ngươi có thể đối phó được hết với điểm kinh doanh ở Hồ Bà Dương chứ? Tuyết Hiền tự tin gật đầu nói, ta có thể làm được. Triệu Huy nói, ta hiểu rồi. Lúc này Trần Gia Huệ bước đến, những bước chân vung vẩy máu ra sàn xung quanh làm khách quan đến ăn và nhân viên phục vụ giật mình há hốc mồm, có người rơi cả bát mì hét lên. Trần Gia Huệ cả người dính máu như thể vừa tắm trong đống máu và chưa hoàn hồn trợn mắt nói, thi thể ở đâu? Người xung quanh hoảng sợ hét lớn, cứu người. Hôm sau tại Hồ Bà Dương, Triệu Huy đi thị sát ở xưởng rèn thầm nghĩ, dưới góc nhìn của người hiện đại thì kỹ thuật ở thời này đúng là quá thô sơ, nhìn cái quy trình phức tạp để tạo ra thép này mà xem, lò đốt đắp bằng đất sét cao bằng người, chất than trộn lẫn với thiết khoáng nguyên thạch vào trong rồi quạt bằng chân cả ngày không nhỉ, như vậy mà chỉ có được một lượng thép rất nhỏ. Công xưởng rộng thế này có khoảng 70 chiếc lò như thế, thợ hồ làm việc hết công suất thì một ngày cũng chỉ được tầm 20 cân thép 12 kg nếu tính ra kg. Công xưởng rộng lớn này vận hành với khoảng 250 người thay phiên nhau quạt gió, số lượng chỉ có từng đó nên nhiều khi hỗn độn cũng là điều không thể tránh khỏi. Với một người có thể nhìn thấy sắt nóng chảy ra từ lò luyện kim khổng lồ hàng ngày trên tivi như mình đúng là quá bức bối mà. Triệu Huy thất vọng suy tư, nếu mình áp dụng tính phí nhân công như hiện đại vào quy trình này thì giá của một miếng nhôm thỏi cũng đắt muốn cắt cổ.
Mỗi lần đến Thiết Phường theo dõi quy trình làm thép thì đây là cảnh mình phẫn nộ nhất. Triệu Huy buột miệng thốt, chết tiệt, rồi nghĩ tiếp. Mỗi buổi sáng người làm sẽ đập vỡ hơn 70 chiếc lò, bởi vì những chiếc lò đất sét đó bị nung nóng cả đêm với nhiệt độ hơn 1000 độ, đã sớm bị nung thành đất nung và mất đi giá trị sử dụng, vậy nên người làm phải đi lấy đất sét mới từ dưới sông về công xưởng. Tiếp theo lại tiếp tục đắp những lò đất cao bằng người rồi lại tiếp tục chất thân và thiết khoáng thạch, sau đó lại đốt lửa bằng quạt thổi lửa. Riêng quá trình này thôi cũng mất tới nửa ngày rồi. Cứ với tốc độ này nếu muốn đủ thép để xây một tòa chung cư thì chắc phải mất cả mấy chục năm, làm nhôm thỏi một tuần mới có thể tạo ra được một thanh HBEAM. Không thể vận hành như lò luyện kim hiện đại sao? Dùng than làm nguồn nhiệt thì đương nhiên là không làm được rồi, phải đi đào than đá không nhỉ? Nhưng với kỹ thuật của Trung Nguyên, ngoài những núi khoáng sản lộ thiên thì làm gì còn chỗ nào khác để đào được than đá. Khi dùng cuốc mà gặp một tầng đá mỏng thì quặng than lúc đó cũng sẽ biến thành quặng bỏ hoang thôi. Nếu muốn phát triển núi khoáng sản thì thuốc nổ là tất yếu. Đó không còn là vấn đề về nhân lực nữa. Triệu Huy đột nhiên nhận ra điều gì đó, nghĩ lại, có nhất thiết cần có thuốc nổ không nhỉ? Uy lực của Thiếu Lâm tự bí truyền Bách Bộ Thần Quyền hoặc là A La Hán Thần Quyết, nếu tin đồn là thật thì đâu nhất thiết phải có thuốc nổ. Ở giang hồ Trung Nguyên này, không phải có nhiều cao thủ có thể biến đá thành bụi mịn chỉ bằng một quyền một chưởng thôi sao? Nếu như có thể thuê được một kẻ thô thiển trong số những người đó thì việc tìm cho mình một mạch khoáng sản có là gì đâu. Nếu như có thể khai thác số lượng lớn than đá, nguồn năng lượng hóa thạch tiêu biểu thì giấc mơ về lò luyện kim cũng không phải không có khả năng. Những làm thế nào đây? Thiếu Lâm tự là nơi còn trên cả Nam Cung thế gia, những nơi có tên tuổi ngang hàng với nhau trên giang hồ thế này liệu sẽ vì quặng khoáng sản mà tới sao? Ngay khi nghe thấy những lời đó có khi các vị Phật sống lại bùng nổ rồi dùng thiền trượng đạp nát đầu mình cũng nên ấy chứ. Kiếm Thần đại nhân có nói trình của mình vẫn chưa thể đấu lại với các vị cao thủ bậc nhất của Thất Võ tọa, hiện tại thì Không đại sư cùng với Võ Hoàng Thanh Vân chân nhân của Võ Lâm Minh, Tử Hà kiếm thánh của Hoa Sơn chính là ba vị mạnh nhất Thất Võ tọa. Trong lúc Triệu Huy đang đau đầu tính toán thì Trương Nhất Long tiến đến. Trương Nhất Long khó chịu nói, đại ca, tên to con đó lại tới rồi. Triệu Huy hỏi lại, đệ đang nói gì vậy? Giờ ai là người đang gọi kẻ khác là tên to con vậy chứ? Trương Nhất Long đáp, cái kẻ mà hôm trước chơi vật tay với ta đó, lần này hắn ta lại bị gạt ra khỏi Hợp Tân quán nên chắc là muốn tới tra hỏi. Triệu Huy đáp, à, rồi tính toán chút, con trai cả của Vô Cực Đao Vương, Tân Đao Vương, Bành Quát. Với phong cách quản lý nghiêm ngặt của Hợp Tân quán thì tên này là đối tượng đã bị từ chối nhiều lần. Trước kia cũng có tiền lệ vào quán bằng ra thế nhưng cái gì nó cũng phải có mức độ thôi đúng không? Nói ra thì hơi có lỗi với hắn nhưng mà thực sự hắn ta xấu xí quá, ở hiện đại quả thực cũng là hiếm có ai xấu như hắn. Mà dù không phải vậy đi nữa thì với phong cách quản lý nghiêm khắc của Hợp Tân quán thì cũng đã bị con cháu của các nhà quan cao chức trọng oán trách rồi. Nếu như mà cho một tên xấu chói mắt như Bành Quát vào quán thì chắc chắn sẽ có người gào thét rằng trâu chó gì cũng đều có thể vào được sao? Triệu Huy thở dài nói, ôi cái tên đó thật là đau đầu quá mà. Tên đó giờ đang ở đâu? Trương Nhất Long đáp, hắn ở khách trạm Triệu gia. Triệu Huy nghĩ, khách trạm Triệu gia, giờ không phải Hàn Tuyết Hiền đang ở đó để chất đá vào băng khố, phòng băng của các gian sao? Triệu Huy nói, chúng ta nhanh đi thôi. Lúc sau tại khách trạm Triệu gia ở Hồ Bà Dương, Triệu Huy và Trương Nhất Long vừa bước vào đã bắt gặp cảnh tức mắt. Bành Quát uống say rồi khoe cơ bắp lấy le với Tuyết Hiền, hắn phấn khích nói, nào hay hay, phù, mãnh nam đúng là mãnh nam đúng không? Hay. Tuyết Hiền ngại ngùng che mặt quay đi nói, ơ kìa. Bành Quát mặt mũi hưng phấn tươi cười nghĩ, đổ chưa. Triệu Huy đứng từ xa nhìn thấy như bị xúc phạm, con mắt chê bai ra mặt nghĩ, ôi trời kinh dị thật đấy, cười lên lại càng xấu hơn. Triệu Huy khó chịu đi đến và nói lớn, một vừa hai phải thôi chứ. Tuyết Hiền vừa ngại ngùng che mặt vừa khó chịu chỉ muốn Bành Quát cút ra chỗ khác. Bành Quát chỉnh lại áo che bớt cơ ngực đi nói, chỉ là ta hơi hưng phấn quá đà thôi. Rồi hắn liếc mắt thấy Triệu Huy đeo một thanh kiếm bên người, hắn hống hách nói và đưa tay cầm thanh đao ra, cuối cùng ngươi cũng chỉ là một thanh kiếm xoàng thôi, nam nhân thì không phải là que tăm như thế mà phải thế này này. Triệu Huy thở dài khó chịu nói, phù, ngươi tới khoe kiếm với cơ bắp đó à? Nghe xong hắn chợt nhớ ra lý do hắn đến đây. Hắn tức giận nói lớn, sao ngươi dám liên tục từ chối công tử Bành Quát, thiếu gia chủ Bành gia Hà Bắc vậy, cho ta vào Hợp Tân quán ngay. Nếu ngươi dám từ chối thì lần này ta sẽ quậy tung Hợp Tân quán của ngươi lên. Hắn mạnh miệng nhưng đôi mắt tràn ngập ham muốn mãnh liệt, thầm nghĩ, xin đấy, ta cũng muốn nhập quán, ta cũng muốn chơi đùa với nữ nhân. Triệu Huy khó hiểu nghĩ, cái này tên nói bằng mắt đầy à? Trương Nhất Long lập tức chen lời đưa tay ra chặn nói, không được, ngươi về đi. Bành Quát khó chịu nói, tại sao ta lại không được? Trương Nhất Long lạnh lùng kiên định nói, vì ngươi quá xấu. Bành Quát bị tổn thương, nước mắt tràn ra, chết trong lòng nhiều chút nghĩ, lần đầu ta nghe nói vậy đó, mẹ ta cũng chỉ chậm rãi quay đầu và nói ta rất có phong vị nam nhân bằng đôi mắt buồn bã thôi. Sao ngươi dám vô lễ, nhà ngươi cũng chỉ có cơ bắp thôi mà. Hắn nổi lửa giận dữ đạp mạnh xuống sàn, vỡ một mảnh sàn rồi nói, tên kìa, phân thắng bại đi. Triệu Huy lạnh lùng nói, Thanh Nhã. Người nhân viên tên Thanh Nhã lập tức chạy tới đáp, vâng, thưa hội trưởng, ta đến đây. Triệu Huy lạnh lùng nói, gãy 3 cái cột rồi, sau này không biết còn gây ra chuyện gì nữa nên nhớ để ý kỹ rồi tính hết cho người đó nha. Thanh Nhã đáp, vâng thưa hội trưởng. Bành Quát tức giận vung tay về phía Triệu Huy nói, tên này. Đúng lúc đó Tuyết Hiền đứng cạnh Triệu Huy lên tiếng, dừng lại đi, những người khác còn đang dùng bữa mà. Và rồi cánh tay vừa vung ra của Bành Quát đã vô tình tát thẳng vào mặt Tuyết Hiền làm nàng ngã ra sau rơi luôn mạng che mặt. Những người xung quanh nhìn thấy mặt Tuyết Hiền lập tức cảm thán, ôi trời ơi, sao có thể như vậy, giai nhân, tuyệt thế giai nhân. Bành Quát đỏ mặt biết mình vừa gây chuyện lập tức nói, ta xin lỗi, tiểu thư,
Hắn thầm nghĩ, trừ những khi vung đao ra ta chưa bao giờ cảm thấy tim đập nhanh như thế này, lần đầu tiên thấy vậy luôn đó. Nếu như có nữ thần thì liệu có phải hình dáng thế này không? Triệu Huy lạnh lùng nhặt mạng che mặt nói. Hai, ta đã bảo ngươi quản lý khăn che mặt cho tốt rồi mà. Triệu Huy đưa khăn che mặt cho Tuyết Hiền, Tuyết Hiền đưa tay ra nhận lấy rồi nói. Ta xin lỗi. Bành Quát si mê. Tuyết Hiền lập tức hành lễ nói. Tại hạ Bành Quát, Huyền Võ thiếu công tử của Bành gia, một trong ngũ đại thế gia Bắc Thiên Kiến Quá, ra mắt. Tiểu thư, liệu ta có vinh hạnh được biết phương danh của tiểu thư không? Trương Nhất Long lao ra giữa chen ngang che cho Tuyết Hiền đẩy Bành Quát ra. Bành Quát khó chịu nói. Tránh ra đi tên này. Trương Nhất Long tức giận nói. Này, tên khốn đen thùi lùi như ngươi mà dám nhìn thẳng tiểu thư Han vậy sao? Cút ngay đi. Hừ, đừng có nằm mơ giữa ban ngày nữa. Sao dám hỏi tên của tiểu thư chứ? Tuyết Hiền vẫn lịch sự hành lễ đáp. Cháu đời thứ 17 của Han thị ở Bắc Hải Tuyết Phong. Tên ở băng gia của ta là Tuyết Hiền. Bành Quát giật mình nói. Nếu là Bắc Hải Han thị, băng cung. Hắn buồn bã khóc lóc nói. Tình yêu đúng là tàn nhẫn. Đột nhiên hắn nghiêm túc nói lớn. Tên kia, phân thắng bại, nếu ngươi còn là nam nhân thì đừng trốn tránh nữa. Trương Nhất Long lập tức tiếp lời. Tới đi, để ta cho ngươi một trận. Bành Quát lập tức lao đến Trương Nhất Long nói. Ta cũng đang muốn nói vậy đó, đấu với một tên như ngươi thì không cần dùng đao, ta sẽ dùng trưởng pháp. Trương Nhất Long chửi lại. Tên khốn này. Đột nhiên Triệu Huy chen ngang. Chờ đã, trưởng pháo. Bành gia còn có cả trưởng pháp, quyền pháp sao? Bành Quát và Trương Nhất Long đang túm cổ áo nhau, bốn mắt nhìn nhau như đạn. Hắn nói gì? Rồi hắn tự hào nói, thân là người lăn lộn trong giang hồ mà lại chưa từng nghe tới Hỗn Nguyên Bích Lực trưởng của nhà ta sao? Triệu Huy thắc mắc, Hỗn Nguyên Bích Lực trưởng có mạnh hơn Bách Bộ Thần Quyền với A La Hán Thần Quyền không? Bành Quát khẳng định, dù trưởng pháp quyền pháp của Thiếu Lâm có là tuyệt kỹ tới đâu thì Hỗn Nguyên Bích Lực trưởng của bản gia vẫn không hề thua kém nhé. Triệu Huy cười nham hiểm vào mốt thương nhân hắc ám cười nói, vậy công tử có muốn đấu với ta một ván không? Bành Quát hỏi. Đấu với ngươi? Triệu Huy lùa gà nói, coi như một vụ cá cược đi. Bành Quát nhìn thể hình thư sinh của Triệu Huy nghĩ, nhìn người cứ như que củi, với vóc dáng thế kia mà hắn muốn đấu lại Bành Quát ta sao? Hắn lập tức đáp, đấu thế nào? Triệu Huy thản nhiên đưa tay phải ra rồi nói, vật tay. Bành Quát thắc mắc, vật tay? Thầm nghĩ, với đôi tay gầy còm kia mà dám bày đặt vật tay sao? Triệu Huy lùa gà ra điều kiện nói, nếu ta thua thì ngươi sẽ được quyền thoải mái ra vào Hợp Tân quán. Bành Quát sung sướng hớn hở nói, gì cơ? Triệu Huy bắt đầu lộ ý cười tươi nói, ngược lại nếu ta thắng thì ngươi ký hợp đồng lao động với ta là được. Bành Quát tự tin vừa đi ra một chiếc bàn tại khách điếm vừa nói, ngươi sẽ không nói hai lời đâu đúng không? Triệu Huy cũng đi theo ra chiếc bàn nói, đó cũng là câu mà bọn ta muốn hỏi, ngươi hiểu hợp đồng lao động là thứ gì đúng không? Cả hai cùng ngồi xuống bàn để chuẩn bị vật tay. Bành Quát tự tin nói, quân tử nhất ngôn. Triệu Huy tiếp lời, tứ mã nan truy. Bành Quát hỏi, không dùng nội công chứ? Triệu Huy nhìn Bành Quát bằng một mắt tự tin nói, ta thế nào cũng được làm theo ngươi muốn đi. Bành Quát thừa tự tin đưa tay phải ra nói, vậy hả? Thế thì không dùng nội công. Hắn thầm vui sướng trong lòng nghĩ, cái bắp tay bé xíu, còn không bằng 3 phần bắp tay mình mà đòi. Kha. Triệu Huy lập tức đưa tay phải ra để vật tay với Bành Quát, hai tay bắt đầu chạm vào nhau lần đầu. Vừa mới chạm vào tay Triệu Huy, Bành Quát lập tức suy tư, chỉ là chạm tay hắn ta thôi, sao lại có cảm giác như chạm vào đá thạch anh vậy? Hắn lập tức thấy sai thất vọng nói, có đúng là ngươi không dùng nội công không đó? Triệu Huy cười tươi không thấy mặt trời nói, ngươi biết rõ mà còn hỏi làm gì? Triệu Huy lập tức dùng sức giải quyết cuộc lùa gà này nói, nào bắt đầu chứ? Bành Quát dùng sức thốt, hấp, nhưng hú hét không làm Bành Quát có thêm sức mạnh. Triệu Huy dùng sức nhẹ nhàng vật thẳng cổ tay Bành Quát xuống bàn. Mặc dù Triệu Huy nhẹ nhàng dùng sức nhưng vì ao trình sẵn rồi nên Bành Quát cố chống lại làm hắn bị bật người theo cánh tay phải. Hắn chỉ kịp hét, Bành Quát bị ngược vì sức mạnh của Triệu Huy không hiểu điều gì vừa xảy ra. Triệu Huy vui vẻ rút một tờ giấy từ người ra rồi nói, điều kiện lao động thì hai bên cùng thống nhất là được, trước tiên ta sẽ cho người soạn bản thảo đã. Bành Quát thấy Triệu Huy tươi cười thản nhiên thì người hắn run lên một nhịp. Triệu Huy lập tức soạn hợp đồng. Trương Nhất Long đứng cạnh thì cười to nói, khà, được quá. Những lữ khách xung quanh bàn tán, thiếu gia chủ Bành gia ở Hà Bắc, nếu là Bành gia ở Hà Bắc không phải rất nổi tiếng với ngoại công sao? Bành Quát không tin vào điều vừa xảy ra trước mắt, hắn tức tối biện hộ, cái này là tà thuật, chắc chắn ngươi đã dùng thủ đoạn gì đó. Triệu Huy thấy hơi phiền đưa tay trái lên vào tư thế vật tay rồi nói, nếu ngươi thắng được thì thắng thử xem. Bành Quát lập tức nghiêm mặt đưa tay trái lên bàn chạm vào tay Triệu Huy. Bành Quát dùng toàn lực vật tay Triệu Huy xuống nhưng tay Triệu Huy không hề di chuyển dù chỉ một chút. Hắn cảm thán, hắn thầm nghĩ, rốt cuộc là tại sao? Cánh tay bé cành tre thế này mà sao mình không vật ngã được nhỉ? Triệu Huy vừa để yên tay cho Bành Quát dồn lực vật vừa dùng tay phải cầm tờ hợp đồng lên giải thích, chức vụ với tiền công, tiền thưởng sản phẩm và nhiệm vụ các thứ ta đã đề cập trong bản thảo. Ngươi đọc rồi ký tên vào là được. Vì đây mới là bản thảo nên nếu ngươi có gì bất mãn thì cứ nói, ta có thể phản ánh giúp ngươi phần nào. Bành Quát thấy thái độ lồi lõm của Triệu Huy hắn nóng máu mắt trợn tròn rồi từ từ định đưa tay ra cầm cây đao để sau lưng. Triệu Huy nhìn thấu ý định nói, một kẻ hùng hổ nói quân tử nhất ngôn, tứ mãn nan truy mà lại định hai lời đấy đúng là ngạc nhiên quá, dám rút vũ khí ra nữa sao? Vừa dứt lời Triệu Huy uy hiếp ngược lại. Triệu Huy để lộ ra một phần nội công nhưng vẫn vào trạng thái xuất thần, hai mắt phát ra tia sáng xanh dương, nội công vàng xen lẫn một chút xanh dương như bầu trời xanh tràn ngập ánh nắng. Bành Quát vừa cầm vào cán đao giật mình nghĩ, chân võ hóa cảnh sao? Cái tên gầy còm ốm yếu thế kia làm thế nào mà lại đạt được hóa cảnh như vậy chứ?
ngay cả ngươi được gọi là thiên tài Bắc Thiên như mình cũng chưa đạt đến cảnh giới đó mà. Bành Quát lập tức chữa thẹn bỏ tay khỏi đao nói, cái đó là vì không biết ngươi cũng là người luyện võ, giờ ta phải làm gì đây? Triệu Huy vẫn tỏa ra nội công áp lực nói, ngươi sẽ đi tìm mạch khoáng sản cùng mấy người làm việc do thám. Sau khi tìm được mạch khoáng sản ngươi sẽ cùng những người đó khai thác than đá. Bành Quát đen mặt thất thểu nói, khai thác? Hắn thầm nghĩ, một người sinh ra trong danh môn, cả đời chỉ biết đến luyện võ như mình mà hắn lại bảo đi khai thác quặng ư? Giờ hắn đang bảo mình đi làm thợ mỏ đấy hả? Hắn lập tức gân cổ phản kháng, không, ngươi coi người luyện võ là gì vậy chứ? Thợ mỏ là sao? Ta làm thợ mỏ ư? Triệu Huy ngồi đan tay vào nhau thản nhiên nói, quân tử nhất ngôn. Bành Quát biết mình bị hớ nói, tứ mã nan truy, nhưng thế này đúng là quá đáng quá. Triệu Huy nhắm mắt suy tư rồi nói, nếu ngươi do thám thành công hoặc khai thác được 1000 cân than đá trở lên ngoài tiền thưởng sản phẩm ta sẽ cho ngươi được một lần vào hợp tân quán. Bành Quát tươi vui ra mặt nói, hợp tân quán. Hắn vui vẻ ký vào tờ hợp đồng. Lúc này có người bước từ từ đến phía sau Bành Quát rồi rút đao ra chém một nhát vào lưng Bành Quát, máu bắn ra tứ tung. Bành Quát lập tức cảm nhận cơn đau, vừa hét vừa quay đầu lại nhìn thì ra Trần Gia Huệ đứng đằng sau đâm Bành Quát rồi tươi cười nói, tuyệt thật, máu nam nhân chính hiệu luôn. Trương Nhất Long hốt hoảng nói, cái nữ nhân điên rồ này sao tự nhiên lại đâm người ta như vậy? Trần Gia Huệ không quan tâm xung quanh. Trần Gia Huệ đỏ mặt nhìn dâm đãng liếm máu trên thanh dao rồi nói, tuyệt thật đấy, dương khí chính hiệu luôn. Bành Quát nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp của Trần Gia Huệ lập tức đỏ mặt thốt, ngay lập tức hắn hành lễ tự tin giới thiệu, tại hạ Bành Quát, Huyền Võ thiếu công tử của Bành gia, một trong ngũ đại thế gia Bắc Thiên Kiến Quá. Ra mắt, tiểu thư, liệu ta có vinh hạnh được biết phương danh của tiểu thư không? Trương Nhất Long khó hiểu trước phản ứng của Bành Quát. Triệu Huy cũng sượng chân thay nghĩ, sao hắn ta có thể bê nguyên màn chào hỏi dùng với Hàn Tuyết Hiền sang dùng như thế này vậy nhỉ? Chắc chắn là tự luyện tập trước gương hàng trăm, hàng nghìn lần rồi. Trần Gia Huệ tự nhiên nói, ta là Trần Gia Huy. Bành Quát tươi cười cảm thán, Trần Gia Huy. Hắn tự sướng trong lòng, Hàn Tuyết Hiền ban nãy cũng vậy, bây giờ cũng vậy, lần đầu tiên mình được nữ nhân cho biết tên đó, hay là mình có tố chất nhỉ? Trần Gia Huệ tỏ vẻ thiếu nữ ngây thơ dâm đằng đỏ mặt nói, không biết công tử có phải là cấp siêu tuyệt đỉnh không? Bành Quát sĩ gái ưỡn ngực cười nói, ha ha ha, tiểu thư đúng là có mắt nhìn đấy. Đột nhiên Trần Gia Huệ tự nhiên sờ tay vào cơ ngực của Bành Quát nói, oa, cái này là ngoại công sao? Còn hơn cả kim trung cháo nữa.